Thơm thật sự. Thơm quá đi mất. Một bầy yêu thú đang nhìn chằm chằm vào thiếu nữ hôn mê. Chúng nó kích động vô cùng. Trên người thiếu nữ có một luồng khí tức cực kỳ đặc biệt. Diệp Phiêu Linh mơ mơ màng màng mở mắt ra. Trước mắt là mấy khuôn mặt hung thần ác sát giữa rừng cây. Đạch, cứu mạng với. Diệp Phiêu Linh xịt keo luôn tại chỗ, nhảy dựng lên rồi vắt chân lên cổ mà chạy. Lũ yêu quái gào thét đuổi theo không rời phía sau. Chuyện này là sao đây? Rốt cuộc mình đang ở đâu thế này? Diệp Phiêu Linh vừa chạy, vừa tiếp nhận ký ức trong đầu. Cô xuyên không rồi. Nơi này là lục địa lưu ly. Nguyên chủ Diệp Phiêu Linh vốn là đích nữ tướng phủ của Đại Lê Quốc, trời sinh tiên mạch, là một trong 3 thiên tài của Hoàng Thành. Nhưng sau đó không hiểu sao chỉ trong một đêm tu 6 bay màu sạch sành xanh, biến thành phế sai. Cú sốc cực lớn này khiến nội tâm nguyên chủ sụp đổ, quyết định đi tu. Giữa đường lại gặp phải đám yêu thú đi ngang qua góc vui. Chạy đến mức tơi tả, mà nguyên chủ còn có tiền đồ hơn, trực tiếp sợ đến mức đăng xuất luôn, sắp xếp lại cuộc đời lên voi súng chó này. Diệp Phiêu Linh muốn khóc mà không có nước mắt. Kiếp trước mê nội quyền quá độ, kiên trì thức đêm, thế là bị xú tử. Cứ ngỡ sau khi xuyên không, ngày tháng có thể sống lành mạnh một chút, kết quả lại bị đám dã thú tập thể truy sát. Chẳng lẽ là do tư thế xú tử của mình không đúng? Bảo là xuyên không sẽ có bàn tay vàng các kiểu mà. Hệ thống các loại đâu rồi? Bính, chúc mừng ký chủ liên kết thành công với hệ thống Sa Điêu. Cái gì mà hệ thống Sa Điêu? Là ta đây. Ký chủ, cô hiện đang bị yêu thú truy sát. Sắp sửa bị chúng nó ăn sạch sành xanh rồi đó. Chỉ cần chấp nhận nhiệm vụ tân thủ là có thể thoát chết trong gang tấc nhé. Nhiệm vụ gì? Hôn thức tỉnh mỹ nhân say giấc. Ở trong hang núi cách đây không xa, có một vị dung mạo khuynh thành, một nụ cười làm bách thảo khô, một mỹ nam tuyệt sắc, đang trúng phải lời nguyền ngủ say, vẫn đang chìm trong giấc nồng. Chỉ cần ký chủ đến hôn thức tỉnh anh ta là có thể bảo toàn mạng sống. Diệp Phiêu Linh liếc nhìn thiên đoàn yêu thú đang truy sát mình, sau đó không chút do dự mà chọn bách thảo khô. Đường đến hang núi ở ngay bên trái. Ký chủ xông lên. Diệp Phiêu Linh đi theo sự chỉ dẫn của hệ thống. Quả nhiên xuất hiện một hang núi khổng lồ. Cửa hang to lớn đen ngòm có hình thù đáng sợ, liên tục tỏa ra từng đợt khí tức quỷ dị, kỳ quái và cực kỳ tà ác khiến người ta phải khiếp sợ. Mí mắt Diệp Phiêu Linh giật giật. Sa Điêu à, người chắc chắn trong hang này là một mỹ nhân say giấc chứ? Không phải là yêu ma quỷ quái đáng sợ gì đấy chứ? Bầu không khí trong hang này u ám quá mức rồi đó. Tà mị quá, nhìn qua là biết không phải nơi người đàng hoàng ở rồi. Chắc chắn mà, ký chủ mau vào trong thơm thơm đi nào. Diệp Phiêu Linh có chút do dự, nhưng đám yêu thú phía sau đã ép sát tới nơi. Khi đến gần hang núi, chúng lại đồng loạt dừng bước. Biểu cảm mê muội trên mặt đều biến thành kinh hãi, không dám tiến thêm một bước nào nữa. Hiện tại cũng chỉ có hang núi này là có thể trốn đám yêu thú. Diệp Phiêu Linh nhiều mắt hạ quyết tâm, nhấc chân lẻn vào trong. Bên trong hang tối om như mực, Diệp Phiêu Linh sờ soạn bước về phía trước. Chính giữa là một chiếc băng tạt cực lớn. Trên đó quả nhiên có một người đàn ông đang ngủ say. Người đó lặng lẽ nằm ngủ trên băng tạt. Trên mặt đeo một chiếc mặt nạ linh lung có dây xích vàng rủ xuống, huyền bí và xa hoa. Ô hố, tạo hình này, cách ăn mặc này, nhìn qua là biết đại lão có tiền có quyền rồi. Đôi chân dài này nữa, chỉ cần mình ôm chân được anh ta thì lũ yêu thú kia chắc chắn không cần phải sợ nữa. Ký chủ cô đang nhìn đi đâu thế? Mau làm chính sự đi chứ. Diệp Phiêu Linh thu hồi ánh mắt khỏi những suy nghĩ viển vông, lúc này mới giơ tay lên tháo chiếc mặt nạ trên mặt người đàn ông xuống. Trời đất ơi, đẹp mã quá đi. Quả nhiên là một tuyệt thế mỹ nam tử khiến sơn hà biến sắc mà. Diệp Phiêu Linh phấn khích xoa xoa đôi bàn tay nhỏ. Mau hôn anh ta đi. Nếu đã đúng là một mỹ nhân say giấc thật thì còn gì để nói nữa đâu. Diệp Phiêu Linh hít sâu một hơi, cúi người xuống, nhắm thẳng vào làn môi mỏng của người đàn ông mà dứt khoát hôn xuống. Cánh môi hai người chạm nhau, cảm giác lành lạnh. Diệp Phiêu Linh thầm tán thưởng, vừa định tiếp tục giở trò lưu manh, đột nhiên trợn tròn mắt. Không ổn rồi. Cái này, giây tiếp theo cô nhanh nhẹn nhảy dựng lên. Đạch, làn môi của người đàn ông này không chỉ lạnh lẽo bất thường, mà còn không có một chút hơi thở nào cả. Nhắm mắt nằm thẳng, toàn thân lạnh toát, lại còn không thở nữa. Diệp Phiêu Linh run rẩy ghé sát vào lồng ngực người đàn ông để nghe. Quả nhiên không có nhịp tim, hoàn toàn không có dấu hiệu sinh tồn. Đây đâu phải là ngủ say, rõ ràng là hẹo rồi mà. Vậy là vừa rồi mình vừa hôn một người đã bay màu sao? Diệp Phiêu Linh tính toán một chút diện tích bóng ma tâm lý của bản thân, khoảng 3,1415926 kim vuông. Hệ thống, cái đồ mà mẹ nhà ngươi mau cút ra đây cho ta. Cô dùng sức lau miệng, gào thét điên cuồng với hệ thống. Ngươi bảo ta hôn căn bản không phải mỹ nhân say giấc, mà là một tẩy nhân. Ngươi có thể hôn cho tẩy nhân tỉnh lại được không hả? Á, dè. Cô nói gì cơ? Mau nói rõ cho ta nghe xem nào. Sau khi phát ra tiếng rồng điện yếu ớt, hệ thống liền im bặt không còn động tĩnh gì nữa, dường như là tín hiệu không tốt. Hỏng rồi, cái hệ thống này đúng là đồ chó thật mà. Lừa mình hôn người đã bay màu xong là hỏng luôn. Cô cạn lời nhìn thi thể mỹ nam trên băng tạt. Mỹ nam này có lẽ là ngủ say quá mức, nên ngủ một mạch sang thế giới bên kia luôn rồi. Đẹp trai thế này mà lại đoản mệnh.
Tiếc quá đi mất. Nhưng chỉ dựa vào luồng khí tức mạnh mẽ còn sót lại quanh thi thể, tu sáu của người này lúc còn sống chắc chắn sâu không lường được. Đến mức sau khi mất vẫn có thể trấn áp được lũ yêu thú ngoài hang. Diệp Phiêu Linh giơ chiếc mặt nạ trong tay lên, mặt nạ linh lung trong đêm tối, tỏa ra ánh sáng u huyền mạnh mẽ, trông có vẻ rất lợi hại. Có lẽ dựa vào nó có thể bảo vệ mình không bị yêu thú tấn công. Nghĩ như vậy, Diệp Phiêu Linh cất kỹ mặt nạ, xoay người đi ra ngoài hang. Liếc nhìn thi thể Mỹ Nam lần cuối qua khóe mắt, cô dừng bước. Anh ta vốn đeo mặt nạ chính là muốn che mặt. Mình nên tôn trọng di nguyện của anh ta mới phải. Suy nghĩ một chút, Diệp Phiêu Linh lấy chiếc khăn tay màu hồng mang theo bên mình ra, buộc hai đầu lại với nhau, làm thành một chiếc khẩu trang, nhẹ nhàng đeo lên mặt người đàn ông, rồi sau đó nghênh ngang quay đầu bỏ đi. Diệp Phiêu Linh đi đến cửa hang liền đeo mặt nạ linh lung vào. Lũ yêu thú của Nhiên vẫn đang lảng vảng ở đằng xa. Thấy Diệp Phiêu Linh đi ra, định lao lên vồ giết, nhưng sau khi nhìn thấy mặt nạ trên mặt cô thì không dám lại gần nữa. Chỉ một chiếc mặt nạ thôi mà lại có uy lực trấn áp tuyệt đối đối với chúng. Diệp Phiêu Linh thở phào nhẹ nhõm. Dưới ánh mắt nghẹn khuất không cam tâm của lũ yêu thú, cô thong thả rời đi. Cô vừa đi khỏi không lâu, một bóng người nhanh chân bước vào trong hang. Khoảnh khắc nhìn thấy chủ thượng, biểu cảm của Lương Vân khựng lại. Mặt nạ trên mặt chủ thượng thế mà lại biến mất rồi. Thay vào đó là một cái đồ che màu hồng. Lương Vân kinh hãi dụi mắt. Chắc chắn là có kẻ thừa lúc mình rời đi đã đột nhập vào hang, trộm mất mặt nạ của chủ thượng. Còn dám trêu chọc như thế này. Lương Vân chằm chằm nhìn chiếc khẩu trang màu hồng trên mặt người đàn ông, mồ hôi lạnh chảy ròng ròng. Chủ thượng mà biết chuyện này, khi tỉnh lại thấy mình đeo cái thứ này trên mặt. Bỗng nhiên, người đàn ông trên băng tạt mở mắt ra. Lương Vân đại kính thất sắc. Chủ thượng, ngài tỉnh rồi à? Đế Tu Lan ngồi dậy, gỡ chiếc khẩu trang xuống với khuôn mặt không cảm xúc. Đầu ngón tay thon dài khẽ động, nút thắt trên chiếc khẩu trang liền tuột ra, biến thành một chiếc khăn tay màu hồng phấn xinh xắn. Anh rủ mắt nhìn nó, buông một lời tán thưởng, mê mơn. Chiếc khăn tay thật đáng yêu. Giọng nói đó trầm thấp lôi cuốn, dường như lúc nào cũng mang theo một sự dịu dàng quỷ mị. Sống lưng Lương Vân lạnh toát, lập tức phịch một tiếng quỳ xuống đất, vô cùng kinh hãi. Chủ thượng xin bớt giận. Đế Tu Lan mặc nhiên mân mê chiếc khăn tay trong tay, giọng nói hờ hững. Lương Vân, giải thích đi. Chủ thượng, tối qua thuộc hạ thực sự là đau bụng không nhịn nổi, nên đi ra ngoài một chút xíu. Lúc quay lại thì ngài đã tỉnh rồi. Theo thuộc hạ suy đoán, chắc chắn là có cao nhân trong lúc thuộc hạ rời đi đã lẻn vào trong hang, tốt bụng giải khai ly hồn chú cho chủ thượng. Xong việc cũng không để lại danh tính, chỉ để lại vật này làm tín vật thôi ạ. Hừ, nếu không phải tỉnh sớm thì có lẽ anh đã tin vào bộ văn vở này rồi. Khoảnh khắc làn môi bị hồn trụ, nhân hồn của anh đã bất ngờ quay trở lại. Lương Vân nhìn biểu cảm u ám mà sáu rượu trên mặt người đàn ông, không nhịn được mà tò mò đoán mò. Chủ thượng, ly hồn chú vốn dĩ là vô phương cứu chữa. Người đó rốt cuộc đã dùng cách gì để khiến ngài tỉnh lại sớm như vậy à? Đế Tu Lan không đáp, chỉ tiện tay ném chiếc khăn tay cho anh ta, khẽ mỉm cười. Tìm người đó ra đây, phải còn sống. Cái giọng điệu biến thái đó của chủ thượng, nụ cười biến thái đó, lại còn nói là phải còn sống. Còn sống có nghĩa là chỉ cần để lại một hơi thở là được chứ gì. Nhìn cái điệu bộ này, người đó em là đã đắc tội với chủ thượng rồi. Lương Vân nhìn chiếc khăn tay trong tay, thở dài một tiếng. Bất kể là ai đắc tội với chủ thượng, kết cục chắc chắn sẽ thảm không nỡ nhìn mà. Xe ngựa dừng trước cửa Diệp phủ. Diệp Phiêu Linh nhìn tấm biển hiệu, sắp xếp lại ký ức của nguyên chủ một chút. Cha của nguyên chủ là đương triều thừa tướng, tên là Diệp Liêu Trai. Mẹ đẻ nguyên chủ mất sớm, sau đó Diệp Liêu Trai lại cưới thêm mấy vị di nương, mà nguyên chủ là đích nữ duy nhất. Trước kia Diệp Liêu Trai đối xử với cô cũng khá tốt, sau này cô biến thành phế sai, không còn tác dụng với Diệp gia. Tình cha liền như sạt lở đất vậy. Diệp Phiêu Linh thở dài một tiếng rồi bước vào đại môn. Đám nha hoàn sai vặt trong phủ thấy cô, đều xì xào bàn tán xem kịch hay. Đại tiểu thư không phải định đi tu sao? Sao lại quay về rồi? Chắc là phế quá, đến cả chùa miếu cũng không thèm nhận cô ta chứ gì. Đại tiểu thư từng là niềm vinh dự của gia tộc, giờ đây lại trở thành kẻ thừa thãi và trò cười. Cả cái tướng phủ này không một ai mong cô quay về. Thế nhưng những lời đánh giá của người Diệp Phiêu Linh căn bản không thèm để tâm, cứ việc nói, muốn nói gì thì nói. Cô đi thẳng về phía Lạc Anh Huyền nơi mình ở. Vừa bước vào cửa viện, lại nghe thấy trong sảnh vọng ra tiếng khóc lóc thảm thiết của một nam tử trẻ tuổi. Đại tiểu thư của tôi ơi, sao người lại đi như thế chứ? Hu hu hu, người đi rồi, để lại mình tôi cô đơn lẻ bóng không nơi nương tựa. Sau này biết sống sao đây? Diệp Phiêu Linh nghe mà tâm trạng phức tạp. Giọng nói quen thuộc này là Hồ Dĩnh. Hồ Dĩnh, kể từ khi cô mất đi linh lực, hạ nhân ở Lạc Anh Huyền lần lượt bị điều đi hết. Cuối cùng chỉ còn lại một nha hoàn Sáo Thúc và một hộ vệ là Hồ Dĩnh. Sáo Thúc cũng không muốn ở lại đây, lúc nào cũng đầy bụng oán hận. Sau đó nghe nói nguyên chủ đi tu rồi, nên cô ta đã của Liễu Di Nương, chỉ còn mỗi Hồ Dĩnh là trung thành tận tâm. Trời Phật phù hộ, hãy để đại tiểu thư của tôi quay về đi. Tôi nhớ người quá đi mất thôi, nhớ đến mức đứng ngồi không yên, suýt chút nữa là không sống nổi nữa rồi. Tiếng khóc bi lương của Hồ Dĩnh liên tục truyền ra. Hiếm thấy thật đấy, ở Diệp gia này vẫn còn một người thật lòng lo lắng cho cô. Diệp Phiêu Linh cảm động đến mức nước mắt lưng tròng, giơ tay đẩy cửa ra. Ai, số tôi khổ quá mà. Đại
Đại tiểu thư cứ thế mà bỏ tôi mà đi rồi, để lại mình tôi trông coi cái viện hoang vu trống trải này. Ngày tháng này thực sự là không sống nổi nữa rồi. Diệp Phiêu Linh mặt đầy vạch đen nói, ngày tháng này không phải rất tốt sao? Hồ Dĩnh nghe thấy tiếng liền suýt nghẹn miếng đùi gà. Đột nhiên quay đầu lại, trên khuôn mặt anh tuấn mê người thế mà lại là vẻ ngỡ ngàng. Đại tiểu thư. Đại tiểu thư người về rồi à? Hứ. Diệp Phiêu Linh đi đến bên bàn, nhìn một bàn đầy đồ ăn ngon. Hồ Dĩnh vội vàng đưa lên một bộ bát đồ sạch. Đại tiểu thư, sau khi người đi, trong lòng thuộc hạ vô cùng thương nhớ. Lúc ăn cơm, cũng cố ý bày thêm một cái bát không cho người, một đôi đũa nữa. Thế thì thật là cảm ơn người nhé. Đây đều là những việc thuộc hạ nên làm ạ. Chỗ thức ăn này là mấy nha hoàn gửi tới. Nếu đại tiểu thư không chê thì nếm thử đi. Diệp Phiêu Linh cũng vừa hay thấy đòi, liền cùng ăn với Hồ Dĩnh. Hồ Dĩnh nhìn cô, trong mắt lóe lên ý cười không rõ nghĩa. Đại tiểu thư của tôi ơi, tôi thực sự là mong người mau chóng quay về đó. Lòng trung thành của tôi đối với người trời đất chứng giám. Diệp Phiêu Linh mải mê đánh chén, chỉ hỏi Hồ Dĩnh mà không thèm ngẩng đầu lên. Ta thực ra rất tò mò, tại sao ngươi lại tình nguyện ở lại Lạc Anh Huyền? Chẳng lẽ ngươi không cảm thấy đi theo một tiểu thư phế sai như ta thì rất không có tiền đồ sao? Cảm thấy đi theo đại tiểu thư đúng là không có tiền đồ thật. Nhưng tôi không cần tiền đồ, tôi chỉ muốn làm một con cá mặn thôi. Tư tưởng lớn gặp nhau rồi. Ánh mắt nhìn Hồ Dĩnh bất giác thêm vài phần tán thưởng. Kiếp trước mình chết vì nội quyển, chết rồi mới hiểu ra phải làm cá mặn. Mà Hồ Dĩnh thì trực tiếp làm cá mặn luôn. Ít đi đường vòng hơn mình cả một kiếp người. Ăn xong Hồ Dĩnh liền về phòng nằm khỉnh. Đây quả thực là một vật báu tuyệt thế. Nếu không có anh ta, mình em là sẽ bị lũ yêu thú chặn đứng mãi trong hang núi rồi. Đột nhiên trong đầu vang lên một giọng nói vui vẻ. Đinh đông, hệ thống sa điêu của bạn đã online. Hố, ký chủ sao thế ạ? Cái hệ thống cũ dích nhà người tệ lắm nhé. Lừa ta đi hôn một người đã bay màu. Đó không phải người đã bay màu, là người sống mà không thở sao? Người đó không giống người thường. Khi anh ta chìm vào giấc ngủ sâu thì thần hồn rời khỏi xác, nên không có hơi thở và nhịp tim. Nhưng thực tế người ta vẫn còn sống nhăn răng nhé. Lợi hại quá nhỉ. Thế sao lúc đó người không nói? Trong hang tín hiệu không tốt, cộng thêm ý thức của hệ thống này bị trục trặc. Ký chủ yên tâm, hệ thống hiện đã được sửa chữa hoàn toàn. Sau này tuyệt đối sẽ không xảy ra tình trạng này nữa. Diệp Phiêu Linh hừ lạnh một tiếng, nghịch chiếc mặt nạ trong tay. Chúc mừng ký chủ nhận được mặt nạ của Nhiếp Chính Vương. Mở ra nhiệm vụ chính tuyến. Diệp Phiêu Linh nghe vậy tay run lên, suýt chút nữa thì cầm không vững. Nói cái gì? Đây là mặt nạ của ai cơ? Mặt nạ của Nhiếp Chính Vương. Nhiếp Chính Vương là vị Nhiếp Chính Vương sống trong cung Sùng Hoa đó sao? Đế Tu Lan. Trả lời đúng rồi, chính là anh ta đó. Cung Sùng Hoa là một cung điện còn bí ẩn hơn cả hoàng cung. Nghe nói thời viễn cổ từng có thần minh cư ngụ, người phàm không thể tự tiện xông vào, cho đến khi Đế Tu Lan xuất hiện, đã biến cung Sùng Hoa thành tẩm cung của mình. Nay thiên tử còn nhỏ tuổi, Đế Tu Lan vừa là Nhiếp Chính Vương, lại vừa là đế sư của Đại Lê. Sư tôn của thiên tử không chỉ quyền khuynh thiên hạ, mà tu sáu cũng không ai sánh kịp. Nghe nói tính tình anh ta vô cùng quỷ dị thất thường, dùng kính hiển sáu cũng không nhìn thấu được đâu. Vẻ ngoài dịu dàng, nội tâm vặn vẹo. Đôi bàn tay đã nhuốm xi dâu của vô số người, nụ cười trên môi luôn khiến chúng sinh điên đảo. Nói chung là khá biến thái. Bà Mỹ Nam ngủ không thở trong hang núi kia, không ngờ lại chính là Nhiếp Chính Vương Jin. Diệp Phiêu Linh nhớ lại quá trình lúc đó, run rẩy hỏi, vậy khi nào Nhiếp Chính Vương mới tỉnh lại? Khoảng chừng, có lẽ là đã tỉnh lại rồi. Thực ra lúc đó ký chủ chỉ cần hôn thêm lúc nữa là anh ta có thể lập tức mở mắt ra rồi. Nhưng không sao, ký chủ đã sống sót trở về, còn lấy được mặt nạ của Nhiếp Chính Vương, hoàn thành một phần của nhiệm vụ chính tuyến rồi. Nhiệm vụ chính tuyến của hệ thống này chính là thu thập đủ bộ tứ của Nhiếp Chính Vương, tức là 4 món đồ vật tùy thân của Nhiếp Chính Vương đó. Nay ký chủ đã nhận được món đầu tiên, mặt nạ của Nhiếp Chính Vương. Mời ký chủ tiếp tục cố gắng để nhận được 3 món còn lại. Diệp Phiêu Linh cạn lời, cái hệ thống sa điêu này, bộ tứ Nhiếp Chính Vương cái gì chứ? Nghe thôi đã thấy không đáng tin chút nào rồi. Nhưng cô vẫn không nhịn được mà hỏi, nếu ta thu thập đủ chúng thì sẽ nhận được phần thưởng gì? Có thể thăng thiên tại chỗ luôn. Cười rớt hàm luôn cả nhà ơi. Tao quyết định hủy liên kết với hệ thống. Từ chức ngay lập tức. Bộ tứ cái gì chứ? Bộ 8 thì người cũng đi tìm cao nhân khác đi. Tạm biệt, ký chủ đừng hiểu lầm. Thăng thiên mà hệ thống nói ở đây là chỉ việc ký chủ bước lên đỉnh cao cuộc đời, muốn gì có nấy, hồi phục công lực các kiểu, tự do tài chính các kiểu. Cảm giác đó tuyệt diệu giống như được thăng thiên vậy đó. Cạc, cái gì cơ? Tự do tài chính. Đúng vậy, chính là phát tài giàu sụ.
Tiền nhiều đến mức tiêu không hết luôn đó. Lời ngon tiếng ngọt của người đã làm ta lay động rồi đó. 3 món còn lại là gì? Để ta đi sắp xếp. Món tiếp theo, thắt lưng của Nhiếp Chính Vương. Thắt lưng. Đúng vậy, chính là cái thắt lưng buộc quanh eo, để ngăn y phục bị xộc sạch và quần bị tụt xuống đó. Được rồi, vậy món tiếp theo nữa là gì? Bộ tứ cần phải được mở khóa theo đúng thứ tự nha. Đợi ký chủ nhận được thắt lưng của Nhiếp Chính Vương, hệ thống mới có thể thông báo món tiếp theo là gì. Diệp Phiêu Linh bình tĩnh lại. Cô ngẫm nghĩ, phân tích một cách lý tính. Đầu tiên là mặt nạ, sau đó là thắt lưng. 2 món sau đó sẽ là gì đây? Nếu đến cuối cùng, ngươi bảo ta đi trộm quần xà loãng của Nhiếp Chính Vương, thì ta cũng phải đi sao? Sa Điêu, lão Sa à, vụ làm ăn này của ngươi rủi ro không hề nhỏ đâu nhé. Ký chủ không cần nản lòng. Ngoài phần thưởng thăng thiên cuối cùng ra, mỗi khi ký chủ lấy được một món đồ tùy thân của Nhiếp Chính Vương, đều sẽ nhận được phần thưởng kỳ diệu đó nha. Vậy ta đã lấy được mặt nạ của Nhiếp Chính Vương rồi. Cho hỏi phần thưởng ở đâu vậy? Phần thưởng ở đây. Mời ký chủ kiểm tra và nhận. Giọng nói vừa dứt, trong tay Diệp Phiêu Linh đột nhiên xuất hiện 2 tấm linh phù. Trên linh phù có chữ, một tấm viết lời thật lòng, một tấm viết đại mạo hiểm. Lời thật lòng có thể khiến người ta nói ra suy nghĩ thật trong lòng. Đại mạo hiểm có thể khiến người ta thực hiện hành sáu mạo hiểm. Sự thật hay đại mạo hiểm? Đây là cái loại phần thưởng Sa Điêu gì thế này? Rầm rầm, cửa viện đột nhiên bị người ta tông mở. Diệp Phiêu Linh về rồi kìa. Mau cùng ta đánh nó đi. Hung hổ xông vào trong. Thằng bé đó tên là Diệp Thiên Bảo, là con trai út của Diệp Liêu Trai. Từ nhỏ đã được nuông chiều đến mức vô pháp vô thiên. Nguyên chủ sau khi bị tự bế thì ít nói ít rằng, hay bị nó sỉ nhục. Diệp Phiêu Linh bước ra khỏi phòng. Diệp Thiên Bảo gào thét. Tiến lại gần cô. Ai cho mày về nhà hả? Cút ra ngoài đi, đừng có lại gần đây. Sẽ xui xẻo lắm đấy. Diệp Thiên Bảo không hiểu, cũng căn bản không thèm nghe. Tiến lên 2 bước nhắm thẳng vào cô. Bắn ra 10 phát. Diệp Phiêu Linh nghiêng người né tránh, nhếch môi cười nhạt, lộ ra một nụ cười bao dung của một người chị gái đại lượng. Sau đó vừa lấy cây chổi ở góc tường, đánh tới tấp vào mặt hắn ta. Ngươi dám đánh ta sao? Ta sẽ đi mách cha cho xem. Vậy sao? Diệp Phiêu Linh cười khẩy. Cây chổi trong tay rơi xuống dồn dập như mưa rào. Cha ơi, nương ơi, có người đánh con. Diệp Phiêu Linh không nói lời nào, đuổi theo đánh cho hắn một trận tơi bời. Đám khách đi cùng Diệp Thiên Bảo đều sững sờ. Thiên Bảo. Một người phụ nữ trẻ tuổi dáng vẻ là lướt nghe tiếng chạy đến. Thanh âm chói tai hét lên, mau tới đây. Đại tiểu thư một trong người ta đang sốt rồi. Hắn sắp hẹo đến nơi rồi. Đây chính là Liễu Di Nương, mẹ đẻ của Diệp Thiên Bảo. Bà ta căm hận lườm Diệp Phiêu Linh. Đại tiểu thư, tâm địa cô thật độc ác. Thiên Bảo là đệ đệ của cô mà. Sao cô có thể ra tay tàn độc với nó như vậy? Thế này đã thấm tháp gì? Đúng là chưa thấy sự đời. Nói xong, tiếng rầm vang lên, làm đóng chặt cửa Lạc Anh Uyển. Diệp Thiên Bảo chỉ tay vào cánh cửa viện đang đóng chặt gào khóc. Không thể để cô ta đi như vậy được. Nương biết rồi, nương sẽ dẫn con đi tìm cha ngay đây, để xem cha con xử lý cô ta thế nào. Bên trong Lạc Anh Uyển, Diệp Phiêu Linh ngồi nghỉ ngơi thoải mái. Nghịch nữ nhà ngươi, cần dám đánh bị thương đệ đệ ngươi, còn không mau cút ra đây nhận phạt. Cửa viện lại một lần nữa bị đẩy mạnh ra. Thừa tướng Diệp Liêu Trai vẻ mặt đầy giận dữ sải bước đi vào. Diệp Liêu Trai cầm roi chỉ vào Diệp Phiêu Linh quát mắng. Quỳ xuống. Diệp Phiêu Linh thản nhiên nhìn ông ta từ trên xuống dưới. Diệp Liêu Trai thấy nàng đứng im không động đậy, gầm lên, ta bảo ngươi quỳ xuống. Không quỳ. Người đáng bị đòn là con trai ông, chứ không phải tôi, hỗn xược. Con dám cãi bướng. Đúng là phản rồi, phản thật rồi. Diệp Liêu Trai tức đến mức huyết áp tăng vọt ngay lập tức. Liễu Di Nương vội vàng vuốt ngực ông ta, lão gia, bớt giận đi, đừng để tức giận làm hại thân thể. Cứ trách thì trách Thiên Bảo. Thiên Bảo dù là đứa con trai duy nhất, nhưng lại là con thứ, cho dù có thể nối dõi tông đường cho Diệp gia, thì rốt cuộc cũng không bằng đích nữ như đại tiểu thư được. Thứ tử cũng là con trai, có thể duy trì hương hỏa. Con nghịch nữ này thì làm được đích sự gì? Một kẻ phế sai chỉ biết gây chuyện thị phi. Ôi trời đất ơi! Đại Lê quốc phong khí cởi mở, nam nữ bình quyền, kẻ mạnh làm tôn. Sao ông có thể cổ hủ như vậy chứ? Nói ông nghe này, ông chỉ là một thừa tướng thôi, nhà mình cũng đâu có ngai vàng gì mà kế vị. Mấy chuyện hương hỏa đó quan trọng lắm sao? Ngươi, đồ nghiệt chướng này, dám nói ra những lời đại nghịch bất đạo như vậy. Nói thêm câu nữa, ta sẽ lột da người ra. Liễu Di Nương thấy vậy mừng thầm trong bụng, vội vàng tranh thủ thêm dầu vào lửa. Đại tiểu thư, cô bớt nói vài câu đi. Cha cô là giường cột của triều đình, ngày đêm lo liệu việc nước. Nếu cô làm ông ấy tức phát bệnh, thì sẽ làm lỡ giờ đại sự của quốc gia đấy. Diệp Liêu Trai rất hưởng thụ lời nịnh nọt này, hài lòng liếc nhìn bà ta một cái. Liễu Di Nương càng ra vẻ hiền thê lương mẫu hơn nữa, tiến lên kéo ống tay áo Diệp Phiêu Linh. Đại tiểu thư, sau này cô có gì không vui thì cứ trút lên đầu tôi, đừng có làm tổn thương đệ đệ cô nữa.
càng đừng gây thêm rắc rối cho cha cô. Di nương cả đời này cũng chẳng có tâm nguyện gì khác, chỉ mong Diệp gia chúng ta được bình an. Mong cha cô thân thể kiện khang, trường thọ trăm tuổi, vạn sự như ý. Diệp Phiêu Linh thật sự không chịu nổi cái bộ mặt giả tạo, diễn sâu của bà ta nữa rồi. Nàng khẽ động tâm ý lên dán tấm linh phù nói thật lên lưng bà ta. Cũng vừa hay thử xem công hiệu của linh phù này thế nào. Linh phù lóe lên, âm thầm nhập vào cơ thể Liễu Di nương. Diệp Liêu trai vẫn đang nhìn chằm chằm Diệp Phiêu Linh một cách nghiêm nghị. Cái đồ nghiệt chứng này mang danh đích nữ mà còn không hiểu chuyện bằng một di nương như bà ấy. Liễu Di nương hiểu đại nghĩa như vậy, có lẽ thực sự nên cân nhắc cho bà ta lên làm chính thất phu nhân. Đúng lúc này, Liễu Di nương bỗng nhiên mất kiên nhẫn lên tiếng, lão già nhà ông cầm cái roi đứng đờ ra đó làm gì? Mau đánh nó đi chứ. Bà nói cái gì? Diệp Liêu trai ngẩn người, cái gì mà lão già? Không phải đang nói ta đấy chứ? Liễu Di nương kinh hoàng bịt chặt miệng lại, mình bị làm sao thế này? Sao lại không cẩn thận mà lỡ miệng, nói ra lời thật lòng rồi? Ta hỏi lại bà vừa nói cái gì? Liễu Di nương há miệng định biện minh, khổ nội cái mồm lúc này đã không còn kiểm soát được. Tôi bảo ông là đồ lão già, nói có gì sai sao? Nhìn lại cái bộ dạng của ông đi, hai bên tóc mai bạc trắng, chuyện phòng thê cũng chẳng ra cái tích sự. Nếu không phải thấy ông có tiền có quyền, ông nghĩ tôi tình nguyện hầu hạ ông chắc? Lời vừa dứt, đám gia nhân đều sững sờ. Hành chi thừa tướng trông có vẻ yếu ớt, mà đến giờ cũng chỉ có một bóng con trai. Diệp Liêu trai chấn kinh, mắt trợn ngược đến mức suýt lồi ra ngoài, run giọng nói, bà. Liễu Di nương sợ đến mức bột một cái quỳ rạp xuống đất, vừa liên tục dập đầu thật mạnh, vừa nói lớn, lão già bớt giận, thiếp thân nói toàn lời thật lòng thôi. Ngài chỉ có mỗi Thiên Bảo là con trai, thiếp thân chỉ mong ngài mau chóng đăng xuất, đi gặp Diêm Vương cho sớm, để tài sản của Diệp gia đều thuộc về mẹ con chúng tôi. Tốt nhất là trước khi ngài thăng thiên, để thiếp thân lên làm chính thất phu nhân, thế thì kế thừa gia sản càng thuận tiện hơn. Đến lúc đó thiếp thân là một góa phụ trẻ trung xinh đẹp, nắm trong tay khối tài sản cách xù, ngày tháng đó chẳng phải sẽ cực kỳ sung sướng sao? Vừa nói ra khỏi miệng, Liễu Di nương suýt nữa tự làm mình ngất xỉu vì kinh hãi. Diệp Liêu trai tức đến mức trên đầu bốc khói nghi ngút. Con tiện nhân này! Diệp Liêu trai mắng một tiếng, vung roi trong tay lên, quất mạnh vào người Liễu Di nương. Lão già tha mạng! Những lời thiếp thân vừa nói câu nào cũng là thật cả. Nói được một nửa, bà ta vội vàng sợ hãi bịt chặt miệng mình lại. Tuy nhiên cái miệng đó đã hoàn toàn không nghe theo sai bảo nữa rồi. Thiếp thân thực sự chỉ ham ông lớn tuổi, ham ông nhanh hẻo thôi. Cầm miệng! Diệp Liêu trai suýt chút nữa thì bị bà ta làm cái roi như rắn độc quất lên người bà ta. Phát sau còn mạnh hơn phát trước. Cuối cùng đầu bà ta không may đập vào chân tường, thế là ngất xỉu đi luôn. Diệp Liêu trai nhìn thấy Liễu Di nương hôn mê, vẫn chưa hả giận, lại quất thêm mấy phát thật mạnh nữa. Lúc này mới dừng tay, ông ta ném roi xuống, lôi bà ta xuống, trông coi cho kỹ. Nói năng điên khùng thế này, em là bị chúng ta rồi, bị thứ gì đó không sạch sẽ nhập vào thân. Nếu không phải vì còn nề tình, Diệp Liêu trai thực sự muốn xử lý ngay con độc phụ này. Đáng hận nhất là lại dám nói trước mặt mọi người là ta không ra gì. Chuyện này mình biết là được rồi, sao có thể nói cho người khác nghe chứ? Diệp Liêu trai định thần lại, chán ghét liếc nhìn Diệp Phiêu Linh một cái. Còn ngươi, nghịch nữ này, bắt đầu từ hôm nay đóng cửa hối lỗi. Con dám đi khắp nơi gây chuyện thị phi, đừng trách ta không bằng tình phụ tử. Lại dặn dò ra bộc bên cạnh, trong thời gian đại tiểu thư bị cấm túc, mỗi ngày 3 bữa cứ đưa cháo trắng dưa muối cho nó, để nó biết đường mà phản tỉnh. Nói xong hậm hực phất tay áo bỏ đi. Diệp Phiêu Linh bỗng nhiên lên tiếng, cha à, cha không hỏi vì sao con lại quay về sao? Diệp Liêu trai dừng bước. Gì chứ, một đứa phế vật. Diệp Liêu trai vốn dĩ chẳng quan tâm nàng đi hay ở. Vì sao? Vì tiên mạch của con sắp khôi phục rồi. Ngươi nói cái gì? Cái gọi là tiên mạch chính là bẩm sinh có thêm một đường kinh mạch kỳ dị so với người thường. Trên mạch môn sẽ hiện ra một hình dáng độc đáo. Sự xuất hiện của hồng ngân tiên mạch là điềm lành, báo hiệu quốc vận hưng thịnh. Diệp phủ cũng vì vậy mà được hoàng gia coi trọng, một thời được ban thưởng không ngớt. Tuy nhiên vào đúng 3 năm trước, Diệp Phiêu Linh lại đột ngột mất đi tu 6. Dấu ấn vạn hạnh trên mạch môn cũng biến mất. Diệp Liêu trai vô cùng kích động, rốt cuộc là chuyện thế nào? Tiên mạch của ngươi thực sự có thể khôi phục sao? Vâng. Lúc con ra khỏi thành đi qua núi Bách Yêu bị yêu thú tấn công, có một vị thần tiên đã cứu con và bảo con rằng tiên mạch của con chưa hề biến mất, chỉ là bị hỏng thôi, cần thời gian 3 năm để tự chữa lành. 3 năm, Diệp Liêu trai bấm ngón tay tính toán, kích động vô cùng, nghĩa là chỉ còn 1 tháng nữa, tiên mạch của con sẽ khôi phục. Đúng vậy, con nghĩ lại rồi. Dù sao tiên mạch cũng sắp khôi phục, thì còn xuất gia làm gì nữa? Đương nhiên là phải về nhà rồi. Diệp Liêu trai nghe xong liền mừng rỡ khôn xiết. Linh Nhi à, con có được kỳ ngộ này, cha thật sự mừng thay cho con. Diệp Liêu trai lập tức hóa thân thành người cha hiền từ, trên mặt đầy những nụ cười quan tâm. Tháng này con phải nghỉ ngơi cho tốt, tầm bổ thân thể, đừng để ảnh hưởng đến việc khôi phục tiên mạch. Vậy con còn phải đóng cửa hối lỗi nữa không? Còn phải húp cháo trắng ăn dưa muối nữa không?
Đương nhiên là không cần rồi. Vừa rồi cha chỉ nói lúc nóng giận thôi. Con là đích nữ duy nhất của Diệp phủ. Cha sao nỡ lòng nào bạc đại con chứ? Cứ việc nói đi. Dù sao tôi cũng chẳng tin lấy một chữ. Nhìn cái điệu bộ của lão cha cha nam này, tôi còn nghi ngờ nguyên chủ có phải con ruột không nữa. Con muốn ăn gì? Cứ bảo nhà bếp làm là được nhé. Còn nữa, tiền nguyệt lệ trước đây của con hình như đã khá lâu rồi chưa được phát bình thường. Thật là quá quát. Lát nữa cha sẽ sai người gửi cho con ít ngân phiếu. Đích nữ của tướng phủ sao có thể thiếu tiền tiêu chứ? Nói ra chẳng phải để thiên hạ cười chê sao? Đa tạ cha. Cái đứa nhỏ này với cha mà còn khách sáo cái gì? Cha còn công vụ phải xử lý, lúc nào rảnh lại đến thăm con. Trước khi đi còn không quên an ủi nàng thêm vài câu. Linh Nhi, chả biết 3 năm qua con đã chịu nhiều uất ức. Này tiên mạch sắp khôi phục, sau này phải nỗ lực tu luyện, không cần phải tự ti nữa. Vâng, cha cũng phải tự tin lên nhé. Diệp Liêu trai hơi sững người, vẫn chưa hiểu ẩn ý trong lời nàng nói. Diệp Phiêu Linh cổ vũ, thực ra cha cũng chưa già lắm đâu. Cái đó đó, tìm thấy thuốc nào giỏi bồi bổ một chút. Chắc chắn là được mà. Đừng có tự ti nhé. Nếu không nể mặt cái tiên mạch kia, ta thực sự muốn tát cho một cái. Lúc này cũng chỉ có thể nén giận, nghiến răng nghiến lợi thốt ra một câu. Chuyện của ta không cần con phải lo. Nghỉ ngơi cho tốt đi. Đại tiểu thư, những thứ này đều là lão già sai người mang tới. Người còn cần gì nữa? Cứ việc sai bảo. Sau khi mọi người đi hết, Hô Ảnh đứng bên cạnh mới ngơ ngác lên tiếng. Đại tiểu thư, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Vì sao thừa tướng đột nhiên lại đối xử tốt với người như thế? Vì ta nói với ông ta, 1 tháng nữa tiên mạch của ta sẽ khôi phục. Tiên mạch khôi phục? Thật hay giả vậy ạ? Giả đó, người lừa thừa tướng sao? Ta không lừa ông ta. Chẳng lẽ đợi bị cấm túc hút chảo muối à? Nhưng đến tháng sau, tiên mạch của người không khôi phục thì tính sao? Chuyện của tháng sau, cứ để bản thân của tháng sau lo liệu. Bây giờ ta chỉ muốn tận hưởng cuộc sống tốt đẹp bất ngờ này thôi. Tiện thể nghiên cứu một chút, làm sao để lấy được thắt lưng của tên nhiếp chính vương đó. Chuyện hôm nay chứng minh hệ thống sa điêu này cũng khá mạnh đấy. Phần thưởng cũng thực sự hữu dụng, 1 tấm linh phù đã khiến Liễu Di Nương nói ra hết những tâm nguyện giấu kín bấy lâu. Sau khi Liễu Di Nương được khiêng về Văn Hương Viện, không lâu sau thì tỉnh lại, là Diệp Phiêu Linh hại ta. Chuyện đều xảy ra trong viện của nó. Chắc chắn là nó hại ta. Ngươi ở bên cạnh Diệp Phiêu Linh lâu như vậy, ngươi nói xem có phải nó biết yêu pháp gì không? Sào Thư giật mình một cái, sau đó nảy ra một kế, nô tỳ cũng không rõ. Hay là để nô tỳ đến Lạc Anh Huyền thám thính một phen, tìm ra bằng chứng cô ta mưu hại phu nhân. Được, ngươi đi ngay đi. Có bằng chứng rồi thì mau đi báo cho lão gia. Đều là nó dùng yêu pháp khống chế ta. Ta vô tội. Sào Thư lập tức giấu đi vẻ toan tính trong mắt. À, ta thực sự đang nóng lòng muốn đến Lạc Anh Huyền xem thử. Nghe nói đại tiểu thư sắp khôi phục tiên mạch, phía Lạc Anh Huyền chắc chắn là sẽ có nhiều bộc lộc, mà phía Liễu Di Nương coi như đã xong đời rồi. Đại tiểu thư thực sự là người sao? Người thực sự đã về rồi. Sào Thư quỳ rạp dưới đất, vẻ mặt đầy xúc động vui mừng. Đại tiểu thư, từ lúc người đi nô tỳ luôn nhớ đến người. Bây giờ cuối cùng người cũng về rồi, nô tỳ lại có thể tiếp tục hầu hạ người rồi. Nô tỳ thực sự quá đỗi vui mừng. Diễn xong chưa? Diệp Phiêu Linh thản nhiên hỏi. Hả? Diễn xong rồi thì mau biến đi. Đại tiểu thư, người không cần nô tỳ nữa sao? Nói gì lạ vậy? Ngươi là nha hoàn của Liễu Di Nương ở Văn Hương Viện, liên quan gì đến ta? Đại tiểu thư, nô tỳ phải đến Văn Hương Viện, đều là bất đắc dĩ cả thôi. Là Liễu Di Nương đó nhắm trúng nô tỳ, cứ nhất quyết đòi điều nô tỳ đi hầu hạ bà ta. Nô tỳ dù ở Văn Hương Viện vài ngày, nhưng chưa từng có phút giây nào quên được đại tiểu thư. Trong lòng nô tỳ chỉ có đại tiểu thư là chủ tử duy nhất. Nói xong lại ra sức dập đầu mấy cái. Ngươi còn làm thế nữa là ta nôn ra đấy. Đại tiểu thư, ý của người là sao? Ý là chúng ta không thuộc về nhau. Sau này làm ơn tránh xa ta ra một chút. Cảm ơn người nhé. Sào Thư vốn dĩ đã chuẩn bị rất nhiều lời lẽ, giờ đây đều nghẹn lại nơi cổ họng. À, cúi đầu xuống, lòng hận thù lại trỗi dậy. Cái con mụ đại tiểu thư chết tiệt này lại nhỏ nhen không chịu cho mình quay lại. Xem ra mình vẫn phải quay về chỗ Liễu Di Nương thôi. Hôm nay tâm trạng đại tiểu thư không tốt, nô tỳ không dám làm phiền người, xin được hẹn ngày khác lại đến thăm vậy. À, vừa nói vừa đứng dậy, bỗng như nhớ ra chuyện gì đó, vẻ mặt đầy ngưỡng mộ nói. Đúng rồi, nghe nói hôm nay đại tiểu thư đặc biệt lợi hại, còn điều khiển được Liễu Di Nương nói ra rất nhiều chuyện. Đại tiểu thư mới học được pháp thuật gì sao? Nô tỳ chưa từng thấy qua. Pháp thuật thần kỳ có thể điều khiển người khác như vậy? Đó đều là bà ta tự nói thôi, liên quan gì đến ta? Ngươi còn lề mề ở đây, là muốn ta qua người ra ngoài đúng không? Nô tỳ xin cáo lui. Diệp Phiêu Linh nhìn theo bóng lưng của
Cái loại vong ơn bội nghĩa, ăn chảo đá bát thế này. Trong phim truyền hình thiếu gì chứ? Sào Thư rời khỏi viện của Diệp Phiêu Linh, lòng đầy oán hận, bỗng nhiên nhìn thấy một người. Là Hồ Ảnh. Sào Thư đảo mắt một cái, tiến tới hành lễ. Hồ Ảnh ca ca, muội nghe nói tiên mạch của đại tiểu thư tháng sau là có thể khôi phục rồi. Chuyện này có thật không? Nói thừa, sau khi tiên mạch đại tiểu thư khôi phục thì Tu Sào cũng sẽ khôi phục như trước kia sao? Cái đó thì không, chỉ là khôi phục tiên mạch thôi. Tu Sào mất hết rồi thì cũng chẳng có gì to tát. Sau khi tiên mạch đại tiểu thư khôi phục, Tu Sào chắc chắn sẽ còn mạnh hơn trước. Sao có thể giống như trước kia được chứ? Sào Thư nghe xong suýt chút nữa thổ huyết tại chỗ. Hồ Ảnh vừa lắc quạt vừa thong dong nói, Lăng Anh Huyền này của thực là nơi tốt nhất Diệp phủ mà. Sào Thư hậm hực rời đi. 4 ngày sau, Diệp Liêu trai tìm đến một thầy phù thủy giang hồ có tiếng, bảo hắn xem xét tình hình của Liễu Di Nương. Ông ta cần một lời giải thích để lấy lại thể diện cho mình. Sau chuyện ngày hôm qua, tin đồn về việc chuyện ấy của ông ta kém cỏi đã lan khắp hoàng thành. Sau buổi bãi triều, Hoa tướng quân còn nháy mắt ra hiệu với ông ta, Diệp thừa tướng suốt ngày bận rộn triều chính, cũng phải chú ý giữ gìn sức khỏe nhé. Diệp Liêu trai đã tức đến mức biến dạng cả mặt mày. Thầy phù thủy làm phép ở Văn Hương viện xong không lâu, nha hoàn Sào Thư liền hớt hải chạy đến, nói có việc quan trọng cần bẩm báo. Diệp Liêu trai xa sầm mặt quát, chuyện gì mà hốt hoảng thế? Bẩm lão gia, hô yêu bám trên người Di Nương đã được trừ khử, mà sau khi Di Nương tỉnh lại, trong lòng vô cùng đau khổ, liền thắt cổ tự vẫn rồi. Như thế càng tốt. May mà nô tỳ kịp thời đến nơi cứu được Di Nương. Di Nương tính mạng ngàn cân treo sợi tóc, nô tỳ vội vàng mời thầy thuốc đến. Sau khi thầy thuốc bắt mạch cho Di Nương, phát hiện Di Nương đã mang thai rồi. Ngươi nói cái gì? Bà ta lại có thai sao? Vâng, chúc mừng lão gia. Đại hỉ, đại hỉ. Diệp gia lại sắp có thêm quý tử rồi. Ngay vào lúc này, con tiện nhân đó đột nhiên có thai. Đúng là trùng hợp thật đấy. Chẳng lẽ bà ta biết mình khó giữ mạng nên cố ý nói dối? Diệp Liêu trai trầm ngâm một lát sau nói, đi mời Biển Thái Y trong cung tới. Sau khi Biển Thái Y bắt mạch xong, chắp tay cười nói, chúc mừng thừa tướng, đúng là hỉ mạch, thật sự mang thai rồi. Ngàn chân vạn thực. Diệp Liêu trai lập tức vui mừng khôn xiết. Ông ta vốn tưởng Liễu Di Nương làm giả, không ngờ lại là thật. Thừa tướng giỏi thật đấy. Ha ha ha, hôm nay làm phiền Thái Y rồi. Không khác Diệp mỗ nhất định sẽ đến tận cửa tạ ơn. Sau khi Biển Thần Y đi khỏi, Liễu Di Nương rơi nước mắt nói, lão gia, thiếp thân bị hồ yêu nhập xác, làm ra nhiều chuyện điên rồ, vốn chẳng còn mặt mũi nào mà sống tiếp. Nhưng giờ đây thiếp thân đã có cốt nhục của ngài, chỉ mong sinh đứa bé ra rồi mới lấy cái chết tạ tội. Đừng có suy nghĩ lung tung nữa, chuyên tâm dưỡng thai đi. Nói xong liền không ngoảnh đầu lại mà bỏ đi. Liễu Di Nương nhìn theo bóng lưng ông ta, âm thầm nghiến răng. Bà ta đã uống bí đan mua ở ngoài, có thể tạo ra hiện tượng mang thai giả, hiệu quả hỉ mạch đến cả thần y cũng không nhìn ra được. Tất cả đều tại con khốn Diệp Phiêu Linh kia, dám dồn ta vào bước đường này. Sào Thư bưng thuốc đi vào, nghe vậy liền nói, phu nhân, đại tiểu thư đúng là đáng hận. Người không thấy bộ dạng vênh váo của cô ta đâu. Vốn dĩ gia sản Diệp gia đều là của tiểu thiếu gia. Giờ Diệp Phiêu Linh khôi phục linh lực rồi, chắc chắn sẽ đến tranh giành. Đại tiểu thư lòng dạ cực kỳ hẹp hòi, tiên mạch này còn chưa khôi phục đã đánh bị thương tiểu thiếu gia, lại còn hãm hại phu nhân. Đợi đến tháng sau cô ta khôi phục tiên mạch rồi, em là con đè đầu cưới cổ chúng ta hơn nữa. Phu nhân, người đúng là hiền lành quá rồi. Đổi lại là người khác, dù là vì nghĩ cho tiểu thiếu gia, thì cũng nhất định sẽ nhân lúc tiên mạch cô ta chưa khôi phục mà nhổ cỏ tận gốc thôi. Nếu không đợi Tu Sáu cô ta khôi phục, muốn đối phó với cô ta lại càng khó hơn. Liễu Di Nương nghe xong, sắc mặt càng lúc càng khó coi. Ngươi lùi xuống đi, để ta suy nghĩ một chút. Nô tỳ xin cáo lui. Diệp Phiêu Linh không phải không cho mình về Lạc Anh Huyền sao? Vậy thì cứ đợi mà hẹo đi. Liễu Di Nương chắc chắn sẽ nghĩ cách trừ khử cô ta. Sào Thư vừa đi vừa nghĩ thì gặp hai tên ám vệ vội vã đi tới. Sào Thư cô nương, đi theo chúng tôi một chuyến. Các người định làm gì vậy? Sao? Thư giật mình, ám vệ không giải thích, chỉ nhanh chóng đưa đến viện chính. Lương Vân đại nhân, đây chính là Sào Thư mà ngài muốn tìm. Sào Thư sững sờ. Lương Vân, thủ lĩnh ám vệ bên cạnh Nhiếp Chính Vương của cung Sùng Hoa, lại tìm đến mình sao? Lương Vân quan sát Sào Thư. Sào Thư lúc này khác xa so với hình tượng cao nhân trong tưởng tượng. Lương Vân lấy ra một chiếc khăn tay, lạnh lùng hỏi, đây có phải là đồ của ngươi không? Sào Thư nhìn chằm chằm vào chiếc khăn đó. Đây là năm xưa cô tặng cho à? À không thích nên đã tặng cho đại tiểu thư rồi. Cung Sùng Hoa cao không với tới hiện nay, lại vì một chiếc khăn tay mà tìm đến tận đầu hắn. Sào Thúc tâm tư rối loạn, do hỏi Lương Vân đại nhân, tại sao ngài lại hỏi như vậy? Ngươi chỉ cần trả lời là phải hay không thôi. Sào Thúc cúi đầu. Một lát sau Sào Thúc gật đầu, là của ta. Trên chiếc khăn này còn theo một dòng chữ. Ngươi có biết là gì không? Sơn hữu mộc hề mộc hữu chi. Lương Vân cười lạnh một tiếng rồi nói, mang đi.
ngay lập tức có ám vệ tiến lên, dẫn Sào Thúc rời khỏi tướng phủ. Sào Thúc trong lòng thấp thỏm. Khi đến trước cổng lớn của cung Sùng Hoa, cuối cùng không nhịn được lại hỏi, Lương Vân đại nhân, rốt cuộc ngài tìm ta làm gì? Là vương gia muốn gặp ngươi. Cái gì? Sào Thúc nghe vậy lập tức vừa mừng vừa sợ. Nhiếp Chính Vương vì một chiếc khăn theo thơ tình mà tìm đến nàng, nguyên nhân đằng sau chuyện này. Sào Thúc đang mơ mộng hão huyền, bỗng nghe Lương Vân nói, đắc tội rồi. Nói xong, bất ngờ tung một chưởng về phía nàng. Anh, Sào Thúc bị đánh bay ra ngoài. Nàng ngã mạnh xuống đất rồi học ra một ngụm xì dâu, run rẩy thất sắc kinh hoàng. Lương Vân nhìn nàng với vẻ mặt tiếc nuối. Ta thực ra không muốn ra tay với nữ nhi, nhưng vì ngươi đã đắc tội với chủ thượng, ta không thể đưa ngươi nguyên vẹn đến trước mặt ngài ấy được. Ngươi nói có đúng không? Cái gì? Đắc tội Nhiếp Chính Vương? Chủ nhân thực sự của chiếc khăn tay này là Diệp Phiêu Linh. Nói cách khác, chính Diệp Phiêu Linh đã đắc tội Nhiếp Chính Vương. Sào Thúc ngây người. Nàng vốn tưởng sẽ được lợi lộc nên mới mạo nhận tìm đến. Nàng há miệng muốn giải thích, nhưng trong cổ họng toàn là xi dâu, nhất thời một câu cũng không nói nên lời. Lương Vân nhìn dáng vẻ nửa sống nửa hẹo của nàng, hài lòng gật đầu, mê mơ. Thế này chắc là được rồi. Lúc này mới lệnh cho thuộc hạ kéo nàng đến trước mặt Đế Tu Lan. Chủ thượng, thuộc hạ đã tìm được người rồi. Sào Thúc bị trọng thương nằm rạp dưới đất, thất thoáng thấy phía trên cao có một bóng người cao quý đang ngồi. Truyền thuyết nói Nhiếp Chính Vương đẹp như thiên tiên. Sào Thúc rất muốn chiêm ngưỡng dung nhan ấy, nhưng uy áp vô hình tỏa ra lại khiến nàng ngay cả đầu cũng không dám ngẩng lên. Một tờ giấy được ném xuống, kèm theo giọng nói trầm bổng như thiên lại của người đàn ông, bảo nàng đọc đi. Lương Vân nhận lên liếc nhìn một cái, đầy dấu chấm hỏi trên đầu, đưa tờ giấy đến trước mặt Sào Thúc. Đọc đi. Sào Thúc run rẩy đón lấy tờ giấy. Trên đó chỉ có 2 chữ. Sào Thúc ngây người. Thế này là có ý gì? Hình như là một câu chửi thề. Tại sao lại bắt ta đọc cái này? Người đàn bà gan to bằng trời kia đã để lại 2 thứ, một chiếc khăn tay và một câu vãi chưởng. Sào Thúc nhìn chữ trên giấy mà không hiểu gì. Lương Vân thúc giục, vương gia bảo người đọc. Sào Thúc không dám làm trái, nuốt ngụm xì dầu vào trong, dùng giọng nói dịu dàng, nũng nịu nhất có thể để đọc. Vãi chưởng. Đế Tu Lan nghe xong khép hờ mắt, khẽ thở dài một tiếng. Nữ nhân này hoàn toàn không phải người đêm hôm đó. Lúc đó câu vãi chưởng kia được thốt ra vô cùng thuận miệng, trung khí 10 phần. Giọng nói và ngữ khí hoàn toàn khác với hiện tại. Ngón tay thon dài mất kiên nhẫn xoa xoa chân mày. Tìm nhầm người rồi. Thật phiền phức. Lương Vân lập tức kinh hãi. Cái gì? Bản thân đã lần theo dấu vết tìm ra, vậy mà lại không đúng. Hắn lườm Sào Thúc một cái, lập tức hiểu ra là người đàn bà này đang nói dối. Tác dám lừa gạt cung Sùng Hoa. Ngươi muốn đăng xuất sớm hả? Sào Thúc sợ hãi dập đầu lia lịa, vội vàng nói, đại nhân tha mạng. Nô tỳ không cố ý lừa dối. Nô tỳ biết đại nhân đang tìm ai. Chiếc khăn này đúng là do cô của nô tỳ tặng. Nhưng cách đây không lâu, đại tiểu thư Diệp phủ Diệp Phiêu Linh, cô ta nhìn trúng chiếc khăn này nên đã lấy đi rồi. Cho nên người đắc tội vương gia nhất định là cô ta. Nếu đại nhân không tin, cứ bắt cô ta về đây kiểm tra tại chỗ. Nếu nô tỳ có nửa lời gian dối, nguyện bị thiên lôi đánh xuống. Nghe thấy cái tên này, Lương Vân thần sắc khẽ động. Là đích nữ có tiên mạch bẩm sinh của nhà họ Diệp, nhưng lại biến thành phế sài sao? Người có tiên mạch à? Như vậy thì có chút thú vị rồi. Chủ thượng, thuộc hạ sẽ đi bắt người về ngay. Không cần, nếu đã như vậy, bản vương không ngại đích thân đi một chuyến, để xem nữ nhân đó rốt cuộc là thế nào. Sào Thúc bị ném lại trước cổng Diệp phủ, cả người thoi thóp chỉ còn thời thóp thở. Diệp Liêu trai sau khi trở về phủ, nghe nói có một nha hoàn bị cung Sùng Hoa bắt đi, lại bị đánh cho một trận rồi trả về. Trong lòng thầm kêu khổ, Diệp Liêu trai sợ sẽ liên lụy đến mình, lập tức sai người đuổi Sào Thúc đi. Diệp Phiêu Linh sau khi nghe chuyện, tâm trạng có chút phức tạp, bởi vì chiếc khăn tay đó là Sào Thúc tặng cho nguyên chủ. Chắc chắn cung Sùng Hoa đã tìm nhầm người, tưởng Sào Thúc mới là người đêm hôm đó. Đúng là thế sự khó lường mà. Nếu không có Sào Thúc, người bị ăn đòn có lẽ là mình rồi. Một người bịt mặt áo đen đột nhiên nhảy qua tường vào, trong tay cầm một thanh đại đao dài 40 xiêm, đâm thẳng về phía nàng. Chính là sát thủ do Liễu Di Nương thuê. Diệp Phiêu Linh giật mình, hét lớn một tiếng, đợi đã, có lời trăng chối gì không? Bản sát thủ thích nhất là nghe lời trăng chối đấy. Người thuê ngươi trả bao nhiêu tiền? 300 lượng, ít thế á? Ta thấy cái mạng này của ta ít nhất cũng phải đáng giá 1000 lượng. Ngươi thấy sao? Sát thủ nghe xong, nhớ mày suy nghĩ một chút rồi nói, ta thấy ngươi nói cũng đúng. Vậy chờ ta tiễn ngươi xong, sẽ đi tìm chủ thuê đòi thêm tiền chênh lệch. Trong bóng tối cách đó không xa, không biết từ lúc nào đã có 2 bóng người đứng đó. Đế Tu Lan phong thái hiên ngang. Lương Vân nói, chủ thượng, có người đến ám hại Diệp Phiêu Linh rồi, có cần ra tay giúp đỡ không? Đế Tu Lan giơ tay ngăn lại, trong mắt lóe lên vẻ hứng thú, để xem cô ta có bản lĩnh gì. Diệp Phiêu Linh nhìn sát thủ thương lượng, đại ca, đòi tiền chênh lệch gì đó phiền phức lắm, ta đưa trực tiếp cho ngươi 1000 lượng, ngươi hợp tác với ta đi. Thế không được.
Ta là sát thủ của lên tận trời xanh xuống tận suối vàng. Cổ kim đệ nhất vô tình lâu đã nhận nhiệm vụ là phải hoàn thành. Ngươi đừng hòng mua chuộc ta. Tên của các ngươi dài quá đấy. Ta chả nhớ nổi. Người tốt nhất nên nhớ kỹ tên của lâu chúng ta, để khi xuống suối vàng rồi cũng không đến mức không biết mình mất dưới tay ai. Thế ngươi nói chậm thôi, phần đầu tiên là gì cơ? Lên tận trời xanh xuống tận suối vàng. Ồ, rồi sao nữa? Cổ kim đệ nhất. Ồ, rồi sao nữa? Vô tình. Ồ, hóa ra là vô tình lâu. Là lên tận trời xanh xuống tận suối vàng. Cổ kim đệ nhất vô tình lâu. Ngươi muốn nhớ thì phải nhớ cho trọn vẹn. Đừng có lời mà chỉ nhớ mỗi 3 chữ cuối. Diệp Phiêu Linh cạn lời, một lúc lâu sau mới nói, thật đấy. Ngươi suy nghĩ lại đi. Ta đưa ngươi 1.000 lượng ngân phiếu, cộng thêm mấy lọ đan dược thượng hạng. Chúng ta bắt tay hòa giải đi. Đừng có chém giết nữa. Không được, không tán dóc nữa. Đến đây đăng xuất đi, đợi đã. Sát thủ mất kiên nhẫn giơ đao lên. Ngươi lại làm sao nữa? Cái đó, tên đầy đủ của lâu các ngươi ta vẫn chưa nhớ kỹ. Lên tận trời xanh xuống tận suối vàng, cổ kim đệ nhất vô tình lâu. Ngươi đúng là đáng ghét quá mà. Hèn gì có người muốn xử ngươi. Đi bay màu đi. Diệp Phiêu Linh nghiến răng. Nàng đang ở thế tuyệt vọng, lại không có vật phòng thân gì, chỉ có một tấm linh phù đại mạo hiểm. Thế là nhân lúc đang nói chuyện, nàng mạnh tay bóp nát linh phù đại mạo hiểm đưa vào cơ thể. Một luồng sức mạnh hồng hoang đột nhiên bùng nổ trong người, điều khiển cơ thể nàng. Lưỡi đao của sát thủ đã đến ngay trước mắt. Diệp Phiêu Linh hét lớn một tiếng, cơ thể đột ngột vọt cao lên một cách không kiểm soát. Tiếp đó là một cú lộn nhào rồi trồng cây chùi trên mặt đất. Cái gì thế này? Giây tiếp theo, hai tay Diệp Phiêu Linh chống mạnh xuống đất, cơ thể lao vút đi như tia chớp. Dưới sự điều khiển của sức mạnh linh phù, nàng hét lớn rồi tung một cước trúng ngay cằm sát thủ, khiến hắn bay mất mấy cái răng. Diệp Phiêu Linh hoàn toàn không cho hắn cơ hội thở dốc. Lúc hắn đang lảo đảo ngã về phía sau, nàng tiếp tục tấn công từ trên không, một cú đá xoay vòng 360 độ đá thẳng vào mặt hắn. Sát thủ phun ra một ngụm xi dâu, ngã rầm xuống đất, nửa khuôn mặt sưng vù lên nhanh chóng. Sau khi đánh bại sát thủ, nàng tự động ôm gối cuộn tròn như quả bóng, cả người giống như bánh xe, xoay tít trên không trung rồi lao đi. Sau đó rơi thẳng đứng xuống, bộp một tiếng, ngôi chuẩn không cần chỉnh lên chiếc ghế bập bênh. Sát thủ nhìn thấy cảnh đó, ngơ ngác phun ra mấy ngụm xì dâu. Lúc này Diệp Phiêu Linh cúi đầu ngồi trên ghế, chỉ cảm thấy trời đất quay cuồng, mắt nổ đom đóm. Màn thao tác hổ báo vừa rồi làm nàng muốn lên cơn đau tim luôn. Mấy cái tư thế trên không đó đúng là khó tin, cực kỳ phi khoa học. Newton mà nhìn thấy chắc cũng phải rơi lệ. Bây giờ cuối cùng cũng dừng lại được. Nàng chỉ có thể bám chặt lấy tay vịn, chờ cho những ngôi sao đang xoay trước mắt và mấy con chim nhỏ biến mất dần trong bóng tối. Lương Vân cũng không nhịn được mà kinh ngạc. Chiêu thức của nữ tử này lạ lùng thật đấy. Thân pháp đó tuy kỳ quặc, nhưng đòi hỏi công phu cực kỳ thâm hậu. Lợi hại thật. Không hổ là cao nhân có thể đánh thức chủ thượng. Thiếu nữ này lại còn là một cao thủ tuyệt thế. Phúc Âm nghe thấy tiếng động chạy tới, nhìn thấy cảnh tượng trong viện mà giật mình. Chỉ thấy một sát thủ đang nằm thoi thóp trên đất với vẻ mặt không còn gì luyến tiếc, nôn ra rất nhiều xi dâu. Còn ở chiếc ghế bập bênh cách đó không xa, Diệp Phiêu Linh đang ngồi buông thõng tay, vẻ mặt sâu xa không thể lường được. Phúc Âm kinh hãi, đại tiểu thư, ta không sao. Sát thủ thấy có người cứu viện đến, vội vàng nén đau đớn vận nội lực, nhảy vọt qua tường chạy mất, biến mất trong màn đêm. Phúc Âm định đuổi theo, Diệp Phiêu Linh nói, bỏ đi, cứ để hắn đi, tiện thể để hắn tung tin ám sát thất bại ra ngoài, để tránh việc ai cũng tưởng ta là phía xài dễ bắt nạt. Thuộc hạ dường như đến hơi muộn, nhưng đại tiểu thư giỏi quá, không có linh lực mà vẫn đánh bại được sát thủ. Diệp Phiêu Linh cười cay đắng, tất cả là nhờ tinh thần đại mạo hiểm thôi. Nàng sắp ăn cỗ luôn rồi được chưa? Ở đây không sao nữa rồi, em về đi, để ta yên tĩnh một lát. Phúc Âm gật đầu, vô trách nhiệm mà rời đi. Diệp Phiêu Linh nghỉ ngơi một lúc lâu, nhịp tim mới dần bình phục. Nàng đứng dậy định lấy ấm trà, muốn uống ngụm nước cho đỡ sợ. Đột nhiên cơ thể lại nhảy dựng lên không kiểm soát, vô thức lao về một hướng nào đó. Vãi chưởng, cái sức mạnh của đại mạo hiểm vẫn chưa hết sao? Vẫn còn đang điều khiển cơ thể mình. Trong bóng tối, Đế Tu Lan nhìn thấy bóng dáng thiếu nữ đang lao tới, đôi mắt dài khẽ nheo lại. Nữ nhân này vậy mà có thể nhận ra sự hiện diện của mình. Diệp Phiêu Linh hoàn toàn không biết mình đang lao đi đâu. Bóng dáng lóe lên, nàng đã vọt tới trước mặt Đế Tu Lan. Nhìn thấy người đàn ông đẹp như yêu nghiệt trước mặt, đồng tử Diệp Phiêu Linh có rút dữ dội. Nhiếp Chính Vương. Diệp Phiêu Linh giật nảy mình, mắt xích thì lọt ra ngoài. Nhiếp Chính Vương sao lại xuất hiện ở Lạc Anh Huyền, lại còn bị màn đại mạo hiểm của nàng bắt gặp. Thế nhưng đúng lúc này, sức mạnh của linh phù đột nhiên cạn sạch, cơ thể Diệp Phiêu Linh không còn linh phù điều khiển nữa. Thắng gấp một cái, dầm một tiếng, cả người nằm dạp dưới chân người đàn ông trong tư thế bốn. Đế Tu Lan cúi xuống nhìn nàng, nhớn mày. Lương Vân đứng bên cạnh thì kinh ngạc tột độ. Người ở lục địa này thấy chủ thượng đều phải quỳ lại hành lễ, nhưng cái kiểu nằm sấp cả người trên đất thế này,
thì đúng là lần đầu tiên được thấy. Không hổ là cao nhân có thể đánh thức chủ thượng. Tư thế hành lễ cũng thật độc đáo. Diệp Phiêu Linh rên rỉ một tiếng, từ từ ngẩng đầu lên. Trước mắt là đôi giày vân vân tinh xảo của người đàn ông, tầm mắt rời dần lên trên. Đai lưng, Diệp Phiêu Linh lập tức tỉnh táo hẳn. Đai lưng của Nhiếp Chính Vương đang ở ngay trước mắt. Hệ thống Sa Điêu cũng phấn khích theo. Ký chủ, là đai lưng của Nhiếp Chính Vương kìa. Chỉ cần vươn tay là chạm tới rồi. Cho ta thêm 10 tấm linh phù đại mạo hiểm nữa, ta nhất định sẽ giật nó xuống. Ký chủ phải hoàn thành nhiệm vụ trước mới có phần thưởng nhé. Ký chủ cố lên. Chỉ cần lấy được đai lưng của Nhiếp Chính Vương sẽ nhận được phần quà bí ẩn. Phần quà bí ẩn gì cơ chứ? Được rồi, ta động lòng rồi đấy. Diệp Phiêu Linh đảo mắt một vòng, vội vàng cười nịnh nọt. Nhiếp Chính Vương khỏe không ạ? Ngài đúng là dùng skin nào cũng đẹp hết sức. Lần trước là tông trắng, hôm nay bộ đen này lại càng ngầu hơn. Đặc biệt là chiếc đai lưng lớn này, đẹp trai nổ hũ luôn. Trong khi nói như vậy, tay nàng đã thò ra ngoài, vươn về phía đai lưng của người đàn ông. Cuối cùng hai ngón tay cũng thành công móc vào được. Diệp Phiêu Linh căng thẳng nhe răng cười, cứ thế quỳ ngồi dưới đất, một tay móc vào đai lưng của Đế Tu Lan, ngẩng đầu đối mặt với hắn. Một lát sau, ngón tay đang nắm của nàng khẽ khiêu khiêu đai lưng, làm nó lỏng ra. Cái đó, mạo muội hỏi một câu, nếu không có chiếc đai lưng này thì quần của ngài có bị tụt xuống không? Không khí ngưng động trong giây lát. Không, nhưng đầu của ngươi thì sẽ rơi xuống đấy. Diệp Phiêu Linh rụt rè buông ngón tay ra, cứ ngỡ chỉ cần quần đối phương không tụt thì giật đai lưng đi cũng chẳng có hậu quả gì nghiêm trọng. Giờ xem ra, hậu quả vẫn khá là nghiêm trọng đây. Diệp Phiêu Linh hít một hơi lạnh, đứng dậy giải thích với hắn. Ta chỉ thấy kiểu dáng đai lưng này của ngài mốt quá, chắc là đáng giá lắm nhỉ, nên không nhịn được mà sờ soạng một chút. Quả nhiên cảm giác cực kỳ xịn sò. Cô bé à, dạ điên giả không đến đây là đủ rồi đấy. Chuyện đêm hôm trước, bản vương đặc biệt đến để nghe lời giải thích của ngươi đây. Nàng dùng mình một cái, ngước mắt nhìn người đàn ông, chớp chớp mắt. Nhiếp Chính Vương quả nhiên là vì chuyện trong hang động mà đến để hỏi tội đây mà. Đế Tu Lan mỉm cười nhìn nàng, ngữ khí chậm rãi, nghĩ cho kỹ rồi hãy trả lời. Diệp Phiêu Linh chẳng cần nghĩ ngợi, mở miệng là nói ngay. Chuyện là thế này, đêm hôm kia, Mị bị thú dữ đuổi theo trong núi Bách Thú, nên vô tình lạc vào một cái hang, tình cờ phát hiện vương gia đang ngủ say trong đó. Mị lại vừa khéo biết một phương pháp giải lời nguyền ngủ say, nên đã đánh bạo sử dụng luôn. Việc đánh thức vương gia tổng cộng chia làm 3 bước. Bước 1, chạm nhẹ vào môi vương gia một cái. Bước 2, đọc to một câu thần chú. Thần chú cũng đơn giản thôi, chỉ có 2 chữ, vãi chưởng. Bước 3, đeo khẩu trang cho vương gia. Làm theo cách này thì chắc là không lâu sau đó, vương gia đã tỉnh lại rồi. Còn việc lấy mặt nạ của ngài chỉ là tiện tay coi như thu chút phí khám bệnh thôi, một chút lòng thành thôi mà. Vương gia không cần để tâm đâu. À đúng rồi, hôm nay ngài đặc biệt ghé thăm, chắc chắn là để cảm ơn ta đúng không? Thế thì ngài khách sáo quá rồi, ta chưa từng nghĩ đến việc đòi báo đáp to tát gì đâu. Nhưng nếu ngài đã cất công đến đây rồi, ta cũng không có yêu cầu gì khác. Diệp Phiêu Linh chỉ vào đai lưng của hắn, biểu cảm vô cùng mượt mà. Tặng chiếc đai lưng này cho ta đi. Nữ nhân này không chỉ nói dối thành thần, mà hành xáo cũng vô cùng kỳ quặc. Chiếc đai lưng hôm nay ta đeo chẳng có gì đặc biệt cả. Mưu đồ của cô ta thật đáng suy ngẫm. Tại sao ngươi lại muốn chiếc đai lưng này? Ta có một người bạn muốn nó. Ta muốn thực hiện tâm nguyện của người đó. Bạn ư? Bạn của cô ta em rằng chính là bản thân cô ta. Diệp Phiêu Linh thấy hắn không đồng ý, vội nói, nếu ngài không nỡ cho không thì ta bỏ tiền mua cũng được. Giao dịch nhé. Đúng thế, cứ ra giá đi. Có thể, cái giá là ngươi phải làm cho bản vương một việc. Việc gì? Trong cung Sùng Hoa có một con vật nhỏ cũng đang ngủ say. Nếu ngươi có thể đánh thức nó, bản vương sẽ tặng đai lưng cho ngươi. Anh, nàng vội vàng gọi hệ thống trong lòng. Hệ thống ca ca, động vật ngủ say thì phải đánh thức thế nào? Chẳng lẽ cũng phải hôn à? Cái này hệ thống cũng không biết đâu nhé. Ký chủ cứ đi thử xem sao. Thế để ta tùy cơ ứng biến vậy. Nếu là chó mèo dễ thương thì không phải là ta không thể hôn. Dù sao để Nhiếp Chính Vương ta còn hôn rồi, hôn thêm con chó con mèo thì có xá gì đâu. Nói hay lắm, hệ thống cũng không còn gì để phản bác. Diệp Phiêu Linh chuẩn bị tâm lý xong, tự tin cười nói, động vật nhỏ ấy mà, vậy ta sẽ cố gắng hết sức nha. Diệp Phiêu Linh theo Đế Tu Lan đến cung Sùng Hoa, bước vào một ngôi điện âm u. Đế Tu Lan phất tay áo một cái, bức tường tự động mở sang hai bên, lộ ra một lối vào dẫn xuống lòng đất. Diệp Phiêu Linh nhìn lối vào địa cung tối om, nhíu mày. Vương gia, ngài nuôi con vật nhỏ gì thế? Tại sao lại nhốt dưới lòng đất? Ngươi thấy rồi sẽ biết. Đi vào trong địa cung, Diệp Phiêu Linh bị cảnh tượng trước mắt làm cho choáng váng. Trước mặt là những thanh sắt vừa dày vừa cao,
Mà sau những thành sắt đó là một con ác long khổng lồ đang nằm phục. Con ác long đó toàn thân đen kịt, đang ngủ say. Diệp Phiêu Linh chỉ vào ác long, lịch sự hỏi, cho ta hỏi một chút. Con vật nhỏ mà ngài nói cần ta đánh thức, chính là nó hả? Đế Tu Lan gật đầu. Diệp Phiêu Linh hít hít mũi. Sao ta lại ngửi thấy mùi máu tanh nồng thế này? Con vật nhỏ này từng ăn thịt vô số sinh linh. Sát nghiệp quá nặng, nên hơi thở mới mang mùi máu. Ô, đánh thức nó dậy đi. Bản vương sẽ thực hiện nguyện vọng của ngươi. Vương gia, loại động vật cõi âm như thế này, ta thực sự không biết phải đánh thức thế nào đâu. Trời không còn sớm nữa, nếu ngài không còn việc gì khác thì ta về trước đây. Đánh thức nó dậy, ngươi mới có thể rời đi nguyên vẹn. Nghe thấy từ này, Diệp Phiêu Linh cảm thấy cả người không ổn chút nào, không nhịn được hỏi, thế nếu ta cứ không đánh thức được nó thì sao? Ngài định phân thây ta ra thành 8 mảnh chắc? Cũng không hẳn. Bao nhiêu mảnh thì thú vị hơn nhỉ? Phải xem tâm trạng của bản vương đã. Trời đất, sao mà biến thái thế không biết? Cái đồ ông nội nhà ngài. Hừ. Đế Tu Lan quay đầu nhìn nàng. Trong đôi mắt sâu thẳm lóe lên một tia sáng tà mị lạnh lẽo. Diệp Phiêu Linh lập tức cười giả là nói, ông nội của ngài sức khỏe vẫn tốt chứ ạ? Khi nào rảnh ta sẽ đến thăm cụ. Đế Tu Lan hừ lạnh một tiếng, phất tay áo bỏ đi. Diệp Phiêu Linh đứng trong địa cung tối tăm trống trải, một mình đối diện với ác long mà thở dài. Nàng suy nghĩ một lát, đi đến trước mặt ám vệ đang canh giữ lối vào địa cung. Đại ca, phiền huynh báo với vương gia một tiếng, đánh thức ác long cần một vài đạo cụ, có thể cung cấp cho ta không? Ám vệ đem yêu cầu của nàng về báo lại cho Đế Tu Lan. Đế Tu Lan nói, cô ta muốn gì thì cứ đưa nấy. Nhận lệnh rồi lui ra. Đêm đã khuya, Đế Tu Lan đặt cuốn cổ tịch trong tay xuống, hỏi Lương Vân xem cô ta đã yêu cầu những gì. Lương Vân đáp, cô ta đòi một chiếc giường, một bộ gối đầu và chăn nệm, còn đòi thêm một phần đồ ăn đêm. Rồi sao nữa? Sau đó cô ta đã ăn sạch chỗ đồ đêm đó, lên giường đắp chăn tử tế, rồi nhắm mắt ngủ. Cùng lúc đó, Diệp Phiêu Linh cũng nhanh chóng nghĩ thông suốt. Đế Tu Lan cũng chẳng hề ra thời hạn cho cô. Dù sao thì ở đâu mà chẳng là nằm phế. Nếu nhất thời chưa thể rời đi một cách nguyên vẹn, vậy thì tạm thời cứ ở lại đây đi. Chỗ này cũng khá tốt, có cái ăn cái mặc, lại chẳng cần lo có sát thủ đến đòi mạng. Còn về con rồng hung dữ cách đó không xa, thay vì chui vào lồng làm nó thức giấc, rồi bị nó coi như món gà xé phay ăn nhẹ, thì thà cứ ở ngoài lồng ngủ cùng nó cho xong. Sáng sớm ngày hôm sau, Lương Vân lại báo cáo với Đế Tu Lan. Chủ thượng, cô ta đòi một phần bữa sáng, buổi trưa. Chủ thượng, cô ta đòi một phần bữa trưa, buổi tối. Chủ thượng, cô ta đòi một phần bữa tối. Nghe có vẻ cô ta sống khá hưởng thụ đấy chứ. Chủ thượng, trông cô ta có vẻ chẳng định đánh thức ác long đâu. Cô ta chỉ giỏi tiêu tốn lương thực thôi. Lương Vân không nhịn được mà hỏi, chủ thượng, hay là thả cô ta về đi. Cứ nhốt thế này hình như cũng chẳng có tác dụng gì, lại còn phải cử người đưa cơm mỗi ngày, thật là phiền. Tiếp tục nhốt đi, ta muốn xem thử bị nhốt trong địa cung tối tăm không thấy ánh mặt trời này, cô ta có thể ung dung được bao lâu. Đến tối, Lương Vân lại tới báo cáo, chủ thượng, cô ta lại đòi ăn đêm nữa rồi. Cô ta đòi 2 tên ám vệ trẻ tuổi, còn đặc biệt nhấn mạnh là phải thông minh lanh lợi, trẻ trung và có thể lực tốt. Cả đời này của hắn. Đế Tu Lan ném cuốn cổ tịch trên tay xuống bàn, bờ môi mỏng khẽ nhếch lên một nụ cười lạnh. Thật là càng ngày càng quá quát rồi. Đế Tu Lan đi tới địa cung nơi giam giữ. Từ đằng xa, đã thấy Diệp Phiêu Linh và 2 tên ám vệ đang ngồi bệt dưới đất, vây thành một vòng, trên tay cầm mấy lá bài giấy. Vua nổ. Diệp Phiêu Linh hét lớn một tiếng, quăng mạnh 2 lá bài xuống. 2 tên ám vệ lập tức lộ ra biểu cảm kinh ngạc và đau lòng. Các người lại thua rồi, mau lấy tiền ra đây đi. 2 tên ám vệ mặt mũi đắng ngắt, cực kỳ miễn cưỡng móc từ trong túi áo ra mấy mẩu bạc vụn. Ngày tháng thật sự quá nhàm chán. Diệp Phiêu Linh phải nói rát cả cổ mới khiến hệ thống Sa Điêu đưa cho một bộ bài tây, dạy 2 tên ám vệ chơi đấu địa chủ. Bản vương suy đi tính lại, cứ nuôi không người thế này cũng không phải là cách. Giọng nói của người đàn ông thản nhiên truyền đến. 2 tên ám vệ sợ tới mức lập tức bật dậy. Tham kiến chủ thượng. Diệp Phiêu Linh một mặt bận rộn thu hết bạc vào túi, một mặt đáp, vương gia, ngài vừa nói cái gì cơ? Đế Tu Lan chậm rãi nói, bản vương cho ngươi thêm 3 ngày nữa. 3 ngày sau, nếu ngươi vẫn không hoàn thành nhiệm vụ, thì giữ ngươi lại cũng chẳng còn giá trị gì nữa. Diệp Phiêu Linh nghe vậy liền rơi vào trầm tư. Ngươi đang suy nghĩ cách hoàn thành nhiệm vụ sao? Không, tôi đang nghĩ nếu mạng sống chỉ còn lại 3 ngày, thì mình nên ăn món gì cho ngon đây? Khi rời khỏi địa cung, Lương Vân không nhịn được nói, chủ thượng, theo thuộc hạ thấy, vị Diệp đại tiểu thư kia thật sự chỉ giỏi mỗi việc ăn và ngủ thôi. Bữa nào cô ta cũng ăn ngon lành cành đào, chất lượng giấc ngủ cũng cực kỳ tốt. Lương Vân cũng có chút khâm phục cô ta rồi, than rằng chủ thượng chỉ cho cô ta 3 ngày cuối cùng, mà cô ta vẫn kiên quyết không làm gì cả. Chưa chắc đâu, rất nhanh thôi cô ta sẽ cho bản vương một bất ngờ. Hoàng hôn, Diệp Phiêu Linh nằm trên chiếc giường nhỏ, tâm trạng rất sầu não. Nhiếp chính vương nói 3 ngày nữa sẽ cho mình đăng xuất. Nơi này canh phòng nghiêm ngặt, muốn trốn ra ngoài là chuyện không thể nào. Nếu hiện tại đã không có cách, vậy thì đợi đến 3 ngày sau lúc sắp thành tẩy nhân, rồi hãy nghĩ cách vậy. Nghĩ như thế, cô yên tâm nhắm mắt ngủ. Nửa đêm, ác long trong lồng sắt bỗng nhiên mở mắt.
Thơm, thật là thơm quá đi. Quá ngọt ngào, không thơm mới lạ đấy. Ánh mắt của ác long dừng lại trên chiếc giường nhỏ cách đó không xa. Một lúc sau, ác long lặng lẽ thò móng vuốt, sắc nhọn từ kẽ hở của lồng sắt ra ngoài, đặt lên chiếc giường nhỏ. Nó khêu chiếc giường, từng chút một di chuyển về phía lồng sắt. Diệp Phiêu Linh đang ngủ mơ mơ màng màng, thoáng thấy dường như đang động đậy. Em, Diệp Phiêu Linh lẩm bẩm một tiếng rồi trở mình. À, ác long thấy cô sắp tỉnh, có chút cuống cuồng, móng vuốt dùng lực bóc một cái. Hừ. Giường bị lật, Diệp Phiêu Linh ngã lăn từ trên giường xuống, bị giật mình, một cái rung mình rồi tỉnh hẳn, ngáo ngơ ngồi dậy. Nơi Diệp Phiêu Linh ngã xuống lại vừa hay là chỗ nó không với tới được. Diệp Phiêu Linh chỉ cảm thấy trên cao có hai thứ giống như lồng đèn lớn đang chiếu vào mình. Quay đầu nhìn lại, đối diện với đôi mắt đỏ rực như lửa của ác long. Ngươi tỉnh rồi à? Diệp Phiêu Linh ngẩn người một lát rồi mừng rỡ ra mặt. Mình rõ ràng chưa làm cái quái gì cả, thế mà con ác long này lại tự mình tỉnh dậy. Vậy là nhiệm vụ của mình cứ nằm không mà hoàn thành sao? Diệp Phiêu Linh đắc ý đứng dậy, nhìn chiếc giường nhỏ bị lật nhào và những móng vuốt sắc nhọn thò ra từ trong lồng, cười nói: hèn gì tôi bảo sao giường lại động đậy. Hóa ra là trò quỷ của ngươi à? Đồng tử khổng lồ của ác long nheo lại, bỗng nhiên cất tiếng: ta đánh thức ngươi, là muốn nói cho ngươi biết một bí mật đấy. Bí mật gì? Ngươi vào trong lồng này đi, ta sẽ nói nhỏ cho ngươi nghe. Thanh sắt của cái lồng này rất rộng, ngươi có thể trực tiếp chui qua kẽ hở mà vào. Không cần đâu, tôi đứng đây cũng có thể nghe rõ rồi. Có gì thì nói mau đi. Nói xong tôi còn phải đi tìm Nhiếp Chính Vương lĩnh thưởng nữa. Quả nhiên là Đế Tu Lan phái người tới, hắn để khiến ta thần phục. Đúng là dùng đủ mọi thủ đoạn không từ một ai. Câu này có ý gì? Đế Tu Lan nhốt ta ở đây là muốn ép ta ký khế ước làm nô lệ. Ta biết rõ những thủ đoạn tàn độc ép buộc của hắn, để tránh bị hành hạ nên mới tự phong bế ngũ quan, rơi vào giấc ngủ sâu. Mà hơi thở trên người ngươi thật sự quá khác thường, thậm chí có thể trực tiếp ảnh hưởng đến linh hồn của ta. Ta vì thế mới tỉnh lại. Hơi thở trên người tôi à? Hơi thở gì cơ? Đây chính là bí mật mà ta muốn nói cho ngươi biết đấy. Muốn biết không? Mau vào trong lồng đi. Diệp Phiêu Linh nhìn nó một hồi, xong quay người bỏ đi luôn. Này, ngươi định đi đâu đấy? Ngươi không muốn biết bí mật trên người mình sao? Muốn chứ, nhưng tôi không thể vào đó được. Tôi nghe nói ngươi đã ăn thịt không ít người. Tôi sợ mình vừa vào là bị ngươi sơi tái luôn. Dù sao thì bây giờ ngươi cũng đang đói đến mức không chịu nổi, đang rất cần ăn thứ gì đó. Ngươi lo xa quá rồi. Bây giờ ta không đói, cũng không muốn ăn gì cả. Tôi không tin. Tại sao? Tại sao ngươi lại không tin? Vì lúc nói chuyện, nước miếng của ngươi cứ chảy ròng ròng kìa. Chủ thượng, tin từ địa cung truyền tới, Họa Tâm Thương Long đã tỉnh lại rồi. Đế Tu Lan nghe vậy khẽ mỉm cười. Không ngoài dự đoán, trên người thiếu nữ kia có nguồn hỗn nguyên độc nhất vô nhị đến từ thế giới huyền bí. Đối với yêu thú mà nói, đó là một sự cám dỗ khổng lồ. Dù là loài rồng đã tu luyện vạn năm cũng không thể cưỡng lại. Đi tới địa cung, chỉ thấy Diệp Phiêu Linh đang chán nản, dựa lưng vào thành giường đã bị lật. Còn ác long thì nằm cuộn tròn trong lồng sắt, biểu cảm có chút uất. Vương gia tới rồi à? Nhiệm vụ của tôi đã hoàn thành, mau kết toán tiền công đi. Giờ này tôi về nhà vẫn còn kịp đánh một giấc nữa. Ánh mắt của Đế Tu Lan dừng lại trên người cô một lát, rồi nhìn sang con rồng khổng lồ phía sau. Họa Tâm Thương Long ngẩng đầu lên, cười lạnh nói: Đế Tu Lan, ngươi tìm đâu ra món ngon như thế này vậy? Ta đều bị cô ta làm cho tỉnh cả ngủ đây. Món ngon á? Ngươi quả nhiên là coi tôi như đồ ăn rồi. Ngươi tuy là nhỏ con thật, nhưng trông có vẻ rất giàu dinh dưỡng. Ăn vào biết đâu có thể kéo dài tuổi thọ. Ngươi dùng con mắt nào thấy tôi giàu dinh dưỡng hả? Nhắm mắt lại cũng cảm nhận được mùi vị trên người ngươi, khiến ta thần hồn điên đảo. Cút sang một bên đi. Diệp Phiêu Linh cạn lời lườm nó một cái, quay đầu thúc giục Đế Tu Lan: Vương gia, mau đưa thắt lưng cho tôi đi. Phải giữ lời đấy nhé. Đế Tu Lan, không phải ngươi muốn ta nhận ngươi làm chủ sao? Ta đấu với ngươi lâu như vậy cũng thấy mệt mỏi rồi. Thế này đi, chỉ cần ngươi để ta ăn thịt cô ta, ta sẽ ký khế ước với ngươi. Thế sao hả? Ô, người đàn ông nhiều mắt, dường như đang cân nhắc. Diệp Phiêu Linh thấy vậy thì nổi giận, lập tức chỉ vào cái lồng nói: Vương gia, ngài tuyệt đối không được đồng ý với nó. Con rồng này toàn nói dối thôi. Lúc nãy nó còn định lừa tôi vào trong đó kia. Hơn nữa, lại vì miếng ăn mà có thể vứt bỏ nguyên tắc để nhận ngài làm chủ thế này. Sau này chắc chắn cũng sẽ vì miếng ăn mà phản bội ngài thôi. Loại rồng này căn bản không đáng tin. Yêu thú chỉ cần ký xác huyết khế ước với chủ nhân thì chỉ có thể trung thành đến cùng, đến chết cũng không thể phản bội. Được đấy, vậy cứ quyết định thế đi. Diệp Phiêu Linh run giọng nói: Nhiếp Chính Vương, tôi khuyên anh nên lương thiện. Lương thiện sao? Trước mặt ngươi, người đàn ông này chính là ác quỷ biểu vô liêm sỉ nhất đấy. Phẩm chất lương thiện á? Hắn chẳng có một chút nào đâu.
Đế Tu Lan chắp tay sau lưng bước tới trước mặt Diệp Phiêu Linh, khẽ vuốt ve, bờ môi cong quyến rũ kề sát tai cô. Hắn dịu dàng nói, ngoan nào, nhắm mắt lại một cái là xong thôi mà. Run rẩy quá, măng trên núi bị anh hái sạch bách rồi đấy. Đế Tu Lan cạn lời. Hắn nhíu mày, ngươi nói cái gì? Diệp Phiêu Linh giận dữ quát, tôi nói anh là đồ không giữ lời hứa. Anh đã hứa là đưa thắt lưng cho tôi, chứ không phải. Tất nhiên rồi, thắt lưng bản vương hiện tại có thể đưa cho ngươi ngay. Đế Tu Lan vỗ tay một cái, một tên ám vệ liền dâng thắt lưng lên. Diệp Phiêu Linh nhìn qua, quả nhiên là chiếc mà Đế Tu Lan thường hay đeo. Bàn tay thon dài của người đàn ông cầm lấy thắt lưng, giơ tay vòng qua eo Diệp Phiêu Linh, giống như đang đóng gói một món đồ chơi vậy, chậm rãi thắt chiếc thắt lưng lên người cô. Sau khi hoàn thành, hắn đưa tay xoa nhẹ lên đó, động tác vô cùng nhẹ nhàng và yêu chiều. Bây giờ giao dịch của bản vương và ngươi đã hoàn thành, có thể đem ngươi đi cho rồng ăn rồi. Anh xấu tính quá hà. Đế Tu Lan nói xong, định vứt cô vào trong lồng. Ác Long ở bên kia cười lớn, hứng khởi há to cái miệng rộng, căn chuẩn góc độ chuẩn bị đón nhận đồ ăn. Đợi đã, Nhiếp Chính Vương, nếu tôi hẹo rồi mà sau này ngài lại rơi vào ngủ sâu thì phải làm sao? Không có tôi thì còn ai có thể giải chú cho ngài nữa? Tay người đàn ông khựng lại một chút, dụ mắt nhìn cô. Diệp Phiêu Linh hạ thấp giọng nói, loại người ở vị trí cao như vương gia, kẻ ở lục địa lưu ly muốn ngài hẹo mà không được, chắc chắn không phải là số ít. Bình thường họ đánh không lại ngài, nhưng một khi lời nguyền ngủ sâu của ngài phát tác, ngài sẽ nằm phơi xác ra đó. Nếu bị kẻ thù bắt gặp, hẳn sẽ nhân cơ hội mà hành thích. Cho nên lần trước, ngài mới phải trốn vào trong cái hang động bí mật đó. Lần trước tôi tuy đã giải chú cho ngài, nhưng cũng không thể đảm bảo tương lai nó sẽ không tái phát nữa. Đến lúc đó nếu ngài lại ngủ say không tỉnh, sẽ lại cần đến tôi thôi. Tôi có thể giúp ngài thực hiện giải chú tự do. Phương pháp giải chú, ngươi đều đã nói cho bản vương biết cả rồi. Vậy còn giữa ngươi lại có ích gì? Đúng, tôi có tiết lộ là giải chú gồm 3 bước, nhưng trong đó có những mấu chốt quan trọng, không phải tùy tiện đổi một người khác đến làm là có thể thành công đâu. Cứ lấy bước đầu tiên mà nói xem. Nó đòi hỏi kỹ thuật cực kỳ đặc biệt đấy. Kỹ thuật ư? Cái vẻ chê bai tràn trề trong lời nói này là sao đây? Chê kỹ năng hôn của ta kém mà. Ngài có biết hôn một người không còn hơi thở, áp lực tâm lý lớn đến mức nào không? Sau đó sẽ để lại bao nhiêu bóng ma tâm lý không? Chuyện này người bình thường căn bản không làm nổi đâu. Và một hành sáu nhìn có vẻ đơn giản, thực ra lại rất thâm sâu đấy. Góc độ này, lực đạo này, vân vân đều phải chuẩn xác. Nếu không thì không thể đánh thức ngài được đâu. Mà tôi, chỉ có tôi mới có kinh nghiệm thành công thôi. Đổi người khác chắc chắn không được. Nên hiện tại ngài tuyệt đối không được mang tôi cho rồng ăn. Đế Tu Lan nghe xong liền cân nhắc một lát. Nói cũng có lý, thế mới đúng chứ. Vậy bản vương sẽ đợi thêm 10 ngày nữa. Nếu lời nguyền ngủ sâu không phát tác nữa, thì lúc đó hẵng cho rồng ăn. Ngươi đúng là một tiểu quỷ lanh lợi. Con ác long trong lồng sắt vẫn đang giữ tư thế chờ đợi món ngon. Thấy Đế Tu Lan buông thiếu nữ ra, nó nổi trận lôi đình. Các ngươi có thể đợi nhưng ta không đợi được. Đế Tu Lan, ta chỉ cho ngươi cơ hội lần này thôi. Nếu tối nay ngươi không để ta ăn thịt cô ta, thì ngươi đừng bao giờ hòng ký khế ước với ta. Thế sao? Đế Tu Lan mỉm cười một cái, tiện tay vung lên, một đạo linh lực sắc bén đánh thẳng vào người ác long. Ác long kêu thả một tiếng, lập tức co rúm lại trong góc lồng sắt, thút thít khóc lóc. Mãnh long rơi lệ, trông thật là thảm hại. Có thể một tát đánh cho con ác long khổng lồ thế kia phải bật khóc. Ánh mắt Diệp Phiêu Linh nhìn người đàn ông, trong nháy mắt tăng thêm mấy phần sợ hãi và kính nể. Cái đó, Nhiếp Chính Vương điện hạ, ngài đang bận ngược đãi rồng, thì tôi không làm phiền nữa nhé. Mê mơ, nãy vương gia, ngài muốn giải chú cứ gọi tôi là được. Diệp Phiêu Linh cười nịnh nọt một cái, rồi quay đầu chạy biến. Phía sau, ngón cái của Đế Tu Lan khẽ cử động, một đạo linh lực không màu không vị lặng lẽ bay ra, chui vào cơ thể thiếu nữ. Diệp Phiêu Linh không cảm nhận được gì, cứ thế mà chạy thẳng. Ác long trong lồng thò đầu ra, khịt khịt mũi nói, sao ta không cảm nhận được hơi thở trên người cô ta nữa rồi? Ngươi đã hạ cấm chế gì lên người cô ta thế? Cách ly hết hơi thở của cô ta đi, để tránh lũ yêu thú các ngươi suốt ngày thèm thuồng cơ thể cô ta. Bản vương giữ cô ta lại còn có việc dùng đến. Thật bỉ ổi. Đế Tu Lan không thèm để ý đến nó nữa, vừa quay người rời đi, vừa dặn dò Lương Vân phái người đi theo, xem cô ta mang thắt lưng của bản vương đi làm gì. Vâng, xét đồ Nhiếp Chính Vương đã tập hợp được 2 món, mà hầu như là nằm không cũng tập hợp đủ, chẳng tốn chút sức lực nào. Cứ theo hiệu suất này thì combo 4 món sắc nằm gọn trong tay rồi. Lão gia, đại tiểu thư về rồi. Đại tiểu thư về rồi ạ. Liễu Di Nương nghe thấy tin này, sắc mặt trắng bệch. Đúng là mạng lớn thật.
Linh Nhi, con đã đi đâu thế? Con tới cung Sùng Hoa. Cung Sùng Hoa, Diệp Liêu trai cả kinh. Giọng nói run rẩy. Con tới đó làm gì? Trước đó Sào Thúc vừa bị người của cung Sùng Hoa mang đi một cách khó hiểu. Lúc bị quăng trở về thì trọng thương đầy mình. Giờ Linh Nhi cũng có dính líu đến cung Sùng Hoa. Diệp Liêu trai thấy chuyện này không hề đơn giản, chỉ sợ sẽ rước họa vào thân. Cũng chẳng có chuyện gì lớn đâu. Chỉ là Nhiếp Chính Vương nghe nói kẻ có tiên mạch như con sắp khôi phục lại linh lực, nên gọi con tới hỏi han tình hình chút thôi. Sau đó con ở lại đó nghỉ ngơi 2 ngày. Thật sao? Con gặp được Nhiếp Chính Vương rồi à? Vâng, con ở lại đó tu hành. Là Nhiếp Chính Vương giữ con lại sao? Đúng vậy, con mệt rồi. Con về trước đây. Diệp Liêu trai lo lắng dặn dò. Linh Nhi, con có thể quen biết Nhiếp Chính Vương. Đây còn là vinh hạnh to lớn đấy. Nhưng sau này tiếp xúc với cung Sùng Hoa, phải cẩn thận, hết sức cẩn thận. Tuyệt đối đừng đắc tội với Nhiếp Chính Vương. Đó là nhân vật vạn lần không thể dây vào đâu. Biết rồi mà. Diệp Phiêu Linh ầm cho quá chuyện, đi về hướng Lạc Anh Uyển. Con cái trưởng trong nhà lại nhận được sự coi trọng của cung Sùng Hoa. Nghe ý trong lời nói của cô, Nhiếp Chính Vương biết đâu còn từng chỉ điểm công pháp cho cô nữa. Đây là vinh dự cỡ nào chứ? Toàn bộ Đại Lê Quốc, Nhiếp Chính Vương mới chỉ từng dạy dỗ một người tu hành thôi. Đó chính là Hoàng thượng đương triều. Mà bây giờ ngài ấy lại sẵn lòng dạy cho Linh Nhi. Diệp Liêu trai cảm thấy tiền đồ của mình càng thêm rộng mở rồi, lập tức dặn dò Gia Bộc bên cạnh. Mau, lấy củ sâm Đông Sơn lão nhân nhận được 2 hôm trước ra đây. Sáng sớm mai mang quà cho Linh Nhi ngay. 2 ngày nay con bé tu hành chắc chắn rất vất vả. Mang cho con bé bồi bổ cơ thể. Lão gia, nghe nói sâm Đông Sơn lão nhân có công hiệu bổ thận thần xấu. Ngài chắc chắn là không tự giữ lại dùng sao? Diệp Liêu trai do dự một hồi lâu. Cứ mang qua cho Linh Nhi đi. Có một đứa con gái tiên mạch kiệt xuất, được cả hoàng gia và cung Sùng Hoa coi trọng như thế, sau này còn sợ không kiếm được lợi lộc gì sao? Sâm Đông Sơn lão nhân không thiếu một củ này đâu. Diệp Phiêu Linh không đợi được nữa, mở ngăn kéo ra, bỏ thắt lưng của Nhiếp Chính Vương vào trong đó. Thống ca, anh có một phần đại thưởng bí mật cần phát đấy. Phim. Phần thưởng sa điêu của bạn đã được phát, kèm theo giọng điệu sa điêu của hệ thống. Trước mặt Diệp Phiêu Linh, trong hư không bỗng nhiên hiện lên 2 lựa chọn vàng rực rỡ. Một cái là văn hóa, một cái là võ công. 2 phần đại thưởng. Ký chủ có thể tùy chọn một trong 2 nhé. Chỉ được chọn một cái thôi sao? Đúng vậy ạ, có văn hóa cũng chẳng để làm gì. Võ công vẫn tốt hơn. Diệp Phiêu Linh giơ tay chạm vào võ công, lựa chọn lập tức biến thành một đạo kim quang, lấy lên rồi chui vào giữa lông mày của cô. Giây tiếp theo, một luồng khí vô hình luân chuyển trong cơ thể. Cô hít sâu một hơi rồi bước ra khỏi cửa bếp, ngước đầu nhìn mái hiên cao vút. Thuận theo cảm giác, cô tung người một cái. Ô hố, hóa ra đây chính là khinh công trong truyền thuyết sao? Cảm giác sướng tê tái luôn ấy. Cô mỉm cười, mũi chân điểm nhẹ một cái rồi từ trên nóc nhà hạ xuống. Hệ thống đắc ý nói, ký chủ, phần đại thưởng này không tồi chứ? Thật là thơm. Nói rồi, cô lại bay người nhảy lên mái hiên, đổi một tư thế khác lướt đi trong không trung, trải nghiệm khoái cảm bay nóc chạy tường. Đây chính là phong thái đỉnh cao, chỉ có thể thấy trong các bộ phim truyền hình kiếm hiệp thôi. Lâu sau đó, Diệp Phiêu Linh trời cũng hơi mệt rồi. Cô đứng trên một góc hiên cao, nhìn về phía những ánh đèn lấp lánh trong phủ họ Diệp. Đứng trước gió, tư thế vô cùng tiêu sái. Thống ca, nói đi. Xếp đầu 4 món của Nhiếp Chính Vương, món tiếp theo là cái gì? Ngọc bào của Nhiếp Chính Vương. Ngọc bào á? Diệp Phiêu Linh đứng không vững, ngã lăn từ trên nóc nhà xuống. Trong cung Sùng Hoa, ám vệ chịu trách nhiệm giám sát Diệp Phiêu Linh trở về báo cáo. Vương gia, vị Diệp gia đại tiểu thư kia, biểu cảm của tên ám vệ thật khó diễn tả bằng lời. Báo cáo trung thực, tối qua sau khi về phủ thừa tướng, cô ta cứ không ngừng nhảy lên nóc nhà, nhảy lên rồi lại nhảy xuống, xong lại nhảy lên. Cứ lặp đi lặp lại như thế, chắc cũng phải nhảy đến nửa canh giờ. Cuối cùng, cô ta đứng trên một góc hiên cao nhất, đứng ở đó hét lớn một tiếng nhảy lầu đây. Có bị ngã heo không? Thuộc hạ sợ làm cô ta kinh động nên không dám tới quá gần. Chỉ thấy cô ta từ trên cao tự ngã xuống như thế, rõ ràng là không muốn sống nữa rồi. Sau đó cô ta nằm bò dưới đất một hồi lâu, lại sống lại rồi. Sau đó liền vào phòng đi ngủ. Nói xong tất cả những lời an ủi này, thật sự không nhịn nổi nữa, lại bổ sung thêm một câu, vị Diệp đại tiểu thư đó tinh thần chắc chắn có vấn đề. Lương Vân đứng bên cạnh nghe, gật đầu tỏ vẻ rất đồng tình. Lương Vân, ngươi thấy thế nào?
Lương Vân suy nghĩ kỹ lưỡng một hồi, trả lời, chủ thượng. Thuộc hạ cho rằng có hai khả năng. Thứ nhất là tinh thần của cô ta thật sự không bình thường. Muốn thắt lưng của ngài cũng là vì bệnh tình. Còn việc nhảy lên nóc nhà lặp đi lặp lại chỉ là đang phát tiết sự thành công, tâm trạng vui sướng khi lấy được thắt lưng. Khả năng thứ hai, cô ta thực ra rất bình thường, chỉ là đang giả điên để quyến rũ ngài. Cô ta đang đi một con đường khác biệt, dùng phương thức độc lạ để thu hút sự chú ý của ngài. Hiện tại mà xem, cô ta dường như đã thành công rồi. Ngài quả thực đã chú ý đến cô ta. Đế Tu Lan nghe xong, trong mắt xẹt qua một tia u ám. Hắn đã nhìn thấu lai lịch của cô ta, nhưng lại không nhìn thấu được hành xáo của cô ta. Linh hồn ý thức này đến với lục địa lưu ly, chiếm xác một cơ thể đã mất đi tiên mạch. Rốt cuộc là muốn làm gì? Diệp Phiêu Linh với cùng thầm mắt ngồi bên bàn, dùng bữa sáng, đêm qua cô hiếm khi bị mất ngủ. Cái gọi là áo tắm chính là loại áo mặc trong khi đi tắm. Mặt nạ, thắt lưng, áo tắm, món sau lại càng nhạy cảm hơn món trước. Vậy món cuối cùng sẽ là cái gì đây? Thống ca, tôi thấy mình không hoàn thành được nhiệm vụ rồi. Tôi có dự cảm món cuối cùng đó sẽ rất khó. Ký chủ thân mến, xin ngài đừng nản lòng. Bên này gợi ý cho ngài, trước tiên hãy lấy được áo tắm của Nhiếp Chính Vương đã nhé. Lấy được áo tắm thì có thể nhận được phần thưởng bí ẩn còn bất ngờ hơn cả võ công. Ồ, nói đúng đấy. Tôi không nên lo lắng cho tương lai quá sớm. Lo xa không phải phong cách của tôi. Bây giờ tôi chỉ cần cân nhắc chuyện áo tắm là được rồi. Chuyện áo tắm này thực ra cũng đơn giản. Hắn không lấy lại xúc xích của tôi, chứng tỏ hắn biết lời nguyền ngủ say của mình vẫn sẽ còn tái phát. Đến lúc đó cung Sùng Hoa sẽ đến tìm tôi nhờ giải lời nguyền. Tôi chỉ cần đề xuất lấy áo tắm làm thù lao là được rồi. Thoáng cái mấy ngày đã trôi qua. Ngày hôm đó bên ngoài bỗng nhiên truyền đến tiếng nha hoàn gõ cửa. Đại tiểu thư, người có đó không? Nhị tiểu thư đến thăm người ạ. Là em gái cùng cha khác mẹ của nguyên chủ, Diệp Tương Tương. Muội muội này vô cùng kỳ quặc. Sau khi nguyên chủ mất đi linh lực, cô ta thường xuyên đến Lạc Anh Huyền thăm hỏi. Đến rồi cũng biểu hiện rất lạ lùng, cứ luôn nhìn trước ngó sau, dáng vẻ muốn nói lại thôi. Cũng không biết là đang âm mưu chuyện gì. Diệp Phiêu Linh mở cửa. Tỷ tỷ khách sáo làm gì? Đợi đến khi vào phòng ngồi xuống, Diệp Tương Tương đặt bánh ngọt lên bàn rồi nói, đây là muội tự tay làm. Hy vọng tỷ tỷ đừng chê cười. Sao có thể chứ? Cảm ơn muội. Tỷ không cần cảm ơn muội đâu. Diệp Tương Tương cúi đầu, ngập ngừng nói, thực ra hôm nay muội đến là có một chuyện, nhưng lại hơi ngại nói ra. Muội nói mau đi, cô có thể cảm nhận được chuyện của Diệp Tương Tương ít nhất đã nghẹn trong lòng 3 năm rồi. Hôm nay coi như cũng chịu nói ra. Diệp Tương Tương cắn môi, do dự rất lâu mới nhỏ giọng nói là Hồ Ảnh. Tỷ có thể nhường Hồ Ảnh cho muội được không? Cái gì? Diệp Phiêu Linh giật mình kinh ngạc. Diệp Tương Tương dường như đã hạ quyết tâm rất lớn, ngẩng đầu lên nói, thực ra Hồ Ảnh là do muội đưa vào Diệp phủ. Anh ta vốn là một hiệp khách giang hồ. 3 năm trước muội gặp cướp ở ngoại thành, chính anh ta đã cứu muội. Anh ta không có nơi ở cố định, muội liền đưa anh ta về làm ám vệ của Diệp phủ. Nhưng không ngờ rằng sau khi anh ta vượt qua kỳ kiểm tra ám vệ, lại bị phải đến Lạc Anh Huyền. Sau đó không lâu, tỷ liền mất đi linh lực. Ám vệ của Lạc Anh Huyền chỉ còn lại Hồ Ảnh. Muội không tiện mở miệng đòi người, thế nên mới chờ mãi đến tận bây giờ. Diệp Phiêu Linh nghe cô ta nói xong, cũng đã hiểu ra rồi. Hóa ra vị nhị tiểu thư này nhiều lần đến Lạc Anh Huyền là bởi vì thích Hồ Ảnh. Với ngoại hình của Hồ Ảnh đặt ở hiện đại đúng chuẩn là ngôi sao lưu lượng, Diệp Tương Tương thích anh ta cũng không có gì lạ. Diệp Tương Tương bỗng nhiên nắm lấy tay Diệp Phiêu Linh khẩn cầu, tỷ tỷ, bây giờ tỷ sắp khôi phục linh lực rồi, sắp sửa một bước lên mây rồi. Muốn loại ám vệ như thế nào mà chẳng có, căn bản không thiếu một mình Hồ Ảnh. Nể tình chúng ta là chị em ruột thịt, tỷ hãy nhường Hồ Ảnh cho muội đi. Diệp Phiêu Linh thở dài một tiếng. Tâm trạng của Diệp Tương Tương có thể hiểu được. Hồ Ảnh là một con người bằng xương bằng thịt, chứ không phải là một món đồ vật. Sao có thể nói tặng là tặng ngay được? Diệp Phiêu Linh nghĩ ngợi. Người tên Hồ Ảnh này thực ra cũng kỳ kỳ quái quái. Anh ta chịu ở lại Lạc Anh Huyền chỉ là vì nơi này nhàn nhã. Anh ta đến chỗ muội, muội chắc chắn cũng sẽ đối xử tốt với anh ta. Muội còn có thể tăng tiền lương cho anh ta.
Cho anh ta làm thủ lĩnh ám vệ trong viện của muội. Tỷ hãy thành toàn cho chúng muội đi. Có thể thấy Diệp Tương Tương là thật lòng thích Hồ Ảnh. Hồ Ảnh có ơn cứu mạng với cô ta. Nếu Hồ Ảnh có thể chấp nhận tình cảm của cô ta thì cũng coi như là một mối lương duyên tốt. Được. Vậy bây giờ tỷ sẽ gọi anh ta đến. Chỉ cần anh ta đồng ý, tỷ sẽ đi nói với cha để anh ta sang viện của muội. Tốt quá rồi, có mệnh lệnh của tỷ. Anh ta chắc chắn sẽ đồng ý thôi. Không lâu sau, Hồ Ảnh đã được gọi đến. Đại tiểu thư có gì sai bảo? Có một tin tốt đây. Người sắp được thăng chức tăng lương đấy. Hả? Đại tiểu thư định tăng tiền lương cho tôi sao? Không phải tỷ tăng cho ngươi, mà là nhị tiểu thư. Diệp Phiêu Linh chỉ tay về phía Diệp Tương Tương. Từ hôm nay trở đi người hãy sang viện của muội ấy làm việc đi. Bên đó đang thiếu một thủ lĩnh ám vệ. Hồ Ảnh nghe xong không nói lời nào, quay người bỏ đi luôn. Nhặt một viên gạch quay trở lại, đi đến trước mặt Diệp Phiêu Linh, giơ cao viên gạch lên hướng về phía mình. Mí mắt Diệp Phiêu Linh giật nảy, lập tức lùi lại một bước. Ngươi muốn làm gì? Đại tiểu thư, nếu như không cần tôi nữa thì xin hãy dùng một gạch này cho tôi đăng xuất luôn đi. Tôi còn tưởng ngươi định cho tôi đăng xuất chứ. Diệp Phiêu Linh khóe miệng giật giật. Ngươi nói bậy bạ gì đó? Ta đây là đang tìm cho ngươi một tiền đồ tốt hơn. Đại tiểu thư, ngươi nên hiểu rõ, tôi căn bản không muốn vinh hoa phú quý gì cả. Tôi chỉ thích Lạc Anh Huyền. Người nhất quyết đổi tôi đi, cũng bằng như lấy mạng tôi rồi. Diệp Tương Tương thấy vậy thì cuống quýt, không nén nổi đỏ mặt khuyên bảo Hồ Ảnh. Anh đã cứu mạng tôi, anh sang chỗ tôi nhất định sẽ không để anh chịu thiệt thòi đâu. Tôi không cần sự đền đáp của cô. Lúc trước cứu người cũng không phải nhắm vào cô. Thay bằng người khác tôi cũng vẫn cứu. Cô không cần phải để tâm, càng không nên lấy oán báo ân, ép buộc tôi phải ở bên cạnh cô. Thật là đau lòng quá đi người anh em. Hồ Ảnh nói xong liền không thèm để ý đến cô ta nữa, quay sang quỳ sụp xuống đất, gào khóc thảm thiết với Diệp Phiêu Linh. Đại tiểu thư, sau này tôi có làm sai điều gì người cứ việc nói thẳng, tôi nhất định sẽ sửa. Chỉ cầu xin người nghìn vạn lần đừng đem tôi tặng cho người khác. Diệp Tương Tương không thể xem tiếp được nữa, đột ngột dùng khăn tay che đi những giọt nước mắt trên mặt, quay người chạy ra ngoài. Diệp Phiêu Linh nhìn theo bóng lưng cô ta, trong lòng đầy câm nín. Từ xưa chân tình vốn chẳng thể giữ chân. Cúi đầu nhìn xuống, Hồ Ảnh vẫn còn đang gào khóc mướt mải. Đứng dậy đi Hồ Ảnh. Anh ta đứng dậy, liên tiếp vứt viên gạch đi. Đại tiểu thư, thuộc hạ vừa rồi nói đều là lời thật lòng. Diệp Phiêu Linh phiền não xoa xoa thái dương. Hoa rơi hữu ý nước chảy vô tình. Hy vọng Diệp Tương Tương đừng vì vậy mà nghĩ quẩn nhé. Nhị tiểu thư đây là gặp phải chuyện gì đau lòng sao? Khóc lóc thảm thương thế kia. Liễu Di Nương đi ngược chiều tới, giọng điệu mỉa mai nói. Diệp Tương Tương luôn có chút sợ hãi Liễu Di Nương. Dù cho hiện giờ Liễu Di Nương đã thất thế, sự sợ hãi đó vẫn tồn tại. Cô ta không muốn nói nhiều với Liễu Di Nương. Chào một tiếng rồi định rời đi. Liễu Di Nương lại giữ cô ta lại, sau đó cho các nha hoàn bên cạnh lui ra. Nhìn hướng này của con, chắc là vừa mới từ Lạc Anh Huyền ra nhỉ. Con cứ thích chạy tới Lạc Anh Huyền mãi. Người không biết, cứ tưởng là con với đại tiểu thư tình chị em sâu đậm lắm. Nhưng ta biết, con đều là vì tên ám vệ khôn ngô bên cạnh cô ta. Bà đừng nói bậy. Có phải nói bậy hay không trong lòng con tự hiểu. Dáng vẻ hôm nay của con 8 phần là lấy hết dũng khí đi đòi người, sau đó bị từ chối rồi chứ gì. Thế nào, có phải đại tiểu thư không chịu thả người không? Diệp Tương Tương lắc đầu, nhỏ giọng nói là tự anh ấy không chịu. Đồ ngốc, con cứ thế mà đem tâm tư của mình nói cho người khác biết. Nó mà chịu mới là lạ đấy. Bà nói vậy có ý gì? Con không nghĩ xem lúc trước đại tiểu thư biến thành phế vật, tại sao Hồ Ảnh vẫn tình nguyện ở lại bên cạnh cô ta? Tại sao? Lửa gần rơm lâu ngày cũng bén, ở chung một viện lâu như thế. Con nói xem là tại sao? Ý bà là hai người bọn họ sao? Tên ám vệ đó đẹp trai bức người. Con nhìn thấy được, chẳng lẽ đại tiểu thư không nhìn thấy sao? Ta đã sớm nghe nói đại tiểu thư đối xử với tên ám vệ đó tốt lắm. Câu gì được nấy. Hai người họ sớm đã tình trong như đã mặt ngoài, còn em lén lút với nhau rồi. Không thể nào, hôm nay con đến. Đại tiểu thư còn nói chỉ cần Hồ Ảnh đồng ý, tỷ ấy liền nhường cho con. Tỷ ấy còn đặc biệt gọi Hồ Ảnh đến, hỏi anh ta ngay trước mặt con. Bọn họ đó là đang diễn kịch cho con xem thôi. Con ở đấy khóc lóc đau lòng. Bọn họ chắc chắn đang ở sau lưng cười nhạo con. Ngu ngốc, Diệp Tương Tương thực sự ngay người ra.
Trong đầu hiện lên cảnh tượng Hồ Ảnh quấn quýt bên Diệp Phiêu Linh, khóe miệng cô ta méo sạch, lại trào nước mắt ra. Cô ta lẩm bẩm tự nhủ, vậy phải làm sao đây? Con thực sự thích Hồ Ảnh mà. Cách thì cũng có đấy, chỉ xem con có tình nguyện hay không thôi. Cách gì à? Diệp phủ chỉ có 2 vị tiểu thư các con. Chỉ cần trừ khử cô ta đi, thì ám vệ của cô ta chẳng phải đương nhiên sẽ thuộc về con sao? Ba bảo con xử lý người ta sao? Không cần con ra tay, con chỉ cần làm theo lời ta nói. Ta đảm bảo cô ta sẽ biến mất khỏi thế giới này. Không được, Diệp Tương Tương sợ hãi lắc đầu nói, tỷ ấy là tỷ tỷ của con, sao con có thể hại tỷ ấy được? Lúc trước chuyện cô ta đi tu chẳng phải cũng là ý của con sao? Con rõ ràng cũng hy vọng cô ta biến mất. Con tưởng cô ta đi rồi thì tên ám vệ đó sẽ thuộc về con. Không ngờ cô ta lại quay về. Đã có mục tiêu rồi thì đừng có giả làm người tốt nữa. Diệp Tương Tương cúi đầu, im lặng rất lâu, cuối cùng nhỏ giọng hỏi, bà muốn làm thế nào? Ngày mai con hẹn cô ta đi dạo hồ Thái Bình, những việc khác cứ để ta sắp xếp. Dạo hồ? Đúng thế. Đại tiểu thư không biết bơi, lần trước ngã xuống ao sen trong phủ còn suýt thì hẹo. Nhưng con lúc nhỏ từng sống ở dưới quê, bơi lội giỏi vô cùng. Con cứ việc rủ cô ta đi ngồi thuyền dạo chơi. Cho đến giữa hồ, thuyền sẽ bị gió nước và chìm xuống. Đến lúc đó con cứ việc nhảy xuống nước thoát thân là được. Chuyện này, Diệp Tương Tương nghe xong có chút do dự. Đừng do dự nữa, chuyện này chỉ có con mới làm được. Nếu đổi người khác hẹn cô ta chắc chắn sẽ dẫn theo Hồ Ảnh đi cùng. Nhưng con thì khác, cô ta sợ Hồ Ảnh bị con cướp mất, sẽ để Hồ Ảnh ở lại nhà. Như vậy ta mới có cơ hội ra tay. Diệp Tương Tương nghe thấy tên Hồ Ảnh thì sắc mặt thay đổi. Hồi lâu, cuối cùng cắn môi khẽ gật đầu. Đêm đó sấm sét vang dội, Hoàng thành Đại Lây hứng chịu một trận mưa bão trăm năm hiếm gặp. Mưa lớn đổ xuống suốt cả một đêm, nhiều vùng trũng thấp trong hoàng thành đã xảy ra tình trạng ngập lụt. Cung Sùng Hoa, Lương Vân vội vã đến báo, chủ thượng, Hoắc Tâm Thương Long biến mất rồi ạ. Đêm qua mưa lớn quá, trong địa cung cũng bị ngập nước. Sáng nay thuộc hạ đi kiểm tra tình hình, phát hiện lồng giam vẫn còn nguyên vẹn, nhưng Hoắc Tâm Thương Long lại biến mất không sủi tăm. Thuộc hạ sai người tìm kiếm kỹ lưỡng, chỉ tìm thấy vật này. Lương Vân vừa nói vừa dâng đồ vật lên, Đế Tu Lan nhận lấy. Đó là một miếng vảy màu đen to bằng móng tay. Nhưng nhìn kích cỡ của miếng vảy này, dường như không phải long lân của Thương Long, mà to hơn của nó nhiều. Là của hắn. Đế Tu Lan cười lạnh một tiếng, tiện tay biến miếng vảy thành bụi phân tán đi. Cái gì? Đây rõ ràng là một miếng vảy cá mà. Tiền thân của Hoắc Tâm Thương Long chính là cá chép. Hắn vì muốn thoát khỏi sự kiềm tỏa của bản vương, không tiếp tự làm tổn thương nguyên căn để thoái hóa về thân cá, mượn một trận nước lớn mà chạy trốn rồi. À, Lương Vân bừng tỉnh đại ngộ, chẳng trách Cự Long lại biến mất không dấu vết, hóa ra là biến thành cá. Xuôi theo dòng nước mà đi, thuộc hạ sẽ đi tìm một con cá ngay đây. Ngươi định đi đâu mà tìm? Mặc dù rất khó tìm, gần như là không thể tìm thấy, nhưng thuộc hạ sẽ cố gắng hết sức. Không cần đâu, Đế Tu Lan đã ngồi trên ghế mềm, lười biếng khép hờ đôi mắt. Cứ để hắn nếm trải nỗi khổ khi làm cá đi. Đợi đến khi nào công lực của hắn khôi phục, hóa hình thành rồng, bản vương sẽ xử lý hắn sau. Vạn nhất hắn bị người ta bắt được đem đi nấu canh thì sao ạ? Vậy thì lại là sự may mắn của hắn rồi. Đúng vậy, đối với Hoắc Tâm Thương Long mà nói, so với việc bị khế ước rồi phải run rẩy hầu hạ chủ thượng, thì tha bị nấu thành canh cá còn thoải mái hơn. Quá giờ chưa? Diệp Tương Tương đến. Diệp Phiêu Linh có chút kinh ngạc. Trải qua chuyện ngày hôm qua, cô tưởng Diệp Tương Tương sẽ tan nát cõi lòng, để bụng mãi không thôi. Không ngờ hôm nay Diệp Tương Tương lại tới tìm cô. Tỷ tỷ, chuyện ngày hôm qua là do muội quá đường đột. Tỷ sẽ không cười nhạo muội chứ? Tất nhiên là không rồi. Muội nghĩ thông suốt là tốt rồi. Trên đời thiếu gì đàn ông tốt. Tỷ tỷ, muội nghe nói sau trận mưa lớn đêm qua, mặt hồ Thái Bình rộng ra thêm nhiều lắm. Hôm nay tỷ có rảnh không? Chúng ta cùng đi chơi đi. Dạo hồ. Diệp Phiêu Linh nhướng mày, nhìn cô ta. Diệp Tương Tương bị nhìn đến thót tim, vội vàng nói, muội nghe nói hồ Thái Bình hôm nay náo nhiệt lắm. Nước từ sông đổ vào mang theo rất nhiều tôm cá quý hiếm. Rất nhiều người đều ra bờ hồ bắt cá. Chỉ một buổi sáng thôi đã thu hoạch đầy giỏ rồi đấy. Được thôi, vậy thì cùng đi. Diệp Tương Tương lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Diệp Phiêu Linh thay một bộ quần áo gọn nhẹ, lại bảo Hồ Ảnh tìm cho một cái giỏ cá. Hồ Ảnh nói, đại tiểu thư, thuộc hạ nhất định phải đi cùng người. Hồ Thái Bình đó không giống những nơi khác, nước vừa sâu người lại vừa tạp nham,
Người đi một mình rất dễ gặp nguy hiểm. Nhiệm vụ của tôi là bảo vệ tốt cho người. Tuyệt đối không thể để người xảy ra chuyện gì được. Nếu không đi theo người, tôi thực sự không yên tâm. Không cần đâu, ngươi ở nhà nghỉ phép đi. Ê, tuân lệnh. Diệp Phiêu Linh và Diệp Tương Tương đi xe ngựa đến Hồ Thái Bình. Đủ các loại thuyền chài và thuyền du lịch thấp thoáng phía xa trên mặt nước. Diệp Phiêu Linh hứng thú bừng bừng ngó nghiêng khắp nơi. Diệp Tương Tương lại tâm hồn treo ngược cành cây, ngón tay lo lắng siết chặt chiếc khăn tay. Theo kế hoạch, dần dần dẫn Diệp Phiêu Linh đến một nơi có bãi bồi để đi thuyền. Tại bãi bồi đã có sẵn một chiếc thuyền hoa đang chờ khách. Hên, chủ thuyền nhìn thấy họ lập tức chào mời. Hai vị cô nương, có đi thuyền không? Ánh mắt Diệp Tương Tương rơi vào dưới mái thuyền. Nơi đó treo một cổ bầu màu sắc. Đây chính là tín hiệu đã hẹn trước với Liễu Di Nương. Chỉ cần lừa được Diệp Phiêu Linh lên con thuyền này thì cô ta sẽ không bao giờ xuống được nữa. Diệp Tương Tương do dự hồi lâu, cẩn thận mở lời. Tỷ tỷ, chúng ta đi ngồi thuyền. Có được không? Ngồi thuyền. Diệp Phiêu Linh do dự một chút, đột nhiên nhìn chằm chằm vào mặt Diệp Tương Tương, ánh mắt sắc bén. Biểu cảm của muội không đúng lắm, muội chắc chắn có chuyện giấu tỷ. Diệp Tương Tương trong phút chốc sợ đến phát khiếp. Ánh mắt của Diệp Phiêu Linh sắc lẹm vô cùng, cứ như thể cô đã biết rõ mọi sự thật từ lâu rồi vậy. Diệp Tương Tương hoảng đến mức nói chuyện cũng không lưu loát. Muội. Diệp Phiêu Linh đột nhiên ha ha cười lớn, vỗ vỗ vào người cô ta. Bất kể muội có chuyện gì thì về nhà hãy nói. Đã ra ngoài chơi rồi thì cứ chơi cho đã đi. Diệp Phiêu Linh nói xong liền sải bước đi về phía thuyền du lịch. Diệp Tương Tương căng thẳng muốn chết, dưới nỗi sợ hãi và hối hận. Cô ta nói nhỏ phía sau. Hay là chúng ta đừng ngồi thuyền nữa. Tại sao không ngồi chứ? Quẩy lên nào. Diệp Phiêu Linh nhảy lên thuyền, quay người lại vẫy tay với cô ta. Diệp Tương Tương âm thầm hít một hơi thật sâu. Là Diệp Phiêu Linh tự mình lên thuyền, không trách mình được. Trong lúc vô tri vô giác, con thuyền nhỏ đã ra đến giữa hồ. Diệp Phiêu Linh đang nhìn chằm chằm vào mấy con cá nhỏ dưới nước, chỉ nghe thấy một tiếng rắc của. Quay đầu nhìn lại thì thấy ván đáy thuyền bỗng nhiên rơi ra một mảng lớn. Nước lập tức ồ ạt tràn vào. Thuyền bị rò nước rồi. Trong chớp mắt, chiếc thuyền nhỏ đã bắt đầu dần dần chìm xuống. Bên cạnh Diệp Tương Tương sợ run cầm cập. Thế phải làm sao bây giờ? Người chèo thuyền lại không thèm để ý đến hai người họ nữa. Có một tiếng nhảy xuống nước, lặn mất tăm. Chớp mắt con Diệp Phiêu Linh nhíu mày, quay đầu nhìn sang Diệp Phiêu Linh. Ta nhớ là muội biết bơi, bơi lội khá lắm, đúng không? Diệp Tương Tương không dám phủ nhận, chỉ cuống quýt lùi lại phía sau, muốn đứng xa Diệp Phiêu Linh một chút. Cô ta lo lắng lát nữa khi rơi xuống nước, Diệp Phiêu Linh sẽ túm chặt lấy cô ta không buông. Nếu muội đã biết bơi, vậy thì không quản muội nữa đâu. Nói xong liền tung người nhảy xuống nước. Bơi lội thỏa thích. Bơi lội vốn dĩ chính là sở thích của xuyên không một kiếp, vẫn còn có cơ hội xuống nước bơi lội. Diệp Tương Tương ngây người ra, gần như không dám tin vào mắt mình. Chuyện này là thế nào? Diệp Phiêu Linh rõ ràng là người sợ nước nhất cơ mà, hơn nữa căn bản không biết bơi. Thế nhưng bây giờ tỷ ấy lại đang bơi lội đủ kiểu, không những biết bơi mà còn thỉnh thoảng thay đổi tư thế nữa. Nhìn thấy thuyền đều đã chìm xuống hết rồi, Diệp Tương Tương mới vội vàng xuống nước, bơi về phía bờ. Diệp Phiêu Linh thì lại không vội, cô nín thở một hơi, lặn xuống dưới nước. Bỗng nhiên có một con cá cô đơn. Diệp Phiêu Linh đưa tay ra, liền tóm gọn được nó. Không ngờ thuyền hỏng lại còn có thu hoạch của tướng phủ đang dừng ở bờ hồ. Đám gia bộc đợi ở đó, thấy đại tiểu thư từ dưới nước nhô lên, đều bị một phen hú hồn. Đại tiểu thư, người, ta không sao, còn bắt được một con cá nữa đây, mau lấy cái giỏ lại đây. Con cá chép vô cùng hoạt bát, ở trong giỏ cá không cam lòng mà nhảy đành đạch, bóng loáng và béo tốt vô cùng. Diệp Phiêu Linh nhìn hắn là một nụ cười thân thiện. Đại cát đại lợi, tối nay ăn cá. Ai bảo mấy con tôm cá khác đều có đôi có cặp, chỉ mình ngươi là lẻ bóng thôi. Lại một lúc lâu sau, Diệp Tương Tương mới hồn hển bơi tới. Khoảng cách xa như vậy, cũng đã cạn kiệt thể lực, suýt chút nữa là không lên nổi. Xe ngựa chậm rãi lăn bánh. Diệp Phiêu Linh im lặng suốt chặng đường, dáng vẻ như đang trầm tư suy nghĩ. Khi sắp về đến tướng phủ, Diệp Phiêu Linh bỗng nhiên lên tiếng. Thật ra ta đã sớm biết, con thuyền nát hôm nay là do người thiết kế. Người biết trước đây ta không biết bơi, muốn mượn cơ hội đi du thuyền để xử lý ta. Sắc mặt Diệp Tương Tương biến đổi kinh hoàng. Diệp Phiêu Linh túm lấy y phục của trừng mắt quát. Mấy ngày trước có sát thủ đến hành thích, cũng là do ngươi thuê đúng không? Cái đó thật sự không phải muội. Cái đó không phải. Xem ra vụ chìm thuyền hôm nay thì đúng rồi. Muội. Diệp Tương Tương nhất thời hoảng loạn không biết làm sao. Con thuyền hôm nay rõ ràng đã bị người ta động tay động chân. Vốn dĩ còn không chắc có phải do Diệp Tương Tương làm hay không. Vì muội này trước nay luôn nhát gan sợ phiền phức, không ngờ chỉ tùy tiện dọa vài câu đã lộ đuôi cáo rồi. Chuyện này thật sự không phải chú ý của muội. Vậy là chú ý của ai? Diệp Tương Tương không chịu nói. Diệp Phiêu Linh thở dài một tiếng, buông ra rồi nói. Trước khi lên thuyền ngươi có ngăn cản một chút,
Ta coi như người vẫn còn lương tâm. Ngươi nói ra kẻ chủ mưu chuyện này, ta sẽ không tính toán với ngươi nữa. Nhưng nếu ngươi không nói, thì ngươi chỉ có thể thay kẻ khác đổ vỏ thôi. Diệp Tương Tương do dự hồi lâu, mới nhỏ giọng nói, là Liễu Di Nương bà ta. Bà ta bảo muội đến rủ tỷ đi du thuyền. Bà ta nói sẽ đưa Hồ Dĩnh đến bên cạnh muội. Muội nhất thời hồ đồ, nên mới nghe theo lời bà ta. Hóa ra là Liễu Di Nương thiết kế, lợi dụng Diệp Tương Tương để cùng nhau mưu hại ta. Còn về sát thủ lần trước, chắc cũng là do Liễu Di Nương làm rồi. Diệp Phiêu Linh im lặng một hồi lâu, mới gằn từng chữ một. Cô anh ở lại Lạc Anh Huyền, không phải vì ta, mà hắn có suy nghĩ của riêng mình. Hôm nay tâm trạng ta tốt, có thể không tính toán với ngươi. Ngươi tự lo liệu lấy mình đi. Môi Diệp Tương Tương run rẩy, liên tục gật đầu. Xe ngựa đã đến Diệp phủ. Diệp Phiêu Linh xuống xe ngựa, trước khi đi còn quay đầu lại nói, đúng rồi, khuyên ngươi nên tránh xa Liễu Di Nương một chút, đừng đợi đến lúc bị bà ta hại cho bay màu, lúc đó có hối hận cũng muộn rồi. Diệp Phiêu Linh xách giỏ cá trở về Lạc Anh Huyền. Hồ Dĩnh nghênh đón. Đại tiểu thư hôm nay đi chơi vui không? Thuộc hạ nhớ người quá đi. Diệp Phiêu Linh đảo mắt một vòng. Ta bắt đầu thấy hơi khó hiểu rồi đấy. Ngoài việc mang thêm thù hận về cho ta, ngươi còn có tác dụng gì nữa không? Nói vậy là sai rồi, tác dụng của ta nhiều lắm nhé. Không biết đại tiểu thư muốn dùng kiểu nào. Trước mắt của thật có hai việc cần ngươi đi làm. Mời đại tiểu thư của tôi sai bảo. Thứ nhất, đi nghe ngóng tình hình của Liễu Di Nương, xem Văn Hương Viện gần đây có gì bất thường không. Liễu Di Nương 2 lần ra tay hại ta, nếu không đáp lễ một chút thì lại ra vẻ mình không hiểu lễ nghĩa rồi. Hồ Dĩnh cười nói, không vấn đề gì, tôi sẽ đi tâm sự với mấy nàng hầu ở Văn Hương Viện, đảm bảo trước tối mai sẽ nghe ngóng ra hết. Diệp Phiêu Linh khẽ gật đầu. Thứ hai, mang con cá này xuống nhà bếp, bảo họ làm món cá chép kho tộ. Hồ Dĩnh nhận lấy giỏ cá, chỉ thấy con cá chép bên trong vẫn còn sống, đang giận dữ quấy đuôi bành bạch. Diệp Phiêu Linh đắc ý, con cá này là tự tay ta bắt đấy. Đại tiểu thư, con cá này nhỏ quá đi, liệu có đủ ăn một bữa không? Tuy nó hơi nhỏ con, nhưng nhìn có vẻ rất nhiều dinh dưỡng, ăn vào không chừng có thể kéo dài tuổi thọ đấy. Đại tiểu thư, hay là chúng ta nuôi nó vài bữa đi, nuôi béo nuôi lớn rồi hãy ăn. Con cá chép tỏ vẻ đồng ý, sống thêm được ngày nào hay ngày nấy. Một con cá chép đen thì có gì hay mà nuôi, trông cũng chẳng đẹp đẽ gì, cứ trực tiếp xử lý rồi lấy thịt ăn cho xong. Diệp Phiêu Linh chê bai nói, nếu đây là một con cá cẩm lý xinh đẹp thì ta còn sẵn lòng nuôi một thời gian. Vừa dứt lời, Hồ Dĩnh kinh ngạc kêu lên, đại tiểu thư, người nhìn kìa. Diệp Phiêu Linh cúi đầu nhìn xuống, chỉ thấy con cá chép đen trong giỏ đã biến thành một con cá cẩm lý rực rỡ và khỏe mạnh. Cái này, Diệp Phiêu Linh kinh ngạc trừng mắt nhìn con cá cẩm lý. Nàng kìm nén một hồi lâu, chớp mắt, lại thử lòng nói, con cẩm lý này ngoại hình bình thường thôi, nếu đuôi của nó là kiểu váy thất sắc kia thì ta sẽ. Hoắc Tâm Thương Lao nghe thấy thế, lập tức biến cái đuôi thành 7 sắc cầu vồng, hình dáng như tà váy tiên khí phiêu dạt. Trong lòng phẫn hận khôn nguôi, ta mở đường đường là đại yêu thượng cổ, hôm nay vì để giữ bí mật lại phải nhẫn nhục chịu đựng mà mặc váy. Hồ Dĩnh, ta bắt được bảo bối rồi. Đây nhất định chính là trong truyền thuyết, con cá tiên có thể thực hiện nguyện vọng của con người. Cá tiên nói đổi diện mạo lộng lẫy là đổi ngay, chắc chắn là pháp lực vô biên. Diệp Phiêu Linh bắt đầu kể cho hắn nghe. Ngươi chưa nghe câu chuyện về ông lão đánh cá và con cá vàng à? Kể rằng có ông lão đánh cá bắt được một con cá vàng, nhưng không giết nó. Cá vàng để cảm ơn ông lão đã đáp ứng hàng loạt nguyện vọng của nhà ông lão, nào là vàng bạc châu báu, bất động sản và địa vị. Tiếc là cuối cùng nhà ông lão tham lam vô độ, cá vàng đã thu hồi lại tất cả những gì đã cho họ. Vậy nên con cá cẩm lý này cũng có thể thực hiện nguyện vọng của người sao? Chắc chắn rồi. Vậy người muốn ước điều gì? Cái này phải giữ bí mật. Ngươi đi tìm ít thức ăn cho cá đi, chúng ta không được đãi ngộ sơ sài với cá tiên đâu. Hồ Dĩnh gật đầu, nhận lệnh rồi đi ngay. Diệp Phiêu Linh tìm ra một cái bể cá, đổ đầy nước rồi thả con cá cẩm lý vào. Diệp Phiêu Linh hớn hở bê bể cá vào trong phòng, sau đó trịnh trọng nói với con cá cẩm lý trong bể, cá tiên đại đại, ta biết ngài pháp lực vô biên, bất kể ta muốn gì ngài cũng có thể làm được. Ngài yên tâm, ta đã có bài học từ lời tiên tri kia rồi, tuyệt đối sẽ không quá tham lam đâu.
Hiện tại ta chỉ có một nguyện vọng nhỏ nhoi thôi. Chỉ cần ngài giúp ta thực hiện, ta đảm bảo sẽ phụng dưỡng ngài như tổ tiên vậy. Diệp Phiêu Linh hạ thấp giọng, nháy mắt ra hiệu rồi nói, cái đó, ta muốn dục bào của Nhiếp Chính Vương Đế Tu Lan. Làm ơn hãy thi triển phép thuật, lấy dục bào của hắn tới đây được không? Cá Cẩm Lý nghe xong, im lặng một hồi. Sau đó cơ thể từ từ lật ngược lại, bụng ngửa lên trời nổi trên mặt nước không động đậy nữa. Hồ Dĩnh mang thức ăn cho cá về, nhìn thấy con cá Cẩm Lý trong bể thì giật cả mình. Đại tiểu thư, mới có một lát thôi mà, sao nó đã hẹo rồi? Đừng hoảng, ta đoán nó chỉ đang bơi ngửa thôi. Nhưng nó lật trắng bụng rồi kìa. Chỉ có cá chết mới lật trắng bụng thôi. Có phải người đã ước nguyện vọng gì quá đáng quá không? Ép nó chết luôn rồi. Không thể nào. Ta chỉ ước một tâm nguyện rất nhỏ thôi mà. Sao có thể ép nó đăng xuất được? Có lẽ nó chỉ đơn thuần là muốn đổi tư thế nằm một lát thôi. Hoặc là đói đến ngất xỉu rồi. Ăn chút gì đó là ổn ngay thôi. Diệp Phiêu Linh nói xong, nhận lấy thức ăn cho cá rồi đổ vào bể. Thức ăn cho cá làm từ bột ngô. Lượng lớn thức ăn đổ vào nước. Cả bể nước lập tức trở nên đục ngầu không chịu nổi. Giây tiếp theo, chỉ thấy con cá Cẩm Lý bật người lật lại, bắt đầu bơi loạn xạ như phát điên. Thật vô lý, cung sử nữ không bao giờ ăn loại thức ăn thấp kém này. Càng không thể dung thứ cho môi trường bẩn thỉu như thế này. Diệp Phiêu Linh reo lên, quả nhiên là đói rồi. Vừa thấy đồ ăn là vui ngay. Kích động đến mức này cơ mà, mê mơ. Sao tôi thấy nó không giống đang vui chút nào nhỉ? Được rồi, người mau đi sang phía Liễu Di Nương nghe ngóng đi. Trước tối mai ta muốn biết mọi động tĩnh của bà ta. Rõ, Hồ Dĩnh nhận lệnh rồi đi ngay. Sau khi Hồ Dĩnh đi, Diệp Phiêu Linh nhìn con cá Cẩm Lý cười nói, xem ra hôm nay người khá mệt rồi. Ta không làm phiền người nữa. Ngày mai lại đến tìm người ước nguyện vậy. Đêm đó, Hoắc Tâm Thương Long thi triển chút pháp lực còn sót lại, báo mộng cho Diệp Phiêu Linh, ngươi là con cá Cẩm Lý đó. Diệp Phiêu Linh nhận ra hắn, rất đỗi ngạc nhiên. Xem ra ta đoán không sai. Ngươi quả nhiên là một con cá mặn. Ngươi tên là gì? Hoắc Tâm. Gọi cái tên này, cảm giác ngươi không giống người tốt cho lắm nha. Ngươi chửi ai là người hả? Ta là Đại Yêu. Xin lỗi, ngươi không phải là người. Ngươi biết thế là tốt. Ngươi tên Hoắc Tâm. Vậy sau này ta gọi ngươi là Hoắc Hoắc nhé. Tùy ngươi, ta báo mộng cho ngươi là để bảo ngươi mau thay nước cho ta. Thay một bể nước sạch khác vào. Thay nước sao? Trong nước đó có rất nhiều thức ăn cho cá mà. Thay đi thì lãng phí quá. Ta không ăn thức ăn cho cá. Không ăn thức ăn cho cá. Vậy ngươi ăn cái gì? Đợi khi bản tôn khôi phục chân thân Thương Long, ngươi sẽ biết bản tôn ăn cái gì thôi. Đến lúc đó kẻ đầu tiên ta ăn chính là ngươi. Ta đang hỏi ngươi mà. Ngươi nói ngươi ăn gì để ta còn sắp xếp. Dẹp đi, ta không ăn tục vật phàm gian. Sau này ngươi cũng không cần cho ta ăn. Đảm bảo nước sạch là được. Không ăn cơm thì sao mà được. Có thực mới vực được đạo chứ. Đã bảo với ngươi ta không phải người rồi mà. Xin lỗi, ta hứa sẽ không có lần sau đâu. Chuyện thay nước cứ giao cho ta lo. Nàng xoa xoa tay cười nói, nhưng ta cũng muốn nhờ ngươi làm chút việc. Ta muốn dục bào của Nhiếp Chính Vương. Tại sao? Không tại sao cả. Ngươi cứ coi như ta có sở thích quái đản về phương diện này đi. Cá Cẩm Lý cạn lời một hồi lâu, nói nguyện vọng này không được. Ngươi đổi cái khác đi. Diệp Phiêu Linh thấy vậy, rất thất vọng. Nàng suy nghĩ một chút, khó. Chẳng lẽ ngay cả một cái dục bào nhỏ nhoi ngươi cũng không lấy được sao? Điều này làm ta rất nghi ngờ năng lực làm việc của ngươi đấy. Xem ra ta phải ước một nguyện vọng đơn giản hơn chút. Đổi sang cái gì mà ngươi dễ thực hiện hơn vậy? Có thể nói ra xem nào. Diệp Phiêu Linh chằm chằm nhìn hắn, nghiêm túc nói, ta muốn ăn cá chép kho tộ. Tim cá Cẩm Lý đập thình thịch, vội vàng nói, chẳng qua chỉ là dục bào của Nhiếp Chính Vương thôi. Đối với ta mà nói, chỉ là chuyện nhỏ như trở bàn tay. Nhưng ta vừa mới bị thương không lâu, nhiều pháp thuật khó lòng thi triển. Ngươi cần phải đợi thêm 10 ngày nửa tháng. Đợi ta khôi phục công lực, sẽ làm phép lấy thứ đó về cho ngươi. Được. Ta biết ngay là ngươi làm được mà. Quyết định vậy đi. Ngươi mau đi thay nước cho ta đi. Ngủ dậy là ta đi ngay. Cá Cẩm Lý nghe xong, lập tức kết thúc giấc mộng này, để nàng mau chóng tỉnh dậy. Diệp Phiêu Linh ngủ một mạch đến tận trưa hôm sau. Nhớ lại giấc mộng đêm qua, đi xem bể cá ở phòng khách. Trong bể cá, bột ngô cơ bản đã lắng xuống đáy.
Cá Cẩm Lý lại ngửa bụng nằm im bất động, vẻ mặt đầy biểu cảm nghi ngờ. Diệp Phiêu Linh vỗ vỗ bể cá. Huynh đệ, đừng nản lòng. Ta đi thay nước sạch cho người ngay đây. Thay nước xong rồi, là một con cá mà cứ thích bày ra cái tư thế này, thật là tùy hứng quá đi. Lúc ăn trưa Hổ Dĩnh đã về. Diệp Phiêu Linh nói, sau này không cần cho Hoắc Hoắc ăn nữa. Nó không ăn đồ ăn đâu. Hoắc Hoắc chính là con cá Cẩm Lý đó. Ta đặt tên cho nó là Hoắc Hoắc. Thế nào, nghe hay chứ? Hổ Dĩnh cạn lời trong chốc lát, thở phào nhẹ nhõm một hơi. May mà mình đã có tên rồi. Bên phía Liễu Di Nương nghe ngóng thế nào rồi? Liễu Di Nương trước đó lỡ lời nhục mạ thừa tướng. Sau khi tỉnh táo lại để chịu phạt, đã chủ động xin giảm bổng lộc hàng tháng, đuổi bớt. Gia nhân trong viện đi. Con sám hối rằng mình không xứng làm mẹ, đã đem Thiên Bảo thiếu gia giao cho một vị di nương khác trong viện nuôi dưỡng hộ. Đến con trai ruột cũng có thể đem cho đi. Vở kịch này diễn cũng đủ ác đấy. Thừa tướng thấy bà ta thật lòng hối lỗi, thái độ đối với bà ta cũng tốt hơn nhiều. Liễu Di Nương ổ nghé nghiêm trọng, ăn gì cũng nôn. Sau này chỉ muốn ăn món đặc sản ở quê nhà Giang Nam, yêu cầu tìm một đầu bếp từ quê nhà lên. Thừa tướng cũng đã đồng ý rồi. Ồ, vậy đầu bếp đó đến chưa? Đến rồi. Liễu Di Nương ăn món hắn làm, quả nhiên không còn nô nệ nữa. Tên đầu bếp đó liền ở lại Văn Hương viện, chuyên phụ trách bữa ăn cho Liễu Di Nương. Diệp Phiêu Linh ngẫm nghĩ kỹ lại, cảm thấy chuyện này không hề đơn giản. Giải tán người hầu, rồi tìm một đầu bếp trẻ khỏe từ quê nhà đến. Mọi chuyện tuy đều hợp tình hợp lý, nhưng Diệp Phiêu Linh lại nảy sinh một dự cảm mãnh liệt. Cha à, đầu cha sắp xanh dờn rồi đấy. Tên đầu bếp đó bao nhiêu tuổi? Là hạng người thế nào? Có tu sáu không? Hắn tên là Đồ Tam, hơn 30 tuổi, là một gã to béo vạm vỡ. Không có tu sáu gì, nhưng nghe nói có biết chút võ công tay chân. Tuyệt quá. Tối nay sẽ đến Văn Hương viện tặng Liễu Di Nương một món quà lớn. Đêm xuống, Diệp Phiêu Linh thi triển khinh công đến Văn Hương viện. Diệp Phiêu Linh bay trên nóc nhà ở Văn Hương viện, kiểm tra qua tất cả các gian phòng một lượt, đều không thấy bóng dáng Liễu. Thế thì lạ thật đấy. Chẳng lẽ bà ta còn có thể trốn xuống lòng đất sao? Thân hình Diệp Phiêu Linh lướt qua giữa mấy dãy viện một cách không tiếng động, cuối cùng đến một mảnh sân hẻo lánh đổ nát. Sau viện có một cái giếng cạn. Ánh mắt Diệp Phiêu Linh dừng lại trên cái giếng cạn. Bao nhiêu năm rồi, nàng vẫn chưa quên kẻ cũ là ta đây sao? Ta thì lúc nào cũng nhớ đến nàng. Diệp Phiêu Linh ngồi xuống bên cạnh giếng, nghe cuộc đối thoại của bọn họ. Liễu Di Nương quả là biết tìm chỗ thật đấy nha. Diệp Phiêu Linh vừa cảm thán, vừa lấy ra con dao găm mang theo bên người, bắt đầu cắt dây thừng. Cái giếng này sâu tới 10 mấy mét, không có dây thừng thì căn bản không lên nổi. Liễu Di Nương và Đồ Tam có thể vĩnh viễn sống hạnh phúc dưới đáy giếng rồi. Hai người dưới đáy giếng đã dần đi vào cao trào. Bỗng một thứ gì đó đột ngột rơi xuống, rơi trúng ngay đầu Đồ Tam. Đồ Tam giật nảy mình, chộp lấy xem thử, hóa ra là một đoạn dây thừng. Ngẩng đầu nhìn lên, chỉ thấy sợi dây thừng buộc trên dòng dọc đã đứt lìa, mà đoạn mình đang cầm trên tay chính là nó. Sao vậy? Dây thừng có điểm xấu rồi. Cả người bà ta run rẩy hẳn lên. Sao lại như vậy được? Dây thừng sao có thể đột ngột đứt đoạn chứ? Chuyện này là do ai làm? Ta cũng không biết nữa. Vừa nay ta chỉ mải mê với nàng, căn bản không chú ý phía trên. Làm sao bây giờ? Không có dây thừng ngươi có lên được không? Không lên được, hay là chúng ta gọi người đi? Nàng điên rồi à? Nếu gọi người đến, chuyện của chúng ta sẽ bị bại lộ mất. Thừa tướng chắc chắn sẽ tiện chúng ta đi đăng xuất luôn. Ngày hôm sau, tin tức Liễu Di Nương mất tích lan truyền khắp tướng phủ. Cùng mất tích còn có tên đầu bếp Đồ Tam của Văn Hương viện. Đám hạ nhân dần dần hóng hớt. Liễu Di Nương đã bỏ trốn cùng Đồ Tam rồi, còn việc bà ta mang thai đương nhiên cũng là giả mạo. Dẫu sao lão già cũng hết xí quách rồi, làm sao bà ta có thể mang thai được chứ? Hỗn xược, lão già xin bớt giận. Gia buộc đều sợ hãi quỳ rạp dưới đất. Diệp Liêu trai thở hồng hộc hồi lâu mới gằn từng chữ ra lệnh, chuyện Liễu Di Nương mất tích không được truyền ra ngoài. Còn về tên đầu bếp kia, phái người dán cáo thị chân dung khắp nơi trong kinh thành, cứ nói là hắn đã lấy trộm vật phẩm quan trọng của tướng phủ, nhất định phải bắt bằng được quy án. Rõ, rất nhanh, chân dung của tên tội phạm bị truy nã Đồ Tam đã dán đầy kinh thành. Tướng phủ nhất thời gà bay chó nhảy. Diệp Tương Tương 2 ngày nay cũng không tài nào ngủ được, trong lòng hoảng loạn đến chết đi được. Là Diệp Phiêu Linh, tỷ ta đang trả thù. Liễu Di Nương chẳng lẽ đã bị Diệp Phiêu Linh xử lý rồi, giấu ở một nơi nào đó? 89 phần 10 là giấu ở Văn Hương viện. Suy đoán này khiến Diệp Tương Tương vô cùng sợ hãi.
Đêm khuya, Diệp Tương Tương thực sự không ngủ được, bèn đi về phía Văn Hương Viện. Đi qua từng dãy nhà, đi qua từng cái sân viện. Có ai không? Có ai ở đó không? Dưới lòng đất bỗng nhiên truyền ra tiếng gọi của một người đàn bà. Diệp Tương Tương kinh hãi quay người định chạy. Người đâu? Mau đến cứu người với. Diệp Tương Tương không nén nổi bước chân dừng lại. Đây rõ ràng là giọng của Liễu Di Nương. Diệp Tương Tương sợ đến mức da đầu tê dại, nhưng vẫn lấy hết can đảm. Từng bước lần mò theo nơi phát ra âm thanh, cuối cùng đi tới bên cạnh cái giếng cạn. Cúi đầu nhìn xuống, liền thấy được Liễu Di Nương và Đồ Tam. Các người, nhị tiểu thư mau cứu chúng ta lên. Các người, sao các người lại ở đây? Chúng ta bị người ta hại. Con mau đi tìm một sợi dây thừng tới kéo chúng ta lên đi. Dì thật sự đã cùng với tên đầu bếp này. Không được, con phải đi báo với cha. Diệp Tương Tương nói xong liền quay người muốn chạy. Đứng lại, nếu con mà tìm lão già tới thì ta sẽ nói hết chuyện con cùng ta mưu hại đại tiểu thư ra cho ông ấy biết, để xem ông ấy sẽ xử lý con thế nào. Diệp Tương Tương bị đe dọa trúng tim đen, nhất thời không biết phải làm sao. Mưu hại đích tỷ là trọng tội. Nếu con không muốn người khác biết thì mau tìm một sợi dây thừng kéo ta lên đây. Diệp Tương Tương còn đang do dự. Nhị tiểu thư, chúng ta thực chất là châu chấu buộc cùng một sợi dây, thì nên giữ bí mật cho nhau mới đúng. Liễu Di Nương đổi sang giọng điệu ôn hòa nói. Hôm nay con cứu ta, cả đời này ta sẽ cảm kích con. Sau này chuyện của con ta nhất định sẽ hết lòng giúp đỡ. Vừa đe dọa vừa dụ dỗ, Diệp Tương Tương do dự hồi lâu, tìm được sợi dây thừng thả xuống dưới. Nhìn bọn họ trèo lên rồi, Diệp Tương Tương không nhịn được hỏi. Di định giải thích thế nào với cha đây? Mọi người đều nghĩ hai người đã bỏ trốn cùng nhau rồi. Nhị tiểu thư, chuyện này còn phải làm phiền con. Con đi nói với lão gia, bịa ra một lý do. Cứ nói là 2 ngày qua, thực ra là bọn ta được con giấu đi. Như vậy sao được? Diệp Tương Tương lùi lại một bước. Dì bảo con đi lừa gạt cha. Con không có lá gan đó đâu. Cha cũng sẽ không tin đâu. Con không sợ ta đem chuyện con hãm hại đại tiểu thư nói ra ngoài sao? Diệp Tương Tương thấy bà ta lại đem chuyện đó ra đe dọa, cũng hơi cuống lên. Chuyện đó dì mới là chủ mưu. Nếu dì nhất quyết nói ra, chính dì cũng sẽ bị trừng phạt thôi. Nhị tiểu thư, giúp người thì giúp cho chót. Con chỉ có thể cứu dì lên thôi. Việc khác thực sự không giúp nổi đâu. Dì tự nghĩ cách đi. Diệp Tương Tương liên tục lắc đầu, sợ thời gian lâu sẽ bị người khác phát hiện nên quay người đi ra phía ngoài. Con đứng lại đó, việc hôm nay con không giúp cũng phải giúp thôi. Diệp Tương Tương có rúm lại một chút, quay đầu lại bất an hỏi. Dì có ý gì đây? Liễu Di Nương cười lạnh, nói nhỏ vài câu dặn dò Đồ Tam. Đồ Tam nghe lời đó có chút kinh ngạc. Nàng chắc chắn chỉ có làm vậy tiểu thư mới chịu nghe lời chúng ta chứ. Được thôi, dù sao làm vậy ta cũng không thiệt thòi gì. Nói rồi liền tiến về phía Diệp Tương Tương. Ngươi muốn làm gì? Đồ Tam lôi vào một gian phòng cách đó không xa. Phong Huyền đen tối che đậy mọi xấu xa và tội ác. Lần này cô có thể giúp chúng ta rồi chứ? Nếu cô không giúp ta sẽ đem chuyện tối nay nói ra ngoài, để cho tất cả mọi người đều biết. Ha, đến lúc đó cả kinh thành này sẽ không ai thèm cưới cô đâu. Mọi người đều sẽ cười nhạo cô. Diệp Tương Tương run rẩy một hồi. Lời đe dọa này đối với cô ta quả thực là chí mạng. Trong nháy mắt, cô ta lại phát hiện bản thân ngay cả dũng khí tự đăng xuất cũng không có. Diệp Tương Tương nức nở, nước mắt lại trào ra lần nữa. Cái đồ ngu chỉ biết khóc, đáng đời bị lợi dụng. Liễu Di Nương dịu giọng nói. Thật ra cô không cần quá đau lòng, chỉ cần cô giúp chúng ta vượt qua kiếp nạn này. Ta bảo đảm chuyện tối nay tuyệt đối không ai hay biết. Hơn nữa ta còn biết một loại bí thuật, có thể giúp cô khôi phục thân xác như lúc còn nguyên vẹn. Cho dù cô gả vào cung cũng không bị phát hiện đâu. Diệp Tương Tương im lặng hồi lâu mới lý nhí hỏi. Thật không ạ? Dĩ nhiên là thật rồi. Đến lúc đó cô vẫn là nhị tiểu thư tướng phủ vẻ vang. Nhị tiểu thư nhìn xem cô trông khả ái động lòng người thế này, còn sợ không có tiền đồ tốt sao? Gia Bộc vội vàng hướng Diệp Liêu trai bẩm báo lão gia. Đã tìm thấy Liễu Di Nương rồi ạ. Ở chỗ của nhị tiểu thư. Cái gì? Trước đó có Di Nương nói năng bậy bạ. Nhị tiểu thư sau khi biết chuyện cũng luôn lo lắng. Cách đây không lâu nghe nói đã bế quan 3 ngày, để cầu phúc cho lão gia và tiểu thiếu gia chưa chào đời. Nhưng pháp môn này cần tiến hành bí mật. Một khi để lộ phong thanh sẽ công cốc ngay. Nhị tiểu thư lúc này mới giấu giếm tất cả mọi người, lén lút đưa Di Nương đến thư các của mình. Còn có cả Đồ Tam nữa, cũng là được nhị tiểu thư đón qua để nấu cơm cho Di Nương. Đến sáng nay khi làm phép xong mới thông báo cho mọi người. Diệp Liêu trai nghe xong, nửa tin nửa ngờ, lập tức đi thẳng tới thư các.
Cha, Liễu Di Nương mấy ngày qua đều ở đây ạ? Diệp Tương Tương gật đầu. Lão Liễu, vậy tại sao con không nói cho ta biết? Con có biết tướng phủ đã gây ra trò cười lớn thế nào không? Diệp Tương Tương vội vàng quỳ xuống đất khóc nói. Di Nương là vì cầu phúc cho cha, cho nên mới phải giấu cha. Nếu không sẽ không còn linh nghiệm nữa. Lão già bớt giận. Nhị tiểu thư làm tất cả chuyện này đều là vì lão già mà. Diệp Liêu trai nhìn họ, nhất thời vừa giận vừa mừng. Sau này không được tự ý hành động nữa. Con đi đóng cửa hối lỗi cho ta. Còn bà nữa, về phòng mà dưỡng thai cho tốt. Đừng có phí tâm vào mấy chuyện này nữa. Vụ án Liễu Di Nương mất tích bí ẩn cứ thế kết thúc. Đạo sĩ Đồ Tam tưởng đã êm xuôi, định bụng ra ngoài như bình thường. Kết quả vừa ra khỏi tướng phủ liền bị truy bắt. Hắn bị sai nha tống thẳng vào đại lao. Nha phủ bắt được Đồ Tam, vội vàng đến chỗ Diệp Liêu trai lĩnh thưởng, hỏi xem muốn xử lý tên đạo tặc này thế nào. Cứ theo luật mà làm. Diệp Liêu trai tâm trạng nặng nề, suy nghĩ một hồi, gọi Biển Thái Y đến trần trị cho Liễu Di Nương một lần nữa. Biển Thái Y tỉ mỉ bắt mạch xong rồi đưa ra kết luận. Thai khí của Di Nương đang ổn định và phát triển tốt. Ổn định và phát triển tốt. 4 chữ này khiến Diệp Liêu trai như uống thuốc an thần. Ông nói với Liễu Di Nương, tên đầu bếp trong viện bà tay chân không sạch sẽ, đã bị ta đuổi đi rồi. Ta đã phái người về quê bà, tìm một đầu bếp khác để nấu cơm cho bà. Đa tạ lão gia. Sau khi Diệp Liêu trai đi khỏi, ánh mắt bà ta lập tức trở nên oán độc. Phương pháp giả mang thai chỉ có thể thay đổi mạch tượng bên ngoài, hơn nữa chỉ có thể duy trì đến trước khi đợt khôi thủy tiếp theo tới. Không bao lâu nữa ta sẽ bị lộ tẩy. Không được, tuyệt đối không thể ngồi chờ chết như thế này. Tại Lạc Anh Uyển, Diệp Phiêu Linh nghe xong có chút kinh ngạc. Thật không ngờ nha, Liễu Di Nương lại có thể được Diệp Tương Tương cứu. Phúc Âm nói sau khi nhị tiểu thư bị lão gia khiển trách thì đã lăn ra ốm rồi, sốt cao không dứt. Cái cô Diệp Tương Tương này liều mạng vì Liễu Di Nương như vậy, chắc hẳn là có điểm yếu gì rơi vào tay đối phương rồi. Đúng rồi, lão gia tối nay sẽ đến dùng cơm cùng đại tiểu thư để bàn bạc chuyện nhập học ở Thiên Vấn Tông. Thiên Vấn Tông tương đương với trường học quý tộc của Đại Lê Quốc. Lão gia từng tiên mạch của người sắp khôi phục, chắc chắn đặt kỳ vọng rất lớn vào người, mong sau này người có thể trong các kỳ tỷ thí mà đạt được hạng đầu. Ngày xưa cha có đạt hạng đầu ở Thiên Vấn Tông không? Lão gia xuất thân bần hàn, năm đó còn chẳng có cơ hội vào Thiên Vấn Tông nữa kìa. Nhưng cho dù có vào được, với thiên tư võ học của lão gia, Phúc Âm suy nghĩ một chút, khẳng định chắc nịch, ước chừng có thể đứng đầu từ dưới đếm lên. Diệp Liêu trai rốt cuộc cũng chỉ là một quan văn, loại có chỉ số tu luyện bằng không đó. Tối đó Diệp Liêu trai hớn hở đi tới. Linh Nhi, ngày Thiên Vấn Tông chiêu sinh sắp tới rồi, con với Tương Tương cũng đủ tuổi rồi, chỗ nhập học ta đã sắp xếp xong xuôi. Đến lúc đó con cùng nó đi báo danh nhé. Vâng ạ, mặc dù chẳng muốn đi học tí nào, nhưng cũng không có lý do gì để từ chối. Nghe nói đại điển bái sư lần này, Nhiếp Chính Vương cũng sẽ đích thân tới. Trong đại điển bái sư có tổ chức tranh tài, là cuộc tỷ thí của các đệ tử ưu tú, con nhất định phải tích cực tham gia, thể hiện cho thật tốt, cố gắng để lại ấn tượng đẹp cho Nhiếp Chính Vương. Diệp Phiêu Linh chớp chớp mắt. Vậy là ngày nhập học đó, Đế Tu Lan cũng sẽ tới sao? Lần trước ấn tượng mình để lại cho Đế Tu Lan chắc là khá tốt đấy nhỉ. Suýt chút nữa là đem mình đi cho rồng ăn rồi. Con là người có tiên mạch, ngay cả hoàng thất cũng phải nhìn con bằng con mắt khác. Nếu con có thể trong các kỳ tỷ thí rèn luyện ở Thiên Vấn Tông mà đạt được thành tích tốt, thì chắc chắn tiền đồ vô lượng. Còn nữa, lần này cùng nhập học với con có một người có tiên mạch khác, chính là con gái nhà Hoa tướng quân. Ta với Hoa tướng quân vốn không hòa thuận, hắn lại luôn lấy đứa con gái đó làm niềm tự hào, cho nên con phải nỗ lực gấp bội, tuyệt đối không được thua nó. Diệp Phiêu Linh tai trái lọt tai phải, thỉnh thoảng gật đầu đồng ý. Mẹ mơ, được thôi. Được rồi, con biết rồi ạ. Cùng lúc đó, trong nhà bếp Liễu Di Nương lén lút lẻn vào. Bà ta biết hôm nay lão gia đến phòng đại tiểu thư dùng cơm, chỉ cần nhân cơ hội này xử lý cả hai người bọn họ, ta sẽ không còn phải sợ hãi điều gì nữa. Thức ăn gửi đến Lạc Anh Uyển đều đã làm xong, chỉ còn thiếu món canh cuối cùng. Liễu Di Nương đi tới bên lò nói, món canh này ngửi thơm quá đi.
Ta có thể múc một bát không? Mọi người đều biết bà ta đang mang thai, tự nhiên không dám từ chối yêu cầu này. Liễu Di Nương cầm lấy muỗng canh, trong nồi chậm rãi khuấy 2 cái. Trong quá trình đó, lớp bột phần giấu trong móng tay đã lặng lẽ rơi xuống. Tại Lạc Anh Uyển, Diệp Liêu Trai thể hiện phẩm chất của một người cha hiền. Đích thân múc cho Diệp Phiêu Linh một bát canh, nói: Linh Nhi, cha đã nói với con nhiều thế rồi, con đừng để cha phải thất vọng đấy. Diệp Phiêu Linh thực ra không thích uống canh, nhưng là do ông bố Hờ đích thân múc, cô vẫn cầm lấy thìa nhỏ, định bụng uống một ngụm xã giao. Cánh môi vừa chạm vào nước canh, canh này có độc. Võ công hệ thống ban thưởng khiến cô có ngũ quan nhạy bén vượt xa người thường. Diệp Phiêu Linh bỗng nhiên ngẩng đầu, chỉ thấy Diệp thừa tướng đối diện đã uống một ngụm rồi. Diệp Phiêu Linh nhảy dựng lên và cho một phát bạt tai, Diệp Liêu Trai bị đánh đến lệch cả mặt sang một bên, nước canh trong miệng toàn bộ đều phun sạch ra ngoài. Ông quay đầu nhìn Diệp Phiêu Linh, bất ức định chất vấn: Canh có độc? Có độc, cha để con giúp cha rửa ruột. Nói xong, vừa lấy ấm trà trên bàn nhét luôn vào miệng. Diệp Liêu Trai bắt đầu rót nước ừng ực vào bụng ông ta. Diệp Phiêu Linh canh đúng thời cơ, vỗ một chưởng vào bụng ông ta. Phụt, Diệp Liêu Trai nằm bò dưới đất nôn thốc nôn tháo, cả người đều run lẩy bẩy. Nôn một hồi, nôn sạch chưa hả? Còn nữa không? Hình như vẫn còn. Diệp Phiêu Linh không chút do dự tiến lên, túm lấy cổ áo Diệp Liêu Trai, 2 tay lại bồi thêm một cú móc hàm cực mạnh. Diệp Liêu Trai lại bị đánh ngã nhào ra đất. Lại là một trận nôn mửa. Diệp Phiêu Linh nhìn ông ta hỏi: Lần này nôn hết sạch chưa? Diệp Liêu Trai nước mắt nước mũi giản giụa, run rẩy gật đầu: Vậy thì tốt. Trong canh này có kịch độc, nếu không kịp thời gây nôn thì bay màu rồi. Nói xong lại vội vàng phân phó gia bộc bên cạnh: Mau đỡ cha về nghỉ ngơi cho khỏe, đi tìm Lang Trung đến xem còn dư độc chưa thanh hết không. Đám gia bộc bên cạnh đã đứng hình mất 5 giây, nhất thời chưa kịp phản ứng lại, cố gắng sắp xếp lại tư duy, là lão gia bị trúng độc, sau đó bị đại tiểu thư cho ăn một trận đòn như tử, đánh cho đến mức nôn sạch ra, còn ngây ra đấy làm gì? Mau lên, mọi người vội vàng đỡ Diệp Liêu Trai dậy. Sắc mặt Diệp Liêu Trai đã khó coi đến cực điểm, ánh mắt rời trên liễn canh, xem ra kẻ hạ độc này muốn nhất tiễn song điêu đây. Rất nhanh kinh thành đã lan truyền tin tức, tướng phủ lại xảy ra chuyện lớn rồi. Diệp thừa tướng vì nôn kịp thời nên không có gì đáng ngại, mà Liễu Di Nương đang mang thai, lại vì vô tình uống một bát canh độc mà không may sảy thai. Diệp Phiêu Linh nghe xong lập tức hiểu, ngay ra là chuyện gì. Cao tay nha, hành động này của Liễu Di Nương vừa có thể thoát khỏi nghi ngờ, lại có thể nhân thế mà bỏ đi được con không hề tồn tại. Đúng là một vốn 4 lời. Diệp Phiêu Linh thầm cảm thán, luận về tâm kế và sự tàn độc, Liễu Di Nương này cũng coi như cao thủ trạch đấu rồi. Nếu không phải do Viên Chân Ngôn đàn lúc trước, bà ta có lẽ thực sự có thể lên làm chính thất phu nhân. Diệp Liêu Trai thì vô cùng tức giận, đến tất cả hạ nhân trong bếp ngày hôm đó đều tống vào hình bộ, đại lao thẩm vấn từng người một, lại đặc biệt chạy đến Văn Hương viện mắng cho Liễu Di Nương một trận tơi bời, trách bà ta không chăm sóc thai nhi cho tốt. Sau khi Diệp Liêu Trai chửi bới bỏ đi, Liễu Di Nương thất thần ngồi bệt dưới đất. Lần này bà ta dường như lại một lần nữa thoát chết trong gang tấc, nhưng bà ta biết những gì mình làm chỉ có thể giấu giếm được nhất thời. Diệp Liêu Trai vốn dĩ đã không định giữ bà ta lại, đợi đến khi ông ta bình tĩnh lại, chỉ cần nảy sinh một chút nghi ngờ với bà ta thôi, cũng sẽ lập tức khiến bà ta chết không có chỗ chôn. Để giữ mạng, ta không thể tiếp tục ở lại Diệp phủ nữa. Đêm đó Liễu Di Nương gọi Diệp Tương Tương đến. Diệp Tương Tương đã tiểu tụy đi rất nhiều, sợ hãi nói: Ba tin ta có việc gì không? Trong vòng 1 ngày, ta muốn 10 vạn lượng ngân phiếu. 10 vạn lượng, ba lại muốn làm gì nữa? Chuyện này cô đừng có quản. Ta biết rồi, độc đó là do bà hạ, bởi vì bà căn bản không hề mang thai. Bà sợ sự việc bại lộ nên muốn lấy tiền cáo chạy xa bay. Thì đã sao nào? Vậy còn Diệp Thiên Bảo thì sao? Nó là con ruột của bà mà. Bà không quản nó nữa sao? Thiên Bảo là cốt nhục của ta, ta dĩ nhiên là không nỡ xa nó, nhưng là mẹ như ta, lúc này đã không thể làm gì cho nó được nữa rồi. Nếu ta không đi, sớm muộn gì cũng bị lão gia xử lý, đến lúc đó nó cũng vẫn là mất mẹ thôi. Ta đã đem nó giao cho vị di nương khác nuôi nấng rồi. Dù sao nó cũng là đinh nam duy nhất của Diệp phủ. Sau khi ta đi, lão gia dù có hận ta đến đâu cũng sẽ không để nó thiếu ăn thiếu mặc đâu. Bà đúng là quá độc ác rồi. Bà hạ độc phu quân, đến cả con ruột cũng có thể bỏ rơi. Bớt nói nhảm đi, làm theo ta nói. Mau đi chuẩn bị tiền đi. Ta không có nhiều tiền như thế, không có thì đừng trách ta đem chuyện cố mất tiết hạnh. Nói tẹt ra ngoài nhé. Đồ Tam đã bị tống vào đại lao rồi. Đến lúc đó mọi người đều sẽ biết cô bị một tên tù nhân. Diệp Tương Tương run rẩy, lời của Liễu Di Nương giống như roi vọt, quất thẳng vào người cô ta, sắc mặt cô ta trắng bệch. Liễu Di Nương lấy ra một lọ sứ nhỏ, nói: ở đây ta có một lọ mật đan, uống vào có thể khiến thân thể khôi phục như thuở ban đầu.
Tối mai giờ này cô mang 10 vạn lượng ngân phiếu đến đây. Ta sẽ đưa lọ mật đan này cho cô. Chẳng lẽ cô không muốn khôi phục thân phận xử nữ sao? Ta dĩ nhiên là muốn. Nhưng bà bảo ta đi đâu tìm cho bà 10 vạn lượng bây giờ? Đó là việc của cô. Bất kể cô dùng cách gì. Diệp Tương Tương đã bị dồn vào đường cùng. Cô ta cắn chặt môi, cơ thể vì phẫn nộ và sợ hãi mà không ngừng run cầm cập. Đừng có đứng ngay ra đó nữa. Mau về gom tiền đi. Diệp Tương Tương mắt đỏ hoe, đứng ngay người một lúc, bỗng nhiên mạnh bạo đưa tay ra. Bà đưa thuốc cho ta trước đã. Liễu Di Nương không kịp đề phòng, lọ sứ đã bị Diệp Tương Tương cướp mất. Cô dám phản kháng sao? Liễu Di Nương lập tức xông lên cướp lại. Hai người giằng co xô đẩy. Diệp Tương Tương dùng sức đẩy một cái, Liễu Di Nương loạng choạng ngã nhào về phía sau. Một lát sau, rầm, dưới đáy giếng phát ra một tiếng động trầm đục đau đớn. Diệp Tương Tương thất thần ngồi bệt xuống đất, vừa run rẩy vừa rơi lệ. Một giọng nói bỗng vang lên, cô ngồi đây không đi. Là muốn đợi bị người ta phát hiện sao? Diệp Tương Tương giật bắn mình, mạnh dạn quay đầu lại liền thấy Diệp Phiêu Linh đang đi tới. Diệp Tương Tương sợ hãi hỏi, tỷ tỷ đều nhìn thấy hết rồi sao? Diệp Phiêu Linh không trả lời. Diệp Tương Tương hoảng hốt, tỷ chắc chắn là nhìn thấy hết rồi. Tỷ định đi mách cha sao? Dĩ nhiên là không rồi. Chuyện hại người không lợi mình sao ta phải làm chứ? Thiên Vấn Tông sắp khai giảng rồi. Loại tin tức trong nhà này truyền ra ngoài, đối với ta và cô đều chẳng có ích gì, còn dễ bị đồng môn khinh bỉ và cười nhạo nữa. Ta phải làm sao bây giờ? Lúc trước là cô cứu bà ta lên, bây giờ cô lại đưa bà ta về chỗ cũ, coi như là có đầu có đuôi. Làm tốt lắm. Nhân lúc không ai phát hiện, mau đi thôi. Nói xong cô liền quay lưng bỏ đi. Ngày hôm sau ra bộc bẩm báo với Diệp Liêu Trai. Liễu Di Nương lại mất tích rồi. Diệp Liêu Trai tức đến đau cả đầu. Hôm qua đáng lẽ nên dìm bà ta xuống ao cho xong, để khỏi suốt ngày bày trò mất tích. Đi hỏi nhị tiểu thư xem lần này có phải bà ta lại ở trong thư các không. Còn nữa, tìm sát toàn bộ những chỗ khác trong Diệp phủ cho ta. Sau một hồi rà soát, Liễu Di Nương không có trong viện của nhị tiểu thư. Diệp Liêu Trai nghe vậy trầm ngâm một lát, phân phó nói, thông báo cho toàn phủ. Cứ nói Liễu Di Nương vì không giữ được thai nhi, tự trách bản thân nên đã nhảy giếng tự đăng xuất rồi. Lão gia, vậy nếu sau này lại tìm thấy bà ta thì sao? Thì ném bà ta xuống giếng, giúp bà ta hoàn thành tâm nguyện. Thực sự rất thích những ngày tháng bình yên thế này. Nếu cứ thế này mãi thì tốt biết mấy. Phinh, ký chủ thân mến, ngươi còn nhớ áo choàng tắm của Nhất Chính Vương không? Đừng có gấp, ta chỉ đang đợi thời cơ thôi. Dù sao độ khó của nhiệm vụ này cũng hơi bị cao. Thật ra cũng không khó đến thế đâu ạ. Ký chủ phải có lòng tin chứ. Đại điển nhập học của Thiên Vấn Tông thì Nhất Chính Vương sẽ đến đó. Nếu ngài ấy mặc áo choàng tắm mà đến, ký chủ, ngươi sẽ có cơ hội rất lớn đấy. Cặp, ngươi nói nghe cũng có lý đấy nhỉ. Ta thực sự muốn táng cho ngươi một phát bay màu luôn quá. Ký chủ lấy được áo choàng tắm của Nhất Chính Vương, sẽ có điều bất ngờ ngoài mong đợi đấy. Câu này nghe còn đáng tin. Yên tâm đi, vì phần thưởng, ta sẽ nỗ lực. Đại điển nhập học, Nhất Chính Vương mặc dù sẽ không mặc áo choàng tắm tới, nhưng ta vẫn sẽ tìm cơ hội tiếp cận hắn, bàn bạc với hắn một chút chuyện tắm rửa. Ngày khai học, Diệp Phiêu Linh cầm danh thiếp bái sư, lên xe ngựa hướng về phía Thiên Vấn Tông. Xuống xe ngựa, trên khoảng đất trống ngoài cổng tông môn đã tụ tập không ít tân sinh sắp nhập học. Các công tử tiểu thư trẻ tuổi đều tụ tập thành nhóm 3 nhóm 5. Diệp Tương Tương cũng ở trong đó, đứng cùng hai vị tiểu thư nhà quan quen thuộc khác. Chỉ có một bóng người đứng xa đám đông, một thân một mình. Có người nhỏ giọng bàn tán, đó chính là Hoa Vô Hoàng, quận chúa khác họ duy nhất của Đại Lê, người có tiên mạch bẩm sinh, một trong 3 thiên tài của Hoàng thành. Diệp Phiêu Linh nhớ ra rồi, đợt nhập học lần này còn có một người có tiên mạch khác, chính là con gái nhà Hoa tướng quân. Mọi người đều nói Hoa Vô Hoàng là đệ nhất mỹ nhân Đại Lê. Diệp Phiêu Linh nhìn về phía hắn, cũng lập tức bị làm cho kinh diễm. Vẻ đẹp của Hoa Vô Hoàng có một loại bá khí như phượng hoàng tung cánh. Lần đầu gặp mặt, cô lại có thiện cảm rất tốt với Hoa Vô Hoàng. Suy nghĩ một lát, Diệp Phiêu Linh sải bước đi tới bên cạnh Hoa Vô Hoàng, kéo tay áo hắn. Chào chị em nhé. Hoa Vô Hoàng hơi khựng lại, ánh mắt lạnh lùng rơi trên mặt cô. Cô là Diệp Phiêu Linh. Kết bạn đi. Hoa Vô Hoàng nhìn cô một hồi, đôi môi đỏ mấp máy, gương mặt không chút cảm xúc. Ta không cần bạn bè, sau này sẽ cần thôi. Diệp Phiêu Linh chỉ vào đám đông không xa nói. Chị nhìn những công tử tiểu thư này xem, sau khi nhập học, họ sẽ nhanh chóng chia thành các phe phái khác nhau, rồi sau bị đầu đá lẫn nhau. Trong môi trường thế này, đơn độc một mình là rất bất lợi đấy. Chị cần có một người bạn. Ta cũng cần. Hoa Vô Hoàng nghe xong liền cười lạnh một tiếng. Muốn kết bạn cô có thể đi tìm người khác. Việc gì phải tìm ta? Bởi vì chị họ Hoa.
Ta họ Diệp, chúng ta chính là chị em tốt trời sinh mà. Ồ được rồi, không nói chuyện này nữa. Đi cùng ta tới nhà vệ sinh một chuyến đã. Tình bạn của con gái mà, có thể bắt đầu từ việc cùng nhau đi vệ sinh đấy. Cũng chính là đi nhà xí đó. Sau này ở Thiên Vấn Tông, lúc nào ta muốn đi vệ sinh thì chị đi cùng ta. Chị đi thì ta cũng đi cùng chị. Hai ta đi cùng nhau. Diệp Phiêu Linh nói xong, trực tiếp kéo hắn đi về phía nhà vệ sinh. Đến lối vào con đường nhỏ trong rừng trúc, Hoa Vô Hoàng liền dừng bước. Cô đi đi, ta ở đây đợi cô. Thế sao được? Chị là chị em tốt của ta mà. Ta đi vệ sinh, sao chị có thể đứng đợi ở nơi xa thế này được chứ? Chị phải vào trong cơ. Diệp Phiêu Linh kéo Hoa Vô Hoàng định lôi vào nhà vệ sinh nữ. Không được, Hoa Vô Hoàng kiên quyết không theo. Hắn không thoải mái quay mặt đi. Trên mặt lướt qua một tia bối rối tế nhị. Cô tự mình vào đi. Chị căng thẳng cái gì chứ? Cũng đâu phải chưa từng đi nhà vệ sinh nữ. Hoa Vô Hoàng nheo mắt nhìn cô, đáy mắt xẹt qua một tia sắc lạnh. Cô nói cái gì? Diệp Phiêu Linh nhìn hắn hồi lâu, lúc này mới mở miệng nói từng chữ một. Chị em à. Chị không phải là đàn ông đấy chứ? Ánh mắt Hoa Vô Hoàng chợt trầm xuống. Diệp Phiêu Linh bỗng nhiên đưa tay ra, nhanh chóng chạm nhẹ vào trước ngực đối phương một cái. Ngay lập tức, sắc mặt thay đổi. Ngực là đồ giả. Chị của nhiên là đàn ông. Hoa Vô Hoàng cử động một chút, hỏi ngược lại, sao nào? Con gái thì không thể độn cao lên một chút sao? Có thể độn, nhưng không đến mức như chị đâu. Cách một lớp bông mà vẫn sờ thấy cơ ngực cuồn cuộn. Sắc mặt Hoa Vô Hoàng thoáng hiện lên vẻ phiền muộn. Một lát sau lại cười như chút được gánh nặng. Đúng vậy, ta đúng là nam giới. Vậy tại sao ngươi lại? Hoa Ngô Hoàng thở dài một tiếng. Lúc ta vừa chào đời, cha ta lâm vào cảnh tính mạng ngàn cân treo sợi tóc. Mẹ ta vì muốn dỗ ông ấy vui lòng mới bày ra hạ sách này. Không ngờ sau đó ta lại nhanh chóng được phong làm quận chúa. Cộng thêm việc tim của cha ta có vết thương cũ, không thể chịu được kích động, nên ta chỉ đành nam cải nữ trang cho đến tận bây giờ. Diệp Phiêu Linh gật đầu, có thể thấu hiểu được mối quan hệ lợi hại trong chuyện này. Hoa Ngô Hoàng ngưng thần nhìn nàng, bỗng nhiên nhèo mắt cười lạnh. Làm sao đây? Bí mật của ta đã bị ngươi biết rồi. Ta hứa sẽ giữ kín bí mật cho ngươi. Cái đó, ta sắp nhịn không nổi nữa rồi. Đi vệ sinh trước đã rồi nói tiếp. Nàng chạy vèo một cái vào nhà vệ sinh nữ. Hoa Ngô Hoàng vẫn đứng ngoài rừng trúc đợi nàng. Diệp Phiêu Linh sau khi gặp lại hắn, nở nụ cười gượng gạo nói lời xin lỗi. Lúc này ta không biết thân phận thật của ngươi, nếu không đã chẳng kéo ngươi đến nhà vệ sinh nữ rồi. Hoa Ngô Hoàng trái lại không mấy bận tâm, chỉ nắm lấy cổ tay nàng cười nói. Tiểu Diệp tử, ta nghĩ kỹ rồi. Chúng ta phải tiếp tục làm hảo hữu. Tại sao chứ? Ngay từ đầu là ngươi chủ động tìm ta. Mọi người đều nhìn thấy cả rồi. Nếu sau khi đi vệ sinh xong mà ngươi không thèm đếm xỉa đến ta nữa, bọn họ khó tránh khỏi sẽ sinh lòng nghi ngờ, bắt đầu hoài nghi về giới tính của ta. Diệp Phiêu Linh suy nghĩ một chút rồi nói, cũng có lý. Vậy sau này trước mặt người ngoài, chúng ta vẫn là hảo tỉ muội. Hai người khoác tay nhau quay trở lại phía ngoài tông môn. Một vài tiểu thư nhà quan không nhịn được mà bắt đầu chế giễu. Đó chẳng phải là phế sai của phủ tướng quân sao? Sao lại đi cùng một chỗ với Hoa Ngô Hoàng thế kia? Hai kẻ đó đều chẳng có ai thèm để ý, nên mới phải tụ lại một chỗ để an ủi nhau thôi. Hoa Ngô Hoàng là đệ nhất mỹ nhân của Đại Lê quốc đó. Diệp tiểu thư chắc chắn là cảm thấy đi gần người ta thì có thể ké chút hào quang chứ gì. Lúc này, một cỗ xe ngựa đột nhiên lao tới. Nó băng băng dừng lại ngay chính diện cổng lớn. Đó là xe của phủ An Quốc Công. An Quốc Công chính là thúc phụ của Hoàng thượng đương triều, quyền thế ngút trời. Những người khác hâm mộ nói, An Quốc Công, thế tử và quận chúa cũng nhập học lần này sao? Đúng là anh chị họ của Hoàng thượng có khác. Thật là uy phong lẫm liệt quá đi. Thế tử của An Quốc Công là Chu Phan, dung mạo phi phàm, tu sáo cũng cực cao. Tuy không có tiên mạch, nhưng luận về võ công thì không hề thua kém Hoa Ngô Hoàng. Nhưng vị quận chúa kia nghe nói từ nhỏ đã thất lạc bên ngoài, cách đây không lâu mới tìm về được, cũng không biết trông như thế nào. Người bước xuống trước là thế tử An Quốc Công Tiêu Thành Hứa. Hắn rất có phong độ xoay người đưa tay ra đỡ muội muội mình. Một lát sau, thiếu nữ mặc váy dài lộng lẫy bám vào cánh tay hắn, cẩn thận từng ly từng tí bước xuống. Toàn thân diện lụa là gấm vóc, trang sức châu báu đầy mình, nhưng sắc mặt lại có chút tiểu tụy, dáng vẻ như vừa trải qua một trận bạo bệnh chưa. Khoảnh khắc nhìn thấy nàng ta, Diệp Phiêu Linh không khỏi kinh ngạc trợn tròn mắt. Vị đích nữ phủ quốc công vừa mới trở về trước mắt này, quận chúa Đại Lê quốc với huyết thống thuần chính, lại chính là con hầu xảo thư từng ở phủ tướng quân. Nàng ta đứng trước xe ngựa, ánh mắt ngạo mạn nhìn lướt qua các vị tiểu thư khác. Cái nhìn đầu tiên nàng ta đã thấy Diệp Tương Tương ở gần đó, bèn bước thẳng về phía Diệp Tương Tương. Xảo thư lại chính là đích nữ của phủ An Quốc Công sao? Diệp Tương Tương, đã lâu không gặp. Diệp Tương Tương sực tỉnh, vội vàng sửa lại xiêm y hành lễ chào hỏi.
Kiến quá An Quốc quận chúa. Nhị tiểu thư thật đúng là không hiểu lễ nghĩa. Chẳng lẽ không biết dân nữ khi gặp quận chúa là phải quỳ xuống khấu bái hay sao? Diệp Tương Tương giật mình, nhìn nụ cười lạnh lùng khắc nghiệt trên mặt Sảo Thư, cùng với đám thị vệ hung thần áp sát phía sau nàng ta. Nàng ta vội vàng run cầm cập mà quỳ xuống, dập đầu nói, dân nữ, kiến quá quận chúa điện hạ. Sảo Thư liếc nhìn nàng ta một cái, khóe môi lộ ra nụ cười đắc ý. Đại tỷ của ngươi đâu? Nghe nói cô ta cũng cùng bái nhập Thiên Vấn Tông lần này. Cô ấy, Diệp Tương Tương hốt hoảng ngẩng đầu nhìn về một hướng. Mọi người tự động giạt ra, lộ ra Diệp Phiêu Linh đang đứng ở đằng xa. Diệp Phiêu Linh đang đứng cạnh Hoa Ngô Hoàng, dáng vẻ khoanh tay xem kịch vô cùng thong dong. Ánh mắt Sảo Thư dừng lại trên người Diệp Phiêu Linh, dưới đáy mắt trào dâng sự hận thù không thể kìm nén. Hôm nay, ta nhất định phải bắt ngươi trả lại tất cả nỗi nhục nhã này gấp trăm lần. Sảo Thư sải bước đi tới. Diệp đại tiểu thư còn nhận ra ta không? Diệp Phiêu Linh quan sát nàng ta, gật đầu nói, ngươi đúng là Sảo Thư thật rồi. Láo xược, ta là đích nữ phủ An Quốc công, An Quốc quận chúa Tiêu Mị. À, thì ra tên hiện tại của ngươi là Tiêu Mị. Cảm giác cũng chẳng cao cấp hơn cái tên Sảo Thư là bao. Tiêu Mị trừng mắt nhìn nàng, cầm hơi hất lên ra lệnh, quỳ xuống. Ngươi nói cái gì? Ta bảo ngươi quỳ xuống. Tại sao chứ? Ta là hoàng thân quốc thích, còn ngươi chỉ là con gái của đại thần. Ngươi quỳ lạy ta là chuyện thiên kinh địa nghĩa, cần gì lý do chứ? Thiên Vấn Tông có quy định, hết thảy đệ tử nhập môn đều là sư huynh đệ sư tỷ muội, không phân biệt hoàng tử hay dân thường, tất cả đều bình đẳng. Nhưng hiện tại chúng ta vẫn chưa bước chân vào cổng Thiên Vấn Tông, vẫn chưa bái sư, nên chưa tính là đệ tử Thiên Vấn Tông. Diệp Phiêu Linh nghe xong, suy nghĩ kỹ càng về lời nàng ta nói, đánh giá rằng mê mơ, nói cũng có lý, hợp lý đấy. Vậy sao ngươi còn không mau quỳ xuống dập đầu với ta? Tại sao? Tiêu Mị nghẹn lời, tức giận nói, bớt giả ngốc ở đây đi. Định lừa ta chắc? Nói xong bèn giơ tay định tát nàng một cái. Tuy nhiên tay nàng ta còn chưa chạm tới Diệp Phiêu Linh, đã bị đối phương tóm chặt lấy cổ tay rồi đẩy ngược trở lại. Tiêu Mị bị hất văng ra ngoài, ngã nhào xuống đất. Đám thị vệ thất kinh. Sắc mặt Tiêu Thành Hứa biến đổi, lập tức tiến lên đỡ lấy nàng ta. Muội không sao chứ? Tiêu Mị vốn đang có thương tích trong người, cú ngã này khiến nàng ta vừa đau vừa sợ, suýt chút nữa thì nôn ra xi dâu. Tiêu Thành Hứa quay ngoắt lại trừng mắt nhìn Diệp Phiêu Linh, giận dữ nói, dám đánh bị thương quận chúa giữa Thanh Thiên Bạch Nhật, ngươi to gan lắm. Cái này gọi là phòng vệ chính đáng. Ngươi không hiểu đâu. Tiêu Mị tựa vào lòng Tiêu Thành Hứa thở hổn hển, ra lệnh đánh cho ta, đánh đến khi nào cô ta quỳ xuống xin tha mới thôi. Đám thị vệ nhận lệnh, lập tức giơ quyền múa trưởng lao về phía Diệp Phiêu Linh. Diệp Phiêu Linh nhón chân một cái, thân hình vọt lên không trung, một cước đá văng tên thị vệ xông lên đầu tiên. Mọi người nhìn thấy cảnh này đều giật mình kinh hãi, Hoa Ngô Hoàng cũng hơi nhướng mày. Tiêu Thành Hứa thấy đám thị vệ tầm thường không phải đối thủ, trong tay lóe lên hào quang, một chưởng đánh về phía Diệp Phiêu Linh. Ánh mắt Diệp Phiêu Linh sắc lạnh, nhưng người né tránh. Võ công của nàng tuy cao nhưng không có linh lực, nếu đối đầu trực diện thì rất khó thắng. Một luồng linh lực khác đột nhiên bắn ra từ bên cạnh, va chạm trực tiếp với Tiêu Thành Hứa. Là Hoa Ngô Hoàng đã ra tay. Tiêu Thành Hứa không kịp đề phòng, loạng choạng lùi lại vài bước. Ngô Hoàng quận chúa, ý ngươi là sao? Hảo tỷ muội bị người ta bắt nạt, sao ta có thể khoanh tay đứng nhìn được chứ? Nói xong bèn giơ tay rút đao, chủ động tấn công Tiêu Thành Hứa. Tiêu Thành Hứa biết rõ thiên tư tu sáu của Hoa Ngô Hoàng, nên không muốn giao thủ với hắn, nhưng thấy đối phương đã ra chiêu, chỉ đành gắng gượng rút vũ khí ra chống đỡ. Diệp Phiêu Linh đứng ngoài nhìn với vẻ ngưỡng mộ. Thì ra đây chính là tu sáu linh lực, xịn sò như thế này ai mà chẳng thích cơ chứ. So sánh ra thì võ công đơn thuần trông có vẻ hơi phèn. Đám thị vệ phủ công tước biết đây là cuộc chiến của các cao thủ, không đến lượt mình xen vào, nên cũng ngẩng cổ đứng xem. Tiêu Mị hét lên, ta bảo các người đi đánh Diệp Phiêu Linh mà, các người đứng ngây ra đó làm cái gì? Lúc này đám thị vệ mới nhớ ra còn có Diệp tiểu thư kia nữa, vội vàng quay người lại, bao vây tấn công Diệp Phiêu Linh. Đột nhiên, một luồng năng lượng mạnh mẽ từ trên trời giáng xuống, phá vỡ cục diện chiến đấu. Không trung truyền đến một tiếng quát đầy uy nghiêm, dừng tay. Tiêu Thành Hứa và Hoa Ngô Hoàng bị chấn động, đồng thời lùi ra phía sau. Tuy chưa phân thắng bại, nhưng Tiêu Thành Hứa rõ ràng đã rơi vào thế hạ phong, nếu đánh tiếp chắc chắn sẽ bại trận. Diệp Phiêu Linh cũng dừng tay. 10 tên thị vệ đã được sắp xếp rõ ràng, tập thể nằm rạp dưới đất, ôm tay ôm chân rên rỉ thảm thiết. Quay đầu nhìn lại, người tới lại là một lão già râu trắng mặc đồ vải thô, bay ra từ phía trên cổng lớn, vẻ mặt đầy tức giận. Đám người tu hành của Thiên Vấn Tông ở bên cạnh lập tức hành lễ, bái kiến trưởng môn. Lão già râu trắng này chính là trưởng môn Thiên Vấn Tông Cổ Lưu Tiên, lúc bái sư lại dàn đánh nhau ngay trước cổng tông môn, còn ra thể thống gì nữa, thật là quá mức càn quấy rồi. Cổ Lưu Tiên đáp xuống đất, ánh mắt quét qua đám tân sinh, vừa bực bội vừa chê bai. Mọi người đều khôn ngoan mà cúi đầu. Cổ Lưu Tiên được coi là đệ nhị cường giả của Đại Lê Quốc, chỉ đứng sau Nhiếp Chính Vương. Cổ Lưu Tiên đảo mắt một vòng, tầm mắt dừng lại trên người Diệp Phiêu Linh.
Xung quanh Diệp Phiêu Linh là những người nằm la liệt nhiều nhất, rõ ràng là MVP của toàn trường. Ngươi, bước ra đây. Diệp Phiêu Linh ngủ rũ cúi đầu, bước lên phía trước. Cổ Lưu Tiên trợn trừng mắt mắng mỏ. Ngươi đã vào Thiên Vấn Tông thì phải biết quy định của Thiên Vấn Tông. Đệ tử trong môn có thể tỉ thí học hỏi, nhưng không được gây sự đánh nhau như lũ lưu manh ngoài chợ. Hôm nay ngươi đã xáo phạm môn quy, đáng bị phạt. Diệp Phiêu Linh biện minh. Nhưng hiện tại chúng ta vẫn chưa bước chân vào cổng Thiên Vấn Tông môn này, cũng chưa bái sư, nên chưa tính là đệ tử Thiên Vấn Tông. Cổ Lưu Tiên nghe xong, suy nghĩ kỹ càng về lời nàng nói, sau đó bảo, của thật có chút lý lẽ. Tiêu Mị nhìn thấy cảnh đó, trong lòng thầm nghĩ lời Diệp Phiêu Linh nói nghe sao mà quen tai thế. Vậy lần này ta sẽ không truy cứu nữa. Nếu sau này người bái nhập tông môn rồi mà còn dám xáo phạm môn quy thì quyết không nương tay. Đã nhớ kỹ chưa? Nhớ kỹ rồi à? Và lại lúc này còn cũng là bất đắc dĩ thôi. Nàng chỉ tay về phía hai anh em nhà họ Tiêu, là bọn họ cậy thế hiếp người, ra tay với con trước. Con buộc lòng mới phải phản kích tự vệ. Tiêu Thành Hứa chắp tay với Cổ Lưu Tiên, giải thích rằng trưởng môn, chuyện hôm nay đúng là không tính là tranh chấp trong nội môn Thiên Vấn Tông. Nguyên nhân là do Diệp tiểu thư vô lễ với sư muội của ta. Nói xong bèn nhìn về phía Diệp Phiêu Linh, trầm giọng nói, Diệp tiểu thư, chuyện này hãy để sau khi về phủ rồi mới định tội vậy. Ngươi chỉ là một dân nữ, lại không chịu hành lễ khẩu bái quận chúa, mạo phạm uy nghiêm của hoàng thất. Ta nhất định phải hỏi Diệp thừa tướng xem hành sáu này nên xử tội gì. Ây, Diệp Phiêu Linh thở dài một tiếng, trong lòng không muốn chuyện nhảm nhí này cứ kéo dài mãi không dứt. Đảo mắt một cái, bỗng nhiên nói, ta không quỳ lại là vì Nhất Chính Vương không cho phép. Cái gì? Tiêu Thành Hứa giật mình. Mọi người nghe thấy ba chữ Nhất Chính Vương cũng đều kinh ngạc trợn tròn mắt. Cách đây không lâu, ta từng được gọi đến cung Sùng Hoa nghỉ ngơi 2 ngày. Ở đó Nhất Chính Vương đại nhân đã bảo ta, nói chân của ta không được tốt lắm, về sau tu hành tuyệt đối không được dùng tư thế quỳ. Dọc hoàng thân quốc thích bình thường cũng không cần quỳ lạy. Nghe thì có vẻ giống như nói dối, nhưng lại chẳng có cách nào kiểm chứng. Mọi người đều biết, Diệp Phiêu Linh mấy ngày trước đúng là đã đến cung Sùng Hoa, còn ở trong đó suốt 2 ngày 2 đêm. Nghe nói Nhất Chính Vương biết nàng có tiên mạch, nên đặc biệt gọi đến để chỉ điểm tu hành. Câu duyên này khiến người khác ghen tị đỏ mắt. Tiêu Thành Hứa nghĩ đến chuyện này cũng có chút chua chát. Ngươi lấy hoàng thất ra đè ta, thì ta lôi đế Tu Lan ra đây, để xem ngươi có phục hay không. Nếu đúng là như vậy, thì thôi bỏ đi. Tiêu Mị thấy vậy thì cuống lên, không cam tâm gọi lớn, ca ca. Tiêu Thành Hứa lắc đầu với nàng ta, ra hiệu cho nàng ta không được làm loạn. Nếu đúng là ý của Nhất Chính Vương, thì ai dám có ý kiến chứ? Cổ Lưu Tiên uy nghiêm nói, nếu hiểu lầm đã được giải tỏa, sau này đều là đệ tử tông môn, phải đồng lòng hỗ trợ lẫn nhau, không được gây chuyện vô cớ nữa. Lại phân phó người tu hành bên cạnh chuẩn bị đại lễ bái sư, đừng để lỡ giờ lành. Các công tử tiểu thư dưới sự sắp xếp của các đệ tử lần lượt cầm danh thiếp nhập môn bước vào cổng lớn, đi tới quảng trường trung tâm của Thiên Vấn Tông. Đại lễ bái sư sẽ được tổ chức tại đó. Diệp Phiêu Linh phóng tầm mắt nhìn quanh, cái sân tập này đúng là khí thế hào hùng. Phía trước là một đài cao, trên đó có 12 chiếc ghế. Trưởng môn Thiên Vấn Tông và Nhất Chính Vương ngồi ở vị trí chính giữa, hai bên ghế lần lượt xếp hàng ra xa, là 10 vị trưởng lão của Thiên Vấn Tông. Diệp Phiêu Linh liếc mắt một cái đã thấy đế Tu Lan. Đám tân sinh khác cũng không nhịn được mà nhìn lên đài cao, muốn chiêm ngưỡng dung mạo tựa thiên nhân của Nhất Chính Vương, nhưng lại khổ nỗi không nhìn rõ ngũ quan. Giờ lành đã đến, các tân đệ tử dưới sự dẫn dắt của đệ tử tông môn xếp hàng chỉnh tề, cùng bái kiến trưởng môn sư tổ và 10 vị trưởng lão. 10 vị trưởng lão này chính là những thầy dạy trong tương lai, sẽ hướng dẫn đệ tử học tập và tu luyện các môn khác nhau. Nhưng hôm nay chỉ có 9 vị trưởng lão tới, vẫn còn một vị trí trống. Nghi thức bái sư kết thúc, tiếp theo chính là phần tranh đoạt đệ tử thủ tọa được mọi người mong chờ nhất. Người tu hành chủ trì đại lễ dõng dạc nói, trước đây việc tỉ thí đệ tử thủ tọa đều là tự nguyện tham gia, theo hình thức đấu đài để tranh chức quán quân. Số người ứng thí không nhiều, vì vậy năm nay quy tắc đã được thay đổi. Vừa nói, trên sân tập đã dựng lên một đạo kết giới, nhốt tất cả đệ tử vào bên trong. Mỗi người các ngươi trong tay đều có một tấm danh thiếp bái sư. Cuộc tỉ thí năm nay chính là tranh đoạt danh thiếp. Sau một nén nhang, ai có nhiều danh thiếp trong tay nhất, người đó chính là đệ tử thủ tọa. Mọi người trong kết giới đều giật mình. Tiêu Thành Hứa ra tay nhanh như chớp, một chưởng vỗ lên người đệ tử bên cạnh. Khi người đó bị thương lùi lại, hắn đã đoạt lấy tấm danh thiếp trong tay người đó. Chớp mắt một cái, trong kết giới đã trở nên hỗn loạn. Những người có tu sáo võ công bắt đầu điên cuồng cướp đoạt danh thiếp của người khác, còn những tiểu thư công tử không có tu sáo thì ôm đầu chạy thục mạng để tránh bị thương. Thậm chí họ còn chủ động nhường danh thiếp ra, sau đó chạy vội ra một bên, tiếp tục làm quần chúng hóng hớt không liên quan đến mình. Diệp Phiêu Linh và Hoa Ngô Hoàng cũng đứng trong góc. Hoa Ngô Hoàng hỏi, tiểu Diệp tử, ngươi có muốn làm đại sư tỷ không? Diệp Phiêu Linh lắc đầu, ta chẳng có hứng thú làm lớp trưởng đâu. Vừa lo nghĩ vừa mệt thân. Hoa Hoa, ngươi có muốn làm đại sư huynh không? Ngươi nói xem. Hoa Ngô Hoàng cười lạnh một tiếng, xé tấm danh thiếp trong tay thành từng mảnh vụn.
Diệp Phiêu Linh hiểu ý gật gật đầu. Trên đài cao, Cổ Lưu Tiên trừng mắt nhìn Diệp Phiêu Linh, phẫn nộ lắc đầu, lúc đánh nhau thì hăng hái lắm. Tới lúc cần ra tay tỉ thí thật sự, thì lại đứng ngoài cuộc. Tân đệ tử bây giờ thật là không ra làm sao cả. Đế Tu La nhàn nhạt, liếc mắt hỏi, trưởng môn đang nói đến con bé mặc đồ trắng kia sao? Cổ Lưu Tiên chỉ tay về phía Diệp Phiêu Linh, bất mãn nói, con bé đó, lúc nãy ở ngoài tông môn một mình nó đánh gục 10 đứa. Giờ bảo nó đánh, nó lại đứng đần ra như khúc gỗ, chẳng nhúc nhích gì cả. Sao lại có loại đệ tử bất hiếu thế này chứ? Lão phu thật sự cứ nhìn thấy nó là thấy bực. Đế Tu Lan mỉm cười nhẹ nhàng, ánh mắt lưu chuyển, thản nhiên nhận xét một câu. Đúng là không để người ta bớt lo mà. Mấy kẻ tranh đoạt lần lượt bại lui, cuối cùng chỉ còn lại 2 người. Trong tay mỗi người cầm một sấp danh thiếp dày cộm. Một người là Tiêu Thành Hứa, người kia là một nam tử mặc áo gấm thắt đai ngọc, vẻ ngoài phong lưu hào hoa, tên là Tây Môn Xuân Thu. Nhà họ Tây Môn là thế gia thương nhân lớn nhất lục địa lưu ly, giàu nứt đố đổ vách. Tây Môn Xuân Thu là đích trưởng tử, từ nhỏ đã có tư chất hơn người, tu sáu ngang ngửa với Tiêu Thành Hứa. Lúc này mọi người đều trợn tròn mắt chú ý đến 2 người này. Họ là những người nổi tiếng nhất trong đám tân sinh, là đối tượng thầm thương trộm nhớ của rất nhiều thiếu nữ. Tiêu Thành Hứa và Tây Môn Xuân Thu ăn ý dừng tay, đếm lại số lượng danh thiếp trong tay 2 người. Thật không ngờ, cả hai đều có 50 danh thiếp của những người khác đều đã bị cướp sạch. Chỉ còn lại đúng 1 tấm. Mê mông, ánh mắt của cả hai đều tập trung vào bàn tay của Diệp Phiêu Linh. Tây Môn Xuân Thu cười nói, Tiêu huynh, ở kia vẫn còn 1 tấm danh thiếp kia. Sao huynh không đi cướp đi? Nếu ta mạo hiểm ra tay, chẳng phải là để huynh ngư ông đắc lợi sao? Thật trùng hợp, ta cũng lo lắng điều đó, đến mức không dám ra tay đây. Kể từ khi tấm danh thiếp cuối cùng kia không thể cướp được, xem ra chỉ có thể để hai ta phân cao thấp thôi. Trong tình cảnh này, ta không muốn liều chết với huynh đâu. Tây Môn Xuân Thu lập tức hiểu ra, nếu mình và Tiêu Thành Hứa đánh đến lưỡng bại câu thương, khó bảo toàn sẽ có kẻ nhảy ra hôi quả, nhân cơ hội cướp sạch danh thiếp đi mất. Vậy phải làm sao đây? Hiện tại số lượng danh thiếp trong tay huynh và ta bằng nhau, tổng cộng phải phân thắng bại chứ. Tiêu Thành Hứa cười lạnh một tiếng, không thèm đếm xỉa đến hắn nữa, tự mình đi đến trước mặt Diệp Phiêu Linh, chắp tay rất mực lịch sự nói, Diệp tiểu thư, lúc nãy ở ngoài cửa là ta đã thất lễ rồi. Chỉ cần cô đưa tấm danh thiếp trong tay cho ta, sau khi ta làm đại sư huynh, đảm bảo sẽ không còn ai dám bắt nạt cô nữa. Đừng nghe lời đường mật của hắn. Diệp tiểu thư đưa danh thiếp cho ta, cô mới không phải hối hận. Ta trước nay là người biết ơn nhất định sẽ báo đáp. Diệp Phiêu Linh nhìn Tiêu Thành Hứa, lại nhìn sang Tây Môn Xuân Thu. 2 người bọn họ để được làm đại sư huynh, đều đến cầu xin kết bạn tốt rồi đây. 2 người các ngươi, ta ai cũng không muốn đắc tội. Hay là như thế này đi, chúng ta dùng phương thức công bằng nhé. Diệp Phiêu Linh thật thà nói, các ngươi cứ nói thẳng đi, có thể cho ta lợi ích gì? Ai cho lợi ích nhiều hơn thì ta sẽ tặng danh thiếp cho người đó. Lợi ích phải thực tế một chút nhé, đừng có bày trò hoa hòa hoa sói. Tây Môn Xuân Thu đúng là rất biết điều, vừa nghe thấy vậy, lập tức sảng khoái nói, ta trả 1 vạn lượng ngân phiếu. Nghe thấy rồi chứ, người ta trả 1 vạn lượng kìa. Còn ngươi, Tiêu Thành Hứa cạn lời, nếu chỉ bàn về tiền bạc, phụ án quốc công căn bản không thể so bì với thế gia Tây Môn được. Tiêu Thành Hứa biết rõ cuộc đấu giá này mình không thắng nổi, bèn cười nói, tiền bạc thì có giá gì, ta có thể tặng cô 1 thanh kim thác đao, đó là cống phẩm từ Tây Vực, dẫu có ngàn vàng cũng khó cầu được. Ta có 1 tòa binh khí các ở phía Đông Thành, các loại đao kiếm thương cung cái gì cũng có, ta sẽ tặng cả tòa binh khí các đó cho cô, cộng thêm 1 vạn lượng ngân phiếu. Diệp Phiêu Linh tán thưởng gật gật đầu, lại nhìn về phía Tiêu Thành Hứa. Tiêu Thành Hứa nghiến răng nói, đao kiếm đều là vật phàm tục, trong phủ quốc công có 1 cây linh chi ngàn năm quý giá, có thể luyện thành đủ loại linh đơn diệu dược. Ta nguyện dùng nó để đổi lấy danh thiếp của cô. Ta có 1 tiệm thuốc ở phía Tây Thành, đủ các loại nhân sâm, linh chi, lộc nhung không thiếu thứ gì. Ta tặng cả tiệm thuốc đó cho cô luôn, cộng thêm 1 tòa binh khí các và 1 vạn lượng ngân phiếu. Tiêu Thành Hứa hoàn toàn bại trận. Vẫn là Tây Môn đại thiếu gia thực tế hơn. Tấm danh thiếp này không thuộc về ngươi thì thuộc về ai nữa? Nói xong, nàng hất tay một cái, ném tấm danh thiếp cho Tây Môn Xuân Thu. Đa tạ Diệp tiểu thư. Sau khi đại lễ kết thúc, ta sẽ mang những thứ đã hứa đến tận nơi. Được, pha thao tác này thắng đậm rồi. Trong lúc nói chuyện, nén nhang đã cháy hết, kết giới tan biến. Tây Môn Xuân Thu vẫn ngực ngẩng cao đầu đi đến trước mặt người tu hành, giao ra 101 tấm danh thiếp. Người tu hành kiểm tra một hồi, sau đó dõng dạc tuyên bố người chiến thắng trong cuộc thử thách này, Tây Môn Xuân Thu. Kể từ hôm nay, Tây Môn Xuân Thu là đại đệ tử của Thiên Vấn Tông. Mong các đệ tử hãy lấy đại sư huynh làm gương mà chăm chỉ tu luyện, không được lười biếng dù chỉ 1 ngày. Sau khi dứt lời, Cổ Lưu Tiên theo lệ thường từ trên đài bước xuống, đích thân mang tín vật đề cử đại đệ tử giao cho Tây Môn Xuân Thu.
Tạ ơn sư tổ, đệ tử sau này chắc chắn sẽ làm gương cho mọi người, dẫn dắt các sư đệ sư muội khổ luyện tinh tiến. Tiêu Thành Hứa nhìn thấy cảnh này, sắc mặt đen như nhọ nồi. Tiêu Muội kéo tay áo hắn. Hắn học nói, anh à, đều là do Diệp Phiêu Linh hại cả. Đáng lẽ vị trí đại sư huynh phải là của anh mới đúng. Tây Môn đại thiếu gia nhận lấy kiện phụ kiện, liền quay người lại nhìn mọi người, vẻ mặt hớn hở đầy đắc ý. Các đệ tử đồng loạt chắp tay hành lễ. Chúc mừng đại sư huynh. Buổi lễ khai giảng kết thúc như vậy. Tiêu Muội bỗng nhiên tiến lên vài bước, quỳ rạp xuống đất hô lớn, chuyện của Nhiếp Chính Vương và thần nữ. Xin bẩm báo với Cổ Lưu Tiên và các trưởng lão. Các đệ tử cũng đồng loạt nhìn về phía cô ta, vẻ mặt hơi ngạc nhiên. Ô, ánh mắt của Đế Tu Lan thản nhiên quét qua. Tiêu Muội nói lớn, đại tiểu thư tướng phủ. Diệp Phiêu Linh vừa rồi trước mặt bao người đã tuyên bố, nói rằng Nhiếp Chính Vương đặt cách miễn cho cô ta lễ nghi đại lễ, không cần phải hành lễ với hoàng thất. Thần nữ lo lắng cô ta ăn nói bừa bãi, giải truyền thánh chỉ, mượn danh nghĩa của Nhiếp Chính Vương, công khai xáo phạm pháp luật, vì tư lợi cá nhân mà làm tổn hại danh tiếng của Nhiếp Chính Vương, nên mới mạo muội bẩm báo. Diệp Phiêu Linh nghe xong những lời này, quả thực là lập luận sắc bén, rõ ràng rành mạch, chẳng chê vào đâu được. Phen này hỏng bét rồi. Với tính cách âm trầm máu lạnh của gã đàn ông kia, biết mình mượn danh hắn để đi lừa đảo, chắc chắn sẽ không để mình yên đâu. Tiêu Muội liếc Diệp Phiêu Linh một cái, thấy vẻ mặt ảo não của cô, càng khẳng định phán đoán của mình là chính xác. Thống lĩnh Lương Vân của cung Sùng Hoa từng nói, chủ nhân của chiếc khăn tay đó chính là Diệp Phiêu Linh, từng đắc tội với Nhiếp Chính Vương. Nhiếp Chính Vương không xử lý cô ta đã là may rồi, làm sao có thể ban cho cô ta ân điển như vậy. Vẻ mặt Tiêu Muội càng thêm đắc ý, nói lớn. Thần nữ mạn phép hỏi, không biết Nhiếp Chính Vương điện hạ có thực sự ban đặc quyền không cần hành lễ với hoàng thất cho Diệp Phiêu Linh không? Sắc mặt Đế Tu Lan trầm xuống, có vẻ hơi không vui. Không khí rơi vào im lặng. Diệp Phiêu Linh càng ngượng ngùng nhe răng cười, chờ đợi mình bị tuyên án. Hồi lâu sau, Đế Tu Lan lạnh lùng thốt ra hai chữ, đúng vậy. Giọng nói của hắn lạnh lẽo, chậm chậm nói, quyết định của bản vương. Ngươi có ý kiến gì sao? Cái gì? Tiêu Muội lập tức biến sắc vì kinh hãi. Diệp Phiêu Linh chớp chớp mắt đầy chấn động. Mình không nghe nhầm chứ? Gã đàn ông ác ma không chút thiện tâm này lại giúp mình nói dối cho tròn sao? Mặt Tiêu Muội cắt không còn giọt xi dâu, ngây người một lúc, vội vàng dập đầu liên tục, thần nữ không dám. Đã là quyết định của Nhiếp Chính Vương, thần nữ nhất định tuân theo. Đế Tu Lan không thèm nhìn cô ta nữa, quay sang Diệp Phiêu Linh, lời biếng nói, ngươi ở lại đây. Bản vương có chuyện muốn nói với ngươi. Đám tân sinh chứng kiến cảnh đó, chỉ cảm thấy trên đầu mọc đầy cây chanh ghen tị. Nhiếp Chính Vương lại yêu cầu Diệp tiểu thư ở lại một mình, còn không biết định nói gì với cô ấy nữa. Rõ ràng là rất coi trọng cô ấy. Cũng không biết vị tiểu thư Diệp gia này số hưởng thế nào, mà lại được đối xử đặc biệt như vậy. Sau khi mọi người rời đi, Đế Tu Lan chậm rãi bước xuống đài cao. Diệp Phiêu Linh lập tức ngoan ngoãn chạy tới, cười nịnh nọt, vừa rồi cảm ơn đại ân đại đức của vương gia, đã giải vây giúp ta, dám lấy bản vương làm lá chắn. Gan của ngươi cũng không nhỏ đâu, lúc đó tình thế cấp bách, ta cũng là bất đắc dĩ thôi. Tin rằng vương gia ngài rộng lượng sẽ không để tâm đâu nhỉ. Diệp Phiêu Linh cười hì hì, giọng điệu cực kỳ trơn tru, hôm nay ngài đã phát lòng từ bi như vậy, ta cũng phải có chút biểu hiện mới được. Để báo đáp, hay là ta kỳ lưng cho ngài nhé. Kỳ lưng là cái gì? Đúng vậy, nhìn vương gia là biết kiểu công tử phương Nam rồi. Chắc là chưa bao giờ đi kỳ lưng đúng không? Diệp Phiêu Linh hào hứng xoa xoa tay. Kỳ lưng chính là lúc ngài tắm rửa, ta giúp ngài kỳ cọ cơ thể. Cái này có ghét hay không đều kỳ được hết. Tay nghề của ta điêu luyện lắm, bảo đảm kỳ cho ngài thoải mái cực kỳ, mà lại chẳng đau tí nào. Không khí lại rơi vào im lặng lần nữa. Một lúc sau, Đế Tu Lan khẽ nhếch môi. Sao nào, ngươi muốn quyến rũ bản vương à? Hả? Diệp Phiêu Linh sững người, mới phản ứng lại là người cổ đại rất coi trọng nam nữ thụ thụ bất thân. Đề nghị của mình của thực có chút ám muội thật, nhưng chỉ cần tiếp cận được bồn tắm của Nhiếp Chính Vương thì không cần quan tâm đến phương thức hay thủ đoạn. Nếu Nhiếp Chính Vương đã nghĩ thế rồi. Diệp Phiêu Linh thuận thế cúi đầu. Ái cha, ngài nói huỵch tè ra thế, làm người ta ngại quá đi mất thôi. Đôi mắt Diệp Phiêu Linh long lanh, thẹn thùng nói, vậy ngài xem ta còn cơ hội không? Đế Tu Lan nhèo mắt nhìn cô, bỗng nhiên mỉm cười một cái. Tất nhiên rồi, hắn cất giọng trầm thấp, toát ra một sự tà mị áp chế lòng người.
nhưng phải trả giá bằng cả thể xác, tâm hồn và mạng sống. Ngươi có sẵn lòng không? Cái gì? Diệp Phiêu Linh giật bắn mình. Vẻ mặt đầy dấu hỏi chấm. Trả giá thể xác và tâm hồn thì còn hiểu được, nhưng trả giá cả mạng sống á? Đây là cái trên gì thế? Nghe có vẻ hơi đáng sợ rồi đấy. Ngươi không từ chối. Bản vương coi như ngươi đồng ý rồi nhé. Đêm vài ngày sau, bản vương sẽ cho Lương Vân đón người đến cung Sùng Hoa. Đến đó làm gì? Diệp Phiêu Linh run giọng hỏi. Đến lúc đó ngươi sẽ biết. Đế Tu Lan nói xong, cười khẽ đầy ẩn ý, rồi quay người rời đi. Diệp Phiêu Linh nhìn chằm chằm vào bóng lưng của hắn. Hồi lâu sau con người mới cử động một chút. Chẳng lẽ lại đón mình đi làm mồi cho rồng sao? Cô mạnh mẽ lắc đầu. Không được, tâm thái phải lạc quan lên. Không được tự hù dọa mình. Nghĩ theo hướng tích cực xem nào. Biết đâu hắn biết lời nguyền ngủ say sắp phát tác, nên gọi mình đến để giải lời nguyền thì sao? Khả năng này có vẻ cao hơn. Diệp tiểu thư, Nhiếp chính vương nói gì với cô vậy? Tây Môn Xuân Thu hóng hớt hỏi. Chẳng có gì, chỉ là nhắc nhở tôi phải học hành chăm chỉ thôi. Không được đánh nhau nữa. Hắn không làm khó cô chứ? Không có, các anh đợi tôi. Là có chuyện gì sao? Đã hứa cho cô mấy thứ đó rồi. Bây giờ có thể giao hàng luôn. Anh nói là binh khí các, tiệm thuốc với lại ngân phiếu đó hả? Diệp Phiêu Linh lập tức quăng hết phiền não ra sau đầu. Cung Sùng Hoa cái gì, ngồi cho rồng cái gì, dẹp hết đi. Kiếm tiền mới là chân ái. Tây Môn Xuân Thu gật đầu. Gia nhân bên cạnh đã chuẩn bị sẵn ngân phiếu, cung kính giao vào tay Diệp Phiêu Linh. Đây là 1 vạn lượng. Bây giờ tôi đưa cô đến binh khí các và tiệm thuốc. Hoa Hoa, đi cùng luôn đi. Cũng tốt, đi góp vui chút. 3 người ngồi xe ngựa đến tiệm thuốc ở phía đông thành trước. Tây Môn Xuân Thu thành thật chia sẻ. Tiệm thuốc và thần binh các đều là tôi mở theo sở thích, nên mới mở ra. Kinh doanh cũng bình thường thôi, nhưng đồ trong tiệm thì chất lượng khỏi phải bàn. Diệp Phiêu Linh kiên định nói. Không sao, lát nữa tôi sẽ có cách làm cho việc kinh doanh phất lên. Tây Môn Xuân Thu hơi ngạc nhiên. Cô dường như không quan tâm đến nhiều thứ. Ngay cả vị trí đại đệ tử cũng không muốn tranh, mà lại hứng thú với việc phát tài sao? Diệp Phiêu Linh nghe vậy thở dài một hơi thật dài, vẻ mặt đầy phong trần. Đôi mắt này của tôi đã nhìn thấu quá nhiều thứ rồi. Nếu trên đời này còn có thứ gì có thể che mờ chúng, thì em rằng chỉ có tiền thôi. Đây là Diệp đại tiểu thư của tướng phủ. Ta đã tặng toàn bộ tiệm thuốc này cho cô ấy. Từ giờ trở đi, cô ấy là chủ nhân của tiệm thuốc này. Các người đều phải nghe theo sự sắp xếp của cô ấy. Tiệm thuốc Huyền Hồ có 3 người làm, và một vị lão đông y ngồi khám bệnh. Lão đông y tóc trắng xóa, tinh thần quắc thước, trông có vẻ khá giống một vị cao nhân thế ngoại. Trưởng quỹ chỉ vào lão đông y giới thiệu. Đây là thần y ngồi khám của tiệm chúng ta. Y thuật tinh thông, lại còn rất am hiểu đạo dưỡng sinh. Cô xem, năm nay ông ấy mới 28 tuổi thôi, mà xương cốt đã cứng cáp thế này rồi. Diệp Phiêu Linh có chút không chắc chắn, nhưng không được hỏi lại lần nữa. Vị lão gia gia này năm nay 28 tuổi á? Thật sao? Trông như 82 vậy. Đúng vậy, 28. Diệp Phiêu Linh không khỏi lộ ra vẻ mặt khâm phục. Chưa bao giờ thấy vị đông y nào có gương mặt vội vã thế này. Đúng là kỳ tích y học. Lập tức chắp tay với lão đông y. Mạn phép hỏi thần y quý tính đại danh là gì? Ta là Tây Môn Vô Mệnh. Vô Mệnh? Diệp Phiêu Linh giơ ngón tay cái lên, đầy thán phục nói. Lão gia gia, chỉ dựa vào cái tên này của ngài thôi là tôi đã thấy ngài cực kỳ hợp với việc cứu người rồi. Đó là đương nhiên. Tây Môn Xuân Thu bên cạnh vẻ mặt hơi ngượng ngùng, vội vàng giải thích. Đây là chú họ của tôi. Từ nhỏ ông ấy đã say mê y thuật và thuật luyện đan, hơn nữa còn đích thân nếm thử bách thảo. Có cây gì cũng nếm. Sau đó thì sao? Sau đó thì bị trúng độc, nên mới biến thành bộ dạng như bây giờ. Nhưng luận về y thuật, ông ấy tuyệt đối là diệu thủ hồi xuân. Với ngoại hình của vị đông y này, cùng cái tên này mà tiệm thuốc Huyền Hồ vẫn chưa sập tiệm, thì đủ để chứng minh y thuật của Tây Môn Vô Mệnh thực sự rất giỏi. Diệp Phiêu Linh đi dạo một vòng quanh tiệm thuốc. Đúng như Tây Môn Xuân Thu nói, dược liệu trong tiệm đều là hàng thượng hạng, màu sắc tốt, hương thuốc đậm đà. Vừa có thần y giỏi, vừa có dược liệu tốt, mà kinh doanh lại không mấy khởi sắc. Đúng là đáng tiếc. Trưởng quỹ vội vàng giải thích. Diệp tiểu thư, chỉ tại trên con phố này có quá nhiều tiệm thuốc, lớn nhỏ 10 mấy tiệm.
Cạnh tranh thực sự quá khốc liệt. Giá vốn dược liệu của chúng ta cao, nên không thể bán giá thấp được. Vì vậy không có lợi thế. Chỉ có khách quen mới đến thôi. Thế à, không sao cả. Để tôi nghĩ cách. Diệp tiểu thư có cách sao? Tôi làm trưởng quỹ bao nhiêu năm nay, đối mặt với tình huống này cũng chẳng có cách nào hay. Ngay cả Tây Môn đại thiếu gia cũng không nghĩ ra chiêu trò gì làm cho tiệm Huyền Hồ phất lên được. Cả Diệp Phiêu Linh đi ra cửa tiệm thuốc, chỉ vào tấm biển hiệu nói, trước tiên cứ bắt đầu từ việc đổi tên tiệm đi. Ông xem bây giờ gọi là tiệm thuốc Huyền Hồ. Cửa hàng bên cạnh tên là tiệm thuốc Tế Tự. Đối diện xéo xéo là tiệm thuốc Huyền Ký. Tên tuổi cứ na ná nhau. Độ nhận diện quá thấp. Khách mua thuốc khó tránh khỏi việc đi tham khảo giá vài nơi. Cuối cùng sẽ chọn chỗ rẻ nhất. Ý của cô là đổi một cái tên khác. Đúng thế. Cả phố này toàn là tiệm thuốc. Muốn nổi bật lên, tên phải có cá tính, phải ngắn gọn dễ nhớ. Con phải đánh thẳng vào tâm hồn, đáp ứng nhu cầu của khách hàng một cách trực diện nhất. Nói thì là vậy, nhưng thực sự có cái tên nào phù hợp như vậy không? Trưởng quỹ vẻ mặt khó xử hỏi. Vậy Diệp tiểu thư xem nên gọi là gì thì tốt? Ba chữ, bệnh chưa à? Bệnh chưa à? Hoa Ngô Hoàng nghe vậy, không nhịn được phì cười thành tiếng. Ý của cô là mang tiệm thuốc Huyền Hồ này đổi tên thành bệnh chưa à? Sao? Chính xác, trưởng quỹ suy nghĩ một hồi, bỗng nhiên đại ngộ. Tuyệt quá, ba chữ bệnh chưa à? Nhìn thì đơn giản, nhưng lại đánh đúng trọng tâm. Những ai đến phố này mua thuốc đều là người bị bệnh cả. Nhìn thấy biển hiệu của chúng ta, lập tức sẽ nảy sinh sự đồng cảm, nghĩ rằng đây chính là nơi họ cần tìm. Có lý lắm chứ. Bệnh chưa? Bệnh rồi thì đến chỗ chúng tôi mà khám. Thuốc đến bệnh đi. Thật là diệu kế. Ông ấy không nhịn được cười lớn, đầy thán phục nhìn Diệp Phiêu Linh. Diệp tiểu thư quả là có những ý tưởng kỳ quái, thông minh hơn người. Cái ý tưởng này chẳng ai mà nghĩ ra nổi. Cứ thay biển hiệu lên trước đã, xem hiệu quả thế nào rồi tính tiếp. Được, tôi sẽ cho người đi làm biển mới ngay. Rời khỏi tiệm dược liệu phía Tây Thành, ba người lại đi tới binh khí các ở phía Đông Thành. Trên đường đi, Tây Môn đại thiếu gia trầm tư, nói, hay là cũng đổi luôn tên của binh khí các đi. Hay là đổi thành chém chưa à? Diệp Phiêu Linh cười ha hả. Chém chưa à? Chẳng lẽ binh khí các nhà anh toàn bán dao thái thịt à? Mê mơ, quả thực là không thỏa đáng lắm. Binh khí các tên là thần binh các. So với tiệm thuốc, kinh doanh còn điều hưu hơn, chỉ có một trưởng quỹ và một người làm. Thời buổi Thái Bình thịnh thế, không dùng đến đao binh, người mua binh khí chỉ có hai loại. Một là người trong giang hồ, hai là các công tử nhà giàu, mua về đeo bên mình để làm cảnh thôi. Mà đao kiếm lại không dễ bị hao mòn, mua một thanh dùng được cả đời. Nên cả Hoàng Thành cũng chỉ có vài tiệm binh khí. Diệp Phiêu Linh lật lật sổ sách, không khỏi nhíu mày. Hôm qua và hôm kia chỉ bán được 2 thanh kiếm, hôm nay thì chưa bán được gì. Doanh số này đúng là thảm hại thật. Tình hình chung là vậy, các tiệm binh khí khác cũng thế thôi. Cái này thì không phải chỉ đổi tên tiệm là giải quyết được đâu. Đúng vậy, phải tăng doanh số bán hàng. Diệp Phiêu Linh nhếch môi, nụ cười dần trở nên thiếu đạo đức. Nếu nguồn khách có hạn thì phải tìm cách bào cho hết mới thôi. Đến mua một thanh kiếm hả? Thì bán cho họ 2 thanh luôn. 3 thanh, Diệp tiểu thư nói thì dễ. Người ta chỉ cần một thanh kiếm thôi, làm sao thuyết phục họ mua thêm được? Đơn giản thôi. Lát nữa có khách đến, tôi làm mẫu cho mọi người xem. Mấy người chờ một lúc, cuối cùng cũng có một đại hán bước vào cửa tiệm. Diệp Phiêu Linh đón tiếp, cười nói, vị đại hiệp này cần binh khí gì à? Cần một thanh kiếm. Kiếm thép nhẹ, được ạ. Muốn loại dùng ban ngày hay dùng ban đêm à? Đại hán lần đầu nghe thấy cách nói này, sững sờ, kiếm còn phân ra dùng ngày dùng đêm nữa hả? Khác nhau chỗ nào? Loại dùng ban ngày thì ngắn, loại dùng ban đêm thì dài hơn chút. Diệp Phiêu Linh hào hứng giải thích, ban ngày giao đấu, quan trọng là sự bất ngờ. Kiếm ngắn giúp đối thủ khó phòng bị hơn. Còn ban đêm nhìn không rõ thì cần thân kiếm dài hơn để tăng hiệu quả tấn công, tăng thêm sát thương.
Đại hán nghe xong ngẩn người một hồi lâu, gật đầu nói, hóa ra là vậy. Cũng có lý đấy chứ. Nhìn diện mạo đại hiệp chắc chắn là cao thủ giang hồ. Cao thủ thì phải đi đôi với trang bị chuyên nghiệp. Ban ngày dùng loại ban ngày, ban đêm dùng loại ban đêm. Cộng thêm tuyệt thế thần công của đại hiệp, chắc chắn sẽ tung hoành giang hồ, bách chiến bách thắng. Cô nói quá có lý luôn. Đại hán nghe những lời này của cô, cảm thấy cực kỳ đúng đắn, tán thành gật đầu liên tục. Diệp Phiêu Linh lấy từ trên tường xuống một thanh dài một thanh ngắn, hai thanh kiếm thép nhẹ, nói, giới thiệu với ngài hai mẫu này. Một cái là loại siêu mỏng dùng ban ngày, một cái là loại kéo dài dùng ban đêm. Siêu mỏng với kéo dài có ý nghĩa gì sâu xa sao? Cái gọi là siêu mỏng chính là thân kiếm cực mỏng, sắc bén vô cùng, có thể nói là thấy si dâu là xong đời ngay. Còn về loại kéo dài dùng ban đêm, là vì tôi thấy đại hiệp dáng người cao lớn. Loại ban đêm bình thường em là không xứng với ngài. Loại kéo dài đối với người thường có lẽ hơi lãng phí, nhưng với đại hiệp đây thì lại cực kỳ hoàn hảo. Tôi luyện võ bao nhiêu năm, cũng từng thấy vô số thần binh lợi khí, mà không ngờ đao kiếm lại còn có ý nghĩa sâu xa như vậy. Hôm nay đúng là mở mang tầm mắt. Hai thanh kiếm này bao nhiêu tiền? Tôi lấy hết. Trưởng quỹ đứng bên cạnh đã nghe đến ngây người, sững sờ một lúc lâu mới vội vàng báo giá. Thanh ngắn này à? Tức là loại siêu mỏng dùng ban ngày giá 100 lượng bạc, loại kéo dài dùng ban đêm giá 150 lượng. Đại hán gật đầu, đang định móc bạc ra. Đúng rồi, chỗ chúng tôi còn có một loại ám khí siêu mỏng không cảm giác, kết hợp với bộ đôi ngày và đêm trong tay ngài nữa, thì tuyệt đối không còn gì phải sợ. Yên tâm thích ứng với mọi hoàn cảnh. Diệp Phiêu Linh vừa nói vừa lấy ra một hộp phi tiêu. Đại hiệp cầm trong tay ướm thử một chút, gật đầu, quả thực là rất nhẹ nhàng. Thế nên mới gọi là siêu mỏng không cảm giác chứ lị. Bao nhiêu tiền? 50 lượng. Vậy hộp phi tiêu này tôi cũng lấy luôn. Đại hiệp như vớ được bảo vật. Ánh mắt Tây Môn Xuân Thu nhìn Diệp Phiêu Linh, vừa kinh ngạc vừa tán thưởng. Đại tiểu thư Diệp gia phế sai trong truyền thuyết, mà lại có bản lĩnh này sao? Trưởng quỹ cũng không ngớt lời khen ngợi. Diệp tiểu thư quá giỏi luôn. Bộ lý luận này đúng là chưa từng nghe thấy bao giờ. Đúng là chưa từng nghe thấy mà. Rõ ràng khách định mua một thanh kiếm, cuối cùng lại mua tận 3 thứ. Hoa Ngô Hoàng cũng không khỏi nhèo mắt. Tiểu Diệp tử, sao cô lại nghĩ ra mấy cái chiêu trò này thế? Thì đột nhiên nảy ra thôi. Dù sao kiếp trước tôi cũng dùng thường xuyên mà. Vậy sau này binh khí của chúng ta đều cứ theo loại dùng ban ngày với ban đêm mà bán nhé. Không chỉ vậy, còn cần phát triển thêm nhiều chủng loại nữa, phải thổi hồn vào sản phẩm. Diệp Phiêu Linh hóa thân thành giám đốc sản phẩm, giải thích, chúng ta bán đồ thì phải cân nhắc kỹ nhu cầu của người dùng. Người dùng mua đao kiếm, ngoài việc sử dụng cơ bản ra, khi còn muốn thể hiện được gu thẩm mỹ và cái tôi của mình. Người trong giang hồ, ai mà chẳng muốn sở hữu một món thần khí độc nhất vô nhị chứ? Giống như vị đại hiệp vừa rồi, sở dĩ ông ta sẵn lòng mua là vì ngoài việc mua được binh khí ra, ông ta còn mua được cả một giá trị nội hàm phong phú nữa. Cái nội hàm đó khiến ông ta cảm thấy mình là một cao thủ, khác biệt với đám đông. Còn gì nữa không? Tiếp theo là truyền thông marketing. Cái này phải nhờ vào Tây Môn đại thiếu gia rồi. Anh là đại sư huynh của Thiên Vấn Tông, nhân vật tầm cỡ trong hoàng thành. Kiếm anh dùng chắc chắn sẽ khiến người khác tranh nhau bắt chước. Diệp Phiêu Linh lấy từ trên tường xuống một thanh kiếm. Phần chuôi kiếm có điêu khắc nồi hình đôi cánh, nói, mẫu này là loại kéo dài dùng ban đêm có cánh bảo vệ. Trông có vẻ rất hợp với anh đấy. Anh cầm lấy rồi cố gắng giới thiệu cho người khác. Thần binh các mặc dù đã cho tôi, nhưng hàng vẫn phải nhập từ chỗ anh. Doanh số tốt thì anh cũng có tiền tiêu cùng, cứ giao cho bổn thiếu gia. Tây Môn Xuân Thu nhận lấy. Nghe Diệp Phiêu Linh nói vậy, cũng cảm thấy thanh trường kiếm trong tay đúng là mang phong cách riêng biệt thật. Chỉ vài ngày ngắn ngủi trôi qua, thần binh các bỗng trở nên nổi đình nổi đám. Rất nhiều hiệp khách và thiếu gia đổ xô đến tranh nhau mua. Trong tử lầu, mấy vị giang hồ tụ tập lại với nhau, khoe khoang món thần binh lợi khí mới tậu được. Đồng thời, tiệm bệnh chưa à cũng nổi tiếng không kém kể từ khi thay biển hiệu. Những khách hàng đến khám bệnh bốc thuốc đều phải dừng chân trước cửa tiệm thuốc. Thương nhân các ngành nghề đua nhau học tập và làm theo. Trên con phố đông đúc ở phía Đông Thành, xa giá của Nhiếp Chính Vương đi ngang qua, dân chúng đều lùi sang bên đường quỳ lạy. Trong xe ngựa, ánh mắt của Đế Tu Lan dừng lại. Các cửa tiệm trên phố sao lại đổi thành cái tên kiểu này?
Bẩm chủ thượng, gần đây rất nhiều cửa tiệm trong hoàng thành đều học theo phong cách của Diệp đại tiểu thư, đều đổi thành những cái tên tương tự như vậy, có tác dụng thu hút khách hàng cực kỳ. Nói về khởi đầu của chuyện này, là do có một tiệm thuốc tên là Bệnh rồi hả? Tiệm thuốc đó là do đại tiểu thư Diệp gia mở. Từ sau khi đổi tên thì việc làm ăn phát lên như diều gặp gió. Diệp Phiêu Linh đúng là giỏi thật. Cô ấy còn tiếp quản một tòa thần binh các, gần đây cũng nổi danh khắp kinh thành. Rất nhiều người đều đến đó mua đao kiếm. Cung Sùng Hoa cũng có một ám vệ từng đến gặp Diệp tiểu thư. Nghe nói anh ta là người của Cung Sùng Hoa, nên cô ấy không lấy tiền, trực tiếp tặng anh ta một thanh kiếm, tên là cánh nhỏ mini dùng hàng ngày. Anh ta về nhà khen không ngớt lời, nói vũ khí trong thần binh các vô cùng độc đáo, chất lượng cũng rất khá. Đế Tu Lan nghe vậy, lạnh lùng lên tiếng, đêm nay đưa cô ta đến Cung Sùng Hoa. Chủ thượng định để cô ấy ở lại Cung Sùng Hoa tối nay sao? Không đi núi Bách Yêu nữa ạ? Không cần phiền phức như vậy. Sau đêm nay, có lẽ ly hồn chú của bản vương sẽ hoàn toàn được giải trừ. Đại tiểu thư, trước đây người lúc nào cũng ngủ rũ, bây giờ ngày càng rạng rỡ hơn rồi. Đúng vậy, lấy gì giải sầu đây? Chỉ có thể là giàu sụ thôi. Mấy ngày nay kiếm được nhiều thế này, nên ăn mừng một chút. Em mau đi dặn nhà bếp đi, bảo họ làm 2 phần cơm hộp đen sang chảnh. Em muốn ăn món gì ngon nào? Cứ việc gọi đi, hai đứa mình đánh chén một bữa ra trò. Dạ rõ, đa tạ đại tiểu thư. Hồ Dĩnh vừa rời đi không lâu, trên không trung bỗng hạ xuống 3 bóng người. Lương Vân dẫn theo 2 thuộc hạ đi tới. Diệp tiểu thư, mời đi theo chúng tôi. Diệp Phiêu Linh biến sắc. Đế Tu Lan từng nói, vài ngày sau vào buổi đêm sẽ phái người đón mình đến Cung Sùng Hoa. Thế mà đến thật rồi à? Trong đầu hiện lên nụ cười tà ác đáng sợ của người đàn ông đó, muốn ngươi phó mặc toàn bộ tâm thần tính mạng. Ngươi có bằng lòng không? Cái ngữ điệu biến thái dịu dàng đó, cứ nghĩ lại là thấy da gà da vịt nổi hết cả lên. Ý đó chắc chắn là muốn đem mình đi cho rồng ăn rồi. Diệp Phiêu Linh nhảy dựng lên, ôm chặt lấy cái cột ở hành lang bên cạnh. Ta không đi đâu, tiền của ta vẫn chưa tiêu hết mà. Không thể cứ thế mà đăng xuất được. Người đàn ông đứng hình một lúc, nói Diệp tiểu thư, xin cô tự buông cái cột ra, đừng ép chúng tôi phải động thủ. Diệp Phiêu Linh không chịu, đại tỷ ông càng chặt hơn. Hồ Dĩnh từ nhà bếp quay lại, thấy cảnh tượng trong sân thì giật mình kinh hãi. Diệp Phiêu Linh thấy cứu tinh đến, vội vàng gào lên, Hồ Dĩnh, Cung Sùng Hoa muốn xử ta rồi. Sắc mặt Hồ Dĩnh đại biến, quay người lo lắng chạy ra ngoài. Kìa, em đi đâu đây? Em phải mau chóng báo với nhà bếp. Bữa khuya không cần làm 2 phần nữa, làm phần mình em ăn là được rồi. Đồ quỷ kia đứng lại cho ta. Em là ám vệ của ta mà. Bây giờ ta gặp nguy hiểm đến tính mạng, mà em chỉ nghĩ đến bữa khuya thôi sao? Không, thuộc hạ còn nghĩ đến quan tài nữa. Ăn xong bữa khuya, em sẽ đi đặt làm quan tài cho đại tiểu thư ngay. Không biết đại tiểu thư thích quan tài hình gì ạ? Làm cái hình tam giác đi, cho nó có cá tính. Cái đồ không có lương tâm này. Cung Sùng Hoa định bắt ta về cho rồng ăn, vậy mà em lại khoanh tay đứng nhìn ta đi hẹo sao? Lương tâm em không thấy đau à? Cho rồng ăn, Diệp tiểu thư hiểu lầm rồi. Vương gia mời cô đến Cung Sùng Hoa, không phải để cho rồng ăn đâu. Ta không tin. Thật đấy, không lừa cô đâu. Con rồng đó đã chạy mất rồi. Đúng vậy, nó đã thoát ra khỏi lồng sắt, giờ không còn ở trong Cung Sùng Hoa nữa. Diệp Phiêu Linh ngẩn người một lúc, vui mừng ra mặt. Tốt rồi, tốt quá rồi. Vậy là ta không cần lo lắng Nhất Chính Vương lấy mình ra làm thức ăn gia súc nữa. Diệp Phiêu Linh yên tâm tuột từ trên cột xuống. Chạy mất là đúng rồi. Cái loại động vật đó chỉ có kẻ ngốc mới nuôi. Mà không phải ý ta là nó chạy rồi. Vương gia không nuôi nữa, chứng tỏ vương gia rất thông minh. Anh nhìn con rồng đó mà xem. Tâm địa độc ác, chỉ số thông minh lại thấp tịt. Cái thứ của nợ đó, ai nuôi kẻ đó đúng là đại oan chủng. Con cá chép đang lật bụng trắng trong bể cá trong phòng, nghe thấy chuyện cho rồng ăn, vội vàng lật mình lại vểnh tai nghe lén. Tâm địa độc ác, ít thấp tịt. Đợi ta khôi phục thần sắc Trần Long, nhất định sẽ thịt người. Diệp tiểu thư, lần này có thể đi cùng chúng tôi rồi chứ? Vậy thì đi thôi. Mối lo lớn nhất đã bỏ trốn, ta cũng chẳng còn gì phải lo ngại nữa. Đại tiểu thư, vậy quan tài có cần làm nữa không? Hay là cứ làm trước đi,
Dù lần này không dùng tới thì để dành lần sau dùng. Dù sao sớm muộn gì cũng dùng đến mà. Em nói cũng có lý. Vậy thì cứ làm đi. Nhớ là phải hình tam giác nhé. Tam giác đều ấy. Loại có 3 cạnh bằng nhau ấy nhé. Dạ rõ. Diệp Phiêu Linh theo Lương Vân đến tẩm viện của Nhiếp Chính Vương. Diệp tiểu thư, xin mời cô giải chú cho vương gia. Việc này ta rành lắm. Cứ giao cho ta. Có điều ta cũng không phục vụ miễn phí đâu. Ta muốn đưa ra một yêu cầu. Muốn đòi anh ta một món thù lao. Lương Vân nhìn vầng trăng tròn trên bầu trời nói. Lúc đi chúng ta đã bị trễ một chút. Giờ chắc là chú thuật trong người vương gia đã phát tác rồi. Cô chỉ có thể đánh thức ngài ấy trước, rồi sau đó mới đòi ngài ấy một chiếc áo choàng tắm thôi mà. Cũng chẳng phải vật gì quý giá. Chắc ngài ấy không đến mức không cho đâu. Được thôi. Lương Vân đưa Diệp Phiêu Linh đến sân sau tẩm cung. Trong sân có một hồ suối nước nóng. Người đàn ông đang ngồi trong hồ nước trong vắt. Anh ta bất động. Rõ ràng là đã chìm sâu vào giấc ngủ. Đó là áo choàng tắm à? Áo choàng tắm của Nhiếp Chính Vương. Đi tắm mà còn mặc đồ. Như thế thì khách sáo quá rồi. Diệp Phiêu Linh chỉ vào chiếc áo choàng tắm trên người đàn ông hưng phấn nói. Ta có thể giúp anh ta cởi ra không? Hả? Như vậy không tốt lắm đâu. Lát nữa vương gia tỉnh lại, thấy mình bị cô làm cho lộ hàng. Ngài ấy có nổi giận không nhỉ? Chắc là không đâu. Lương Vân cạn lời luôn. Chỉ thấy Diệp Phiêu Linh nhìn chằm chằm vào cơ thể vương gia, hai mắt sáng rực lên. Cũng đúng với nhan sắc của vương gia. Thiếu nữ nào mà cưỡng lại được chứ? Vậy Diệp tiểu thư, thuộc hạ ra ngoài đợi đây. Cô muốn làm gì thì cứ tự nhiên. Chỉ là ngàn vạn lần xin đừng làm hỏng việc chính là được. Nói xong liền chạy mất hút. Đi ra ngoài rồi thì có cách nào đâu. Để giải khai ly hồn chú, xem ra chủ thượng ngài chỉ có thể tự cầu phúc thôi. Diệp Phiêu Linh ngồi xổm bên cạnh hồ, giơ tay kiểm tra hơi thở của Đế Tu Lan. Quả nhiên là lại không thở nữa rồi. Diệp Phiêu Linh cười cười, yên tâm nhảy xuống nước, bắt đầu tìm dây thắt lưng của áo choàng tắm. Diệp Phiêu Linh không nhịn được mà đỏ mặt. Thôi xong, đúng là hơi ngại thật. Mà thôi, dù sao mình cũng là người có văn hóa. Đợi anh ta tỉnh lại rồi, để anh ta tự cởi áo choàng tặng mình vậy. Quân tử động khẩu không động thủ. Chỉ cần một nụ hôn là có thể đánh thức người đẹp ngủ trong rừng Nhiếp Chính Vương rồi. Có kinh nghiệm làm việc từ lần trước, Diệp Phiêu Linh không buông ra ngay, mà tiếp tục duy trì. Trong lòng thầm lẩm bẩm, tỉnh lại đi. Mau tỉnh lại đi. Ba la xì bùa. Lát sau, trước mắt bỗng tối sầm lại. Diệp Phiêu Linh chỉ cảm thấy bị kéo vào một không gian khác. Trong thoáng chốc trời xoay đất chuyển. Thôi theo rồi ký chủ ơi, cô bị lây nhiễm lời nguyền ngủ say rồi. Giờ nguyên thần đã xuất khiếu, tiến vào giấc mộng ly hồn rồi. Cái gì? Ý ngươi là ta bị anh ta lây nhiễm vào trong giấc mơ rồi á? Đúng vậy, hệ thống phát hiện đây là một giấc xuân mộng đó nha. Xuân mộng. Giây tiếp theo, vòng xoáy tan biến. Trước mắt hiện ra một khung cảnh khác. Diệp Phiêu Linh phát hiện mình đang nằm trên một chiếc giường khổng lồ. Cổ tay còn bị xích sắt khóa lại. Vãi chưởng, Diệp Phiêu Linh đứng hình mất 5 giây. Cùng lúc đó, câu chuyện trong mơ tràn vào não bộ. Trong mơ, cô là một tinh linh hoa đào hấp thụ linh khí của trời đất, bị ma đế bắt về làm lô đình để tu luyện. Ma đế muốn cùng cô song tu, cuối cùng hắn sẽ tu 6 đại tiến, còn cô thì sẽ cạn kiệt linh lực mà đăng xuất. Cái cốt truyện cầu huyết này đúng là... Cô bắt đầu thấy hơi hoảng rồi. Hệ thống, ma đế đó là Đế Tu Lan sao? Đúng vậy. Nhưng ly hồn mộng là một thế giới khác. Đế Tu Lan sẽ không nhớ danh tính của mình ở hiện thực, cũng không nhận ra cô đâu. Hắn ta chỉ là ma đế thôi, sẽ thông qua việc xử đẹp cô để nâng cao tu sáu của bản thân. Vậy nếu ta hy sinh trong mơ thì sao? Trong ly hồn mộng, cô sẽ hồn phi phách tán đó nha. Thế nếu anh ta hẹo thì sao? Hắn là chủ nhân của giấc mộng này. Hắn mà hẹo, nguyên thần sẽ trở về hiện thực, còn cô thì sẽ bị kẹt vĩnh viễn trong ly hồn mộng. Cuối cùng cũng là hồn phi phách tán thôi. Trời đất ơi, Diệp Phiêu Linh cảm thấy không ổn chút nào. Nghĩa là trong giấc mơ này bất kể ai trong hai ta hy sinh thì người hồn phi phách tán đều là ta. Chúc mừng ký chủ. Trả lời đúng rồi nha. Chuyện này có gì mà chúc mừng hả? Mau nói đi, ta phải làm sao mới rời khỏi đây được? Chỉ có phá vỡ giấc mộng, ký chủ mới có thể sống sót tỉnh lại. Được rồi, phá vỡ thế nào? Khi giấc mộng và hiện thực trùng khớp,
ly hồn mộng sẽ tự động vỡ vụn, để giấc mộng và hiện thực trùng khớp à? Thế cụ thể là phải thao tác thế nào? Ngươi nói rõ ràng hơn đi. Thế nhưng hệ thống sau khi nói xong câu vừa rồi, dường như tín hiệu gặp trục trặc, chỉ để lại dư âm văng vẳng, không dứt. Mộng sẽ vỡ vụn. Sẽ vỡ vụn. Sẽ vỡ vụn. Vỡ vụn, vụn, rồi sau đó hoàn toàn mất hút. Cứ đến lúc quan trọng là lại hỏng hóc. Không phải mất tín hiệu thì là micro hỏng. Cái hệ thống xa điều này không liên lạc được rồi. Còn lại chỉ có thể dựa vào bản thân thôi. Tầm mắt Diệp Phiêu Linh quan sát tầm cung rộng lớn này, vô cùng trống trải, giống như một cái lồng giam vậy. Đến cả cửa sổ cũng không có, phía xa là cánh cửa đóng chặt. Chạy trốn là chuyện không thể nào. Nơi này và hiện thực căn bản là hai thế giới hoàn toàn khác biệt. Muốn chúng trùng khớp, Diệp Phiêu Linh nhất thời chưa nghĩ ra cách trùng khớp kiểu gì. Xem ra chỉ có thể đợi Ma Đế đến nói cho hắn biết sự thật, cùng hắn phân tích bàn bạc, có lẽ sẽ tìm được câu trả lời. Đang mải suy tính, một bóng dáng cao lớn bước vào. Người đó mặc một chiếc trường bào màu đen rộng thùng thình, dung mạo giống hệt Đế Tu Lan, cứ như là Nhiếp Chính Vương thay đổi trang phục và tạo hình vậy. Ma Đế từng bước đi đến bên giường. Anh nghe tôi nói này, thế giới này là giả đấy, chỉ là một giấc mơ thôi. Ma Đế không nói gì, chỉ rủ mắt nhìn cô. Anh căn bản không phải ma đế gì hết. Tôi cũng chẳng phải tinh linh hoa đào. Tất cả những thứ này đều là anh đang nằm mơ thôi. Chúng ta không thể bị kẹt trong giấc mơ này được, phải nghĩ cách rời đi thôi. Ma Đế đột nhiên cười. Nụ cười đó có một sự dịu dàng chết người. Hắn hơi cúi người, giơ tay sờ vào má cô. Ngươi muốn trốn thì cũng nên nghĩ cách khác. Hay là người nghĩ bản tọa dễ lừa như vậy sao? Ý gì đây? Anh không tin à? Những gì tôi nói đều là thật đấy. Anh hãy suy nghĩ cho kỹ đi. Vô cùng có lý luôn. Dựa vào cái gì mà anh không tin chứ? Khóe môi Ma Đế nở một nụ cười lạnh, không thèm để ý đến cô nữa. Anh đừng vội cởi quần áo chứ. Chúng ta có gì thì từ từ nói. Rất lâu sau đó, xong đời rồi, tôi không còn trong trắng nữa. Diệp Phiêu Linh nhìn chằm chằm bóng lưng hắn mà nghiến răng nghiến lợi, thậm chí còn chẳng thèm nhìn hắn lấy một cái. Tên đại ma vương biến thái này tối mai vẫn sẽ đến. Sau này tối nào hắn cũng sẽ đến. Diệp Phiêu Linh hít một hơi thật sâu, tự bảo bản thân phải bình tĩnh, ổn định lại, đừng có hoảng, đừng có loạn. Sau khi suy nghĩ kỹ rất lâu, trong lòng Diệp Phiêu Linh đã có quyết định. Mình là thần sắc tinh linh, không cần ăn uống, bị nhốt ở đây ngày đêm chẳng làm được gì cả. Là một công cụ người, vĩnh viễn không có quyền lên tiếng. Kế sách bây giờ chỉ có cách xây dựng tình cảm với ma đế, dần dần lấy được lòng tin của hắn, thì hắn mới có khả năng nghe lời mình. Dù không được thì ít nhất cũng mở xiềng xích ra. Đêm thứ hai khi ma đế đến, Diệp Phiêu Linh đã đang đợi hắn rồi. Đại ma vương, anh đến rồi à? Ma đế khẽ nhướng mày. Diệp Phiêu Linh nặn ra một nụ cười thân thiện, cố gắng trò chuyện với hắn. Hôm qua anh nói anh không thích tôi gọi tên người khác ở chỗ anh, nhưng tôi còn chưa biết tên anh nữa. Anh tên là gì thế? Nói cho tôi biết tên anh đi mà, nếu không tôi chẳng biết gọi anh là gì nữa. Gọi là chủ nhân ấy, thật muốn tát chết anh luôn. Ma đế nhíu mày, cúi người nắm chặt lấy cổ chân cô. Ngươi nói cái gì? Chủ nhân đừng kích động. Người đàn ông dường như đã được dỗ ngọt. Hắn cười khẽ một tiếng, hơi buông cô ra. Cầu xin anh đấy, làm người tí đi mà. Ma đế cười mà không nói, lòng bàn tay thuận thế mơn trớn dần lên phía trên. Đừng như vậy mà, làm tôi sợ quá đi mất. Cũng biết sợ sao? Tất nhiên rồi, tính mạng của tôi nằm cả trong tay anh mà. Anh chỉ cần không vui một cái là tôi hồn phi phách tán ngay. Làm sao mà không sợ được chứ? Rất sợ chết sao? Diệp Phiêu Linh gật gật đầu, u sầu nói. Trước đây tôi căn bản chẳng màng sống chết, cho đến một ngày tôi có điều vướng bận trên thế gian này, thế là bắt đầu sợ hẹo rồi. Ngươi vướng bận điều gì? Tiền của tôi, tiền tôi kiếm được còn chưa tiêu hết. Diệp Phiêu Linh bỗng nhiên dùng hai tay nắm lấy tay người đàn ông, ánh mắt sáng quắc. Đại ma vương, chúng ta cùng đi tiêu tiền đi được không? Chúng ta đi dạo phố, đi du sơn ngoạn thủy. Gần đây tôi kiếm được nhiều tiền lắm, đều có thể đưa cho anh tiêu hết. Anh muốn gì tôi cũng mua cho anh, chỉ cần anh để tôi tiêu hết số tiền đó. Nếu không tôi chết không nhắm mắt đâu.
Ma Đế cạn lời một lúc, chậm chậm nói, cả đời này của ngươi sẽ ở đây. Không cần tiền nữa đâu, không. Tôi cần, điều duy nhất anh cần lúc này chính là ngoan ngoãn phối hợp với bản tọa. Môi của Ma Đế kề sát bên tai cô, cười một cách ác liệt. Bản tọa tâm trạng tốt rồi, có lẽ ngươi sẽ sống được lâu hơn một chút đấy. Diệp Phiêu Linh nghe xong, tức khắc phun tào trong lòng một tràng. Sau khi người đàn ông rời đi, Diệp Phiêu Linh nằm bẹp trên giường nghi ngờ nhân sinh, đau như bị cả một chiếc xe tải cán qua vậy. Cảm giác người sắp tàn nát luôn rồi. Buổi giao lưu hôm nay thất bại rồi. Ma Đế đối với mình còn tệ hại hơn. Cái này gọi là càng nỗ lực thì càng xui xẻo á. Diệp Phiêu Linh nhắm mắt lại, trong lòng hỏi thăm tổ tông 18 đời của Ma Đế. Xem ra ngày mai nên đổi sang phong cách khác để giao lưu thôi. Mình không được bỏ cuộc, không thể ở lại đây được, phải sống sót mà rời khỏi đây. Diệp Phiêu Linh nắm chặt tay, lần nữa hạ quyết tâm. Ta không tin Đại Ma Vương có thể không có tình cảm, không thể làm hắn cảm động được. Đêm thứ 3, Ma Đế bước vào tẩm cung. Đại Ma Vương, sao giờ anh mới tới vậy? Người ta đợi anh lâu lắm rồi đó nha. Diệp Phiêu Linh nũng nịu oán trách. Phong Tình Vạn Trùng nháy mắt đưa tình với hắn. Hắn đi đến bên giường, khẽ cười một tiếng. Ngươi lại giở trò gì nữa đây? Đêm quá đẹp dù đầy dẫy hiểm nguy, vẫn có người thâm quầng đôi mắt thức đêm đợi anh tới. Diệp Phiêu Linh thuận thế ôm lấy hắn, là nũng nói, mau tháo cái xiềng xích này ra đi. Người ta có mấy kiểu chơi mới muốn dạy cho anh này. Ma Tôn cười nhạo một tiếng, áp sát thì tai cô, thì thầm, bản tọa có rất nhiều, không cần ngươi phải dạy. Diệp Phiêu Linh nghe lời này xong thì hơi bị vỡ trận. Cô cố kiềm chế ý muốn nổi điên. Hu, anh thật xấu xa, nhưng em thích lắm nha. Khuấy miệng Ma Đế giật giật. Diệp Phiêu Linh bỗng nhiên nghiêm túc nhìn chằm chằm hắn, hỏi từng câu từng chữ, Đại Ma Vương, anh nói xem, cứ đêm nào cũng ở cùng nhau thế này, liệu anh có thích tôi không? Không đâu, nhưng mà hình như tôi thích anh mất rồi. Ma Đế nheo mắt. Sao thế, anh không tin à? Anh biết không, cái này gọi là hội chứng si tắc hồng đấy. Đại Ma Vương, để tình tôi thích anh như vậy, anh có thể tặng tôi một bộ quần áo không? Anh còn chưa thấy dáng vẻ tôi mặc quần áo bao giờ đúng không? Nói cho anh biết nhé, đẹp cực kỳ luôn. Chắc chắn anh sẽ thích cho mà xem. Tôi muốn một chiếc váy lụa phối voan màu trắng, thật nhẹ nhàng như tiên nữ trên trời ấy. Anh tặng tôi một chiếc, tôi mặc cho anh xem, được không? Người đàn ông im lặng một lúc, cười lạnh một tiếng, giọng nói trầm thấp lạnh lùng. Ngươi vẫn chưa nhận rõ thân phận của mình sao? Ngữ điệu u ám như đến từ địa ngục. Ngươi không cần mặc váy vóc gì hết, bản tọa cũng không có kiên nhẫn chơi mấy trò khác với ngươi. Diệp Phiêu Linh thấy vậy cũng không giận, chỉ hừ nhẹ một tiếng. Đồ keo kiệt, một chiếc váy cũng không nỡ tặng người ta. Thế anh tặng tôi một bông hoa cũng được chứ gì. Tôi nghe nói ma giới các anh có rất nhiều hoa mạn Đà La, vô cùng kỳ lạ. Tối mai anh tới thì tiện tay hái cho tôi một bông nhé. Ma Đế không đáp, cúi xuống hôn lên môi cô. Cái miệng này của ngươi, hôm nay đúng là nói quá nhiều rồi. Xong việc, người đàn ông theo lệ rời đi. Diệp Phiêu Linh cố gắng đưa ra nỗ lực cuối cùng. Xong chuyện là đi luôn à? Anh có từng nghĩ đến cảm nhận của công cụ người không hả? Ma Đế quay đầu, thản nhiên nhìn cô. Ngươi lại muốn gì nữa? Tối nay có thể ở lại đây không? Tôi nghe thấy bên ngoài như có sấm sét ấy. Sợ quá đi mất. Từ nhỏ tôi đã đặc biệt sợ những đêm trời mưa rồi. Ô, đêm trời mưa, sắt đá lạnh lùng, còn có những sợi tóc bay lơ lửng trong không trung, từng lọn một. Đáng sợ quá đi thôi. Cho nên tôi không muốn ở một mình. Cầu xin anh đừng đi mà. Ma Đế nghe xong, hi hi cười khẽ một tiếng, tuyệt tình rời đi. Đêm thứ 4 khi Ma Đế đến, Diệp Phiêu Linh đang nằm ườn trên giường mặc kệ đời. Đã đến lúc tự sa đọa rồi. Ma Đế đi về phía giường. Diệp Phiêu Linh đảo mắt một cái. Đến rồi à, ngồi lên đi. Tự thân vận động đi nhé. Sắc mặt Ma Đế u ám, vung tay một cái, xiềng xích trên tay thiếu nữ biến mất. Bên cạnh xuất hiện thêm một bộ váy tiên nữ màu trắng. Quần áo ngươi muốn đấy, lát nữa tự mình mặc vào đi. Diệp Phiêu Linh sững sờ toàn tập. Không phải chứ, Diệp Phiêu Linh có chút không dám tin. Một cái bật dậy thật lanh lẹ, kiểm tra đôi tay đã được tự do của mình, lại sờ sờ vào bộ váy áo bên cạnh. Lần này anh hài lòng rồi chứ? Diệp Phiêu Linh giãy giụa một lát, lúc này mới phản ứng lại. Thì ra là vậy. Người đâu phải cỏ cây, ai mà chẳng có tình cảm.
Ta chân thành và liều mạng như thế. Đại Ma Vương làm sao có thể không cảm động cho được. Diệp Phiêu Linh cảm thấy mình đã thấy được hy vọng, lập tức ngừng thái độ buông xuôi, hồi máu sống lại. Đại Ma Vương, ta biết ngay là anh đối xử tốt với ta mà. Hừ, Ma Đế khẽ cười một tiếng, đưa tay xoa xoa đầu cô. Xong việc Ma Đế liền rời đi. Xem ra muốn công lực Đại Ma Vương cũng chẳng dễ dàng gì. Dù sao chuyện này cũng coi như có chút tiến triển. Ít nhất hôm nay anh ta đã dịu dàng hơn trước một chút. Điều này thật khiến người ta an lòng. Diệp Phiêu Linh đưa tay cầm lấy bộ váy. Bên dưới lớp váy áo, lặng lẽ nằm đó một bó hoa mạn đà la đen. Hôm qua bảo anh ta lúc nào tới thì hái cho ta một bông. Anh ta rõ ràng đâu có đồng ý. Vậy mà anh ta lại thật sự hái cho ta. Còn hái hẳn một bó to luôn. Điều này chứng tỏ anh ta đã bắt đầu nghe lọt tai lời ta nói. Hơn nữa còn ghi nhớ trong lòng. Khoảng cách đến lúc thuyết phục anh ta tin rằng tất cả chỉ là mơ, sau đó tìm cách rời khỏi đây, dường như không còn xa nữa rồi. Diệp Phiêu Linh mặc váy vào, phấn khích nhảy nhót vài vòng trên mặt đất, sau đó mới leo lại lên giường ngủ. Tiếng sấm nổ vang trời. Diệp Phiêu Linh mơ màng tỉnh giấc, đột nhiên mở to mắt kinh ngạc. Anh, sao anh lại tới đây? Trời mưa rồi, bản tôn không mang ông nên quay lại thôi. Diệp Phiêu Linh chớp chớp mắt, nụ cười ngọt ngào. Chậc, đừng có ở đó mà khẩu thị tâm phi. Anh biết người ta sợ tiếng sấm, nên mới đặc biệt quay lại bầu bạn với người ta đúng không? Nếu nghĩ như vậy khiến cô thấy thoải mái hơn. Bản tôn cho phép cô tự lừa dối mình. Người đang tự lừa dối mình là anh mới đúng đó. Diệp Phiêu Linh cười đắc ý. Không sao cả, tình yêu luôn đến một cách đột ngột. Anh nhất thời không dám đối mặt cũng là lẽ thường tình. Ma Đế không nhịn được nữa liền ngắt lời cô. Cô không ngủ nữa à? Anh tới rồi làm người ta vui quá không ngủ được nè. Nếu cô đã không ngủ được, bản tôn cũng không ngủ nữa. Làm chuyện khác đi. Đừng mà, cái eo của em hỏng mất hu. Đại Ma Vương, hay là ta kể cho anh nghe một câu chuyện nhé. Thế là Diệp Phiêu Linh bắt đầu kể chuyện. Ngày xưa có một vị vương gia. Anh ta sinh ra đã đẹp như hoa như ngọc, nhưng lại trúng phải một lời nguyền vô cùng độc ác. Không biết lúc nào sẽ rơi vào giấc ngủ sâu. Khi ngủ còn không thèm thở luôn. Triệu chứng vô cùng nghiêm trọng. Ngày nọ, lời nguyền ngủ say của vương gia lại phát tác. Anh ta tự ti trốn vào trong một hang núi, nhưng lại bị một thiếu nữ lương thiện, dũng cảm, thông minh và chính trực bắt gặp. Thiếu nữ biết cách giải lời nguyền. Đó chính là trao cho vị vương gia một nụ hôn. Sau khi vương gia tỉnh lại, đã từng muốn lấy oán báo ân. May mà thiếu nữ lòng dạ rộng lượng, nên không có so đo tính toán với anh ta. Sau đó lời nguyền của vương gia lại phát tác, lại gọi thiếu nữ đến để giải nguyền cho mình. Thiếu nữ vẫn theo lệ cũ đến hôn anh ta, nhưng không ngờ lại bị lời nguyền của anh ta lây sang, lập tức bị kéo vào trong giấc mơ của anh ta. Giấc mơ này vô cùng đáng sợ. Trong mơ, vương gia biến thành một đại ma vương, còn thiếu nữ lại là tinh linh bị hắn bắt tới để song tu. Thiếu nữ nói với hắn đây chỉ là một giấc mơ, nhưng hắn lại bị tai bảo không nghe, bản tôn không nghe. Sau đó chuyên tâm làm đại ma vương của hắn. Về sau, mỗi đêm đại ma vương đều đến tìm thiếu nữ, cũng chẳng biết xấu hổ là gì. Thời gian trôi qua lâu dần, đại ma vương thế mà lại rung động, đã đem lòng yêu cô thiếu nữ mà mình giam cầm. Ma Đế không nghe nổi nữa. Thật là nói bậy bạ. Bản tôn động lòng với cô khi nào chứ? Anh cũng biết rồi đó, đại ma vương trong chuyện chính là anh. Anh không phải có ý đó sao? Đúng vậy, anh chính là vị vương gia bị trúng lời nguyền ngủ say đó. Còn ta là vì anh, nên mới vô tình rơi vào giấc mơ này. Ma Đế nghe xong, im lặng một hồi, sau đó thong thả lên tiếng. Xem ra để biên ra câu chuyện này, cô cũng tốn không ít tâm tư nhỉ. Nói gì vậy chứ? Ta không phải đang bịa chuyện, mà đó là sự thật. Sự thật, đại ma vương cười một tiếng âm hiểm, từng chữ từng câu dịu dàng nói. Sự thật chính là cơ thể của cô rất có ích cho việc tu hành của bản tôn. Đừng hòng dùng lời mê hoặc nữa. Bản tôn nói rồi, cô không thoát được đâu. Cái này làm tôi câm nín luôn rồi. Cái đậu xanh rau mà nó chứ. Rốt cuộc phải làm sao mới khiến đại ma vương tin rằng anh ta đang nằm mơ đây. Diệp Phiêu Linh để mặc cho hàng vạn con vật nhỏ dễ thương chạy rầm rập trong lòng. Sau đó hít một hơi thật sâu, tự nhủ với lòng mình không sao cả. Đừng vội, cứ từ từ thôi. Lâu dần rồi cũng sẽ có cơ hội thuyết phục anh ta.
Ngày thứ 5, ma đế đẩy cửa vào. Thiếu nữ liền nhào vào lòng anh ta. Đại ma vương, ta nhớ anh quá đi. Anh có nhớ ta không? Nói rồi cô kiễng chân lên, hôn lên cả người đàn ông. Ma đế dụ mắt nhìn xuống, thiếu nữ mặc một bộ váy lụa trắng, trên đầu đeo một vòng hoa mạn Đà La. Đẹp không, mê mơ? Anh xem bộ váy anh tặng ta này, kích cỡ vừa y luôn, dài ngắn rộng hẹp, cứ như là được may riêng cho ta vậy đó. Sao anh lại khéo chọn quần áo thế nhỉ? Bởi vì bản tôn hiểu rõ cơ thể cô như lòng bàn tay. Cảm ơn nha, tôi thật sự cảm ơn anh luôn đó. Người đàn ông liếc mắt nhìn xuống. Cô đang đi chân trần trên mặt sàn ngọc thạch lạnh lẽo. Ma đế không nói một lời liền bước tới, bế thốc thiếu nữ lên theo kiểu công chúa. Diệp Phiêu Linh hơi ngẩn người. Đại ma vương, thừa nhận đi. Anh đối xử với ta ngày càng tốt hơn rồi đó. Dẫu là vậy, bản tôn cũng sẽ không thả cô đi. Ta biết anh muốn hoàn thành tà công của anh mà. Không sao, ta nguyện ý hy sinh vì anh. Ma đế bế cô đi tới bên giường, nhẹ nhàng đặt cô xuống giường, nhớn mày nhận xét. Toàn lời nói dối. Thật mà, tình yêu ta dành cho anh đã vượt qua cả sự sống và cái chết. Nếu có nửa lời gian dối, sẽ bị thiên lôi đánh chết. Đoàng, bầu trời bên ngoài bỗng vang lên một tiếng sấm. Không phải trùng hợp quá rồi sao? Khuấy miệng Diệp Phiêu Linh giật giật, sau đó hiên ngang chỉ tay lên trần nhà. Nghe thấy chưa, sấm ta nói chính là loại sấm này nè. Có thể nổ đoàng một phát bổ xuống luôn. Nếu lời ta vừa nói là giả, thì cứ để sấm sét này đánh thẳng vào trong phòng đi. Đánh trúng giường của ta luôn này. Chữ cuối cùng vừa thốt ra, đang một tiếng nổ kinh thiên động địa. Ánh sáng trắng chói mắt xé toạc trần nhà, lấy lên rồi bổ xuống. Cô còn chưa kịp phản ứng lại, ma đế đã lập tức vùng dậy, nhanh như chớp lùi xa ra mấy trượng. Diệp Phiêu Linh bàng hoàng mở mắt ra, chỉ thấy chiếc giường cách đó không xa đã bị sấm đánh cháy đen thui. Diệp Phiêu Linh ngây người cảm thán, cái sấm này đánh cũng hơi bị chuẩn đấy. Sắc mặt đại ma vương âm trầm, cúi đầu nhìn cô. Cô nói dối dẫn đến thiên lôi, đã thiêu hủy giường nằm rồi. Hi hi, không sao cả, giường của ta hỏng rồi. Vậy chúng ta có thể sang chỗ của anh không? Ma đế suy nghĩ một chút, dường như cảm thấy lời cô nói cũng có lý, liền quay người đi ra ngoài. Diệp Phiêu Linh rũ mắt xuống, âm thầm vui mừng khôn xiết. Trong cái rủi có cái may, cuối cùng ta cũng có thể rời khỏi căn phòng này rồi. Bên ngoài mưa đêm sắc tạnh, bầu trời đêm đen kịt đầy mây đen. Đại ma vương bế cô về tầm cung của mình. Bước vào phòng, Diệp Phiêu Linh kinh ngạc mở to mắt. Anh nến y hệt như thế, giường nằm cũng y hệt, cảm giác cứ như là quay lại căn phòng lúc nãy vậy. Diệp Phiêu Linh suýt nữa tưởng mình rơi vào một vòng lặp vô tận, nhưng cô nhanh chóng nhận ra điểm khác biệt. Khác biệt là trên tường có thêm một chiếc cửa sổ lớn, nhưng cửa sổ đang đóng chặt. Phong cách trang trí ở ma giới các anh cũng thống nhất quá nhỉ. Không sao, quy chuẩn chút cũng tốt. Nhưng mà lúc nãy ta có thấy, đằng sau căn phòng này hình như có một khu vườn. Ngày mai ta có thể ra đó chơi không? Được. Nhưng nếu cô dám có ý đồ bỏ trốn, bản tôn sẽ nhốt cô lại vào lồng. Bỏ trốn? Đùa gì vậy chứ? Ta nhất định phải ở bên cạnh anh. Đuổi ta đi ta cũng không đi đâu. Ma đế là chủ nhân của giấc mơ linh hồn này. Muốn giải lời nguyền giấc mơ chắc chắn cần đến anh ta. Đại ma vương, anh cứ yên tâm đi, ta sẽ không bao giờ rời bỏ anh đâu. Cô cũng chẳng rời bỏ được đâu. Sáng sớm ngày thứ 6, khi Diệp Phiêu Linh tỉnh dậy, đại ma vương đã ra ngoài rồi. Ban ngày anh ta đều phải đi làm sự nghiệp, buổi tối mới quay về tu luyện. Diệp Phiêu Linh bây giờ đã có thể tự do chơi đùa. Cô đi tới đi lui trong vườn để làm quen với địa hình. Không lâu sau đó, đầy tớ của ma cung mang đến 10 mấy bộ váy áo giày tất, còn có một số đồ trang sức như vòng tay, châm cài tóc. Bảo à, hôm nay em nấu mì. Nấu mì gì thế? Mì đến nên muốn gặp anh một lần. Diệp Phiêu Linh nói lời tỏ tình xén xúa, đẩy bát mì đến trước mặt người đàn ông. Mau nếm thử đi, ngon lắm đúng không? Không chỉ có ngon đâu. Diệp Phiêu Linh đập bàn. Chuyện gì vậy? Sao anh lại bắt đầu nói những lời như thế này? Nếm thử rồi cô sẽ hiểu. Vậy anh có bị nghiện không? Bản tôn chỉ hứng thú với tu luyện, còn cô nên hiểu rõ giá trị của bản thân mình. Hừ, hai người cứ thế kết thúc cuộc trò chuyện một cách vô tri. Diệp Phiêu Linh giận dỗi không thèm nói chuyện nữa. Ngày thứ 7, Diệp Phiêu Linh đang đi dạo trong vườn. Một luồng sáng lóe lên, một bóng người bỗng nhiên xuất hiện trước mặt. Diệp Phiêu Linh giật bắn mình. Ngươi là ai? Ta chính là Thiên Quân. Ta sẽ cứu ngươi rời khỏi nơi này. Diệp Phiêu Linh kinh ngạc. Cô thật sự chưa từng nghĩ sẽ có người tới cứu mình. Ngươi vốn sinh ra từ cây đào ở thiên giới,
vì thể chất đặc biệt nên bị ma đế bắt tới để tu luyện tà công. Một khi hắn luyện thành công, tam giới sẽ rơi vào cảnh lầm than tai họa như thế này. Thiên giới chúng ta tuyệt đối không thể khoanh tay đứng nhìn. Vậy các người định làm thế nào? Ma đế pháp lực cao cường, muốn ngăn cản hắn không phải chuyện dễ, cần sự phối hợp của ngươi. Thiên Quân đưa tay vẽ ra một chiếc châm vàng. Đầu nhọn của chiếc châm này có tầm kịch độc, chỉ cần dính một chút là sẽ tạm thời khóa chặt tu sáu. Hắn đặt chiếc châm vào tay cô, nói, ngươi là người có cơ hội tiếp cận ma đế nhất. Lúc đêm xuống, ngươi chỉ cần nhân lúc hắn không để ý dùng chiếc châm này đâm hắn bị thương. Dù chỉ là làm sức một chút thôi, cung thể của hắn cũng sẽ bị khống chế. Đến lúc đó ta sẽ dẫn người tới tiêu diệt hắn. Ngươi cũng có thể quay trở về thiên giới rồi. Kế hoạch của các người hơi mạo hiểm đó. Nếu ta không thể đâm hắn bị thương thì sao? Ma đế là mầm họa của tam giới. Dù có mạo hiểm cũng phải trừ khử hắn. Mà ngươi là tinh linh thiên giới, bảo vệ chúng sinh tam giới vốn là trách nhiệm của ngươi. Ngươi bắt buộc phải làm như vậy. Tất cả là vì tam giới. Mở miệng đóng miệng đều là tam giới. Ngươi tưởng ngươi là ai chứ? Thiên Quân dặn dò cô xong liền định rời đi. Đợi chút đã. Ngài đã là Thiên Quân, vậy chắc hẳn ngài biết sức rộng. Ta có một câu hỏi muốn hỏi ngài. Câu hỏi gì? Làm sao mới có thể khiến hiện thực và giấc mơ trùng khớp nhau? Giấc mơ và hiện thực vốn dĩ là hai thế giới khác nhau. Làm sao có thể trùng khớp được? Đừng nghĩ đến những chuyện hoang đường này nữa. Trừ khử ma đế đi, là ngươi có thể về nhà rồi. Sau khi Thiên Quân đi khỏi, Diệp Phiêu Linh nhìn chiếc châm trong tay, thở dài một tiếng. Con nói gì mà đến cứu mình? Rõ ràng là đến giao việc cho mình làm thì có. Chập tối ma đế trở về. Diệp Phiêu Linh đang ngồi ngẩn ngơ trong vườn. Trên chiếc bàn đá trước mặt đặt một chiếc châm vàng. Ánh mắt người đàn ông rơi vào chiếc châm. Hôm nay ta quả thật có sai người mang cho cô ấy không ít trang sức, nhưng mỗi món đều là do ta đích thân lựa chọn. Trong đó không hề có chiếc châm này. Xem ra hôm nay có người ngoài đến thăm cô ấy rồi. Ma đế thản nhiên đưa tay ra, cầm lấy chiếc châm vàng đó. Cẩn thận, trên đầu châm có độc đó. Ô, hôm nay lúc anh không có nhà, có một vị Thiên Quân đã tới. Diệp Phiêu Linh thật thà kể lại toàn bộ chuyện xảy ra ban ngày không sót chữ nào. Chuyện là như thế đó, tối nay bọn họ định tới đánh úp. Để cho tiện hành sự, nên muốn ta dùng chiếc châm này đâm anh bị thương. Tại sao cô không giúp bọn họ? Làm sao có thể chứ? Ta tuyệt đối không cho phép bất cứ ai làm hại anh. Mạng của anh chính là mạng của ta. Nếu anh mà hẹo thì ta cũng chẳng sống nổi. Đại mộng kết thúc, hồn phi phách tán, hiểu chưa hả? Ma đế nghe xong ánh mắt dao động. Hắn vốn nghĩ cô luôn giả vờ chiều lòng hắn, nhưng khi cô nói câu này, trong ánh mắt không hề có sự gian dảo, chỉ có sự chân thành. Chẳng lẽ thật sự như lời cô nói, quan điểm sống của cô bị vặn vẹo, nên đã đem lòng yêu ta rồi sao? Diệp Phiêu Linh nắm lấy tay anh ta, cười một cách tình tứ sâu đậm. Bây giờ anh đã tin người ta thật lòng với anh chưa? Cô thật sự không muốn về thiên giới sao? Không muốn, ta chẳng có tình cảm gì với nơi đó cả. Bây giờ ta chỉ muốn về phủ tướng quân, nằm trên giường của mình mà đếm tiền thôi. Giờ tí, thời gian đã định đã tới. Thiên Quân dẫn theo mấy tên thiên binh từ trên trời rơi xuống. Vừa đáp xuống đất đã bị đội vệ binh ma tộc bao vây tầng tầng lớp lớp. Hỏng rồi, chúng ta trúng mai phục rồi. Ánh mắt Thiên Quân rơi trên người Diệp Phiêu Linh. Ngươi dám phản bội chúng ta? Lúc đó ta cũng đâu có đồng ý với ngài. Là tự ngài nghĩ rằng ta sẽ đồng ý rồi tự ý hành động thôi. Ngươi là một tinh linh thiên giới, lại cam lòng trao thân cho ma đế, bỏ mặc chúng sinh tam giới không màng tới. Chuyện này không thể giải thích đơn giản được đâu. Bây giờ là đang nằm mơ mà. Tam giới gì chứ, chúng sinh gì chứ, tất cả đều là hư ảo thôi. Đều là giả cả, chỉ có mạng của ta là thật thôi. Ma đế nhẹ nhàng đưa tay lên, ra một ký hiệu. Ma vệ lập tức xông lên tấn công. Ma tộc đông thế mạnh. Một tên thiên binh kêu lên, quân thượng, chúng ta phải làm sao bây giờ? Hoảng cái gì, ra tay đi. Trong nháy mắt tiếng giết chóc vang trời. Hai bên bắt đầu giao tranh quyết liệt. Xịn sò quá nha. Chưa thấy đánh nhau bao giờ à? Thấy rồi, nhưng cảnh tượng hoành tráng thế này thường thì ta chỉ thấy trên tivi thôi. Tivi, đúng vậy. Tivi là một loại thượng cổ thần khí bao la vạn vật. Sau mấy chục hiệp giao đấu, vẫn chưa phân thắng bại. Thiên binh tuy ít người, nhưng đều là tinh nhuệ. Pháp lực của Thiên Quân lại càng vô cùng mạnh mẽ. Cục diện trận chiến rơi vào thế giằng co. Ma đế bay vọt lên, tung một trường về phía Thiên Quân.
Bàn về tu 6, Thiên Quân và Ma Đế dường như ngang ngửa nhau, khó lòng phân định cao thấp. Cũng hèn chi Thiên Quân vì muốn giành chiến thắng nên mới bắt ta lén ra tay ám hại Đại Ma Vương. Trong mắt Thiên Quân lóe lên một tia lạnh lẽo sắc lẹm. Đột nhiên hắn hứng chọn một chưởng của Ma Đế, mượn lực xoay chuyển mũi kiếm, đâm thẳng về phía Diệp Phiêu Linh. Nếu ngươi đã tự cam lòng sa đọa vì tam giới, cuối cùng cũng không thể giữ mạng ngươi lại được nữa. Cái đậu xanh, chẳng lẽ đây chính là Thiên Chu trong truyền thuyết sao? Ngay trong đêm tối, một luồng kiếm khí bay vọt tới trước. Diệp Phiêu Linh bị người đàn ông ôm chặt vào lòng. Anh dùng cơ thể mình chắn hết mọi đòn tấn công. Sóng linh lực tan đi, Diệp Phiêu Linh không hề hấn gì. Cô kinh hãi ngẩng đầu lên. Anh! Diệp Phiêu Linh hoảng loạn kiểm tra cánh tay người đàn ông. Mũi kiếm đã đâm rách rồi, vẫn còn đang chảy xi dâu kìa. Bản tôn không sao. Cách đó không xa, sắc mặt Thiên Quân cũng rất khó coi. Hắn vừa rồi vì để tập kích Diệp Phiêu Linh đã phải cứng rắn chịu một chưởng của Ma Đế. Máu trong lồng ngực đang cuộn trào. Diệp Phiêu Linh bỗng nhiên quay người lại, giận dữ lườm Thiên Quân. Ngươi dám không giảng võ đức, làm Đại Ma Vương của ta bị thương. Nói xong cô vung tay ném ngược lại. Nhìn chiếc châm vàng đang lao tới nhanh như chớp, Thiên Quân vội vàng né tránh. Chiếc châm sượt qua làm rách cánh tay hắn, phong tỏa cung thể của hắn. Rút, Thiên Quân nhanh chóng nhảy vào không gian. Phù truyền tống. Đào một tiếng, trận pháp khởi động. Thiên Quân và các thiên binh đều biến mất. Được rồi, thân thủ của cô cũng khá đấy. Giờ anh mới biết à? Ta cũng biết võ công đầy nhé. Mau để ta xem vết thương có nghiêm trọng không. Không sao, cô bôi thuốc cho bản tôn đi. Được, Diệp Phiêu Linh và Ma Đế quay về phòng. Đau không? Không đau. Nếu anh đau thì ta sẽ nhẹ tay hơn một chút, chậm lại một chút. Nói gì đi chứ, đã bảo với cô là không đau rồi mà. Anh nói xem sao anh lại ngốc thế chứ? Tại sao phải liều mình cứu ta? Ta công của bản tôn chưa thành, dĩ nhiên là phải bảo toàn mạng sống cho cô rồi. Anh cũng không thể không biết thương xót bản thân mình chứ. Anh có biết lúc nhìn thấy anh bị thương ta đã lo lắng thế nào không? Anh mà có mệnh hệ gì thì ta sống sao nổi đây? Ma Đế hừ lạnh một tiếng, không nói gì cả. Những lời ngon ngọt cô nói rõ ràng đều là giả, nhưng chỉ cần nhắc đến chuyện không muốn anh ta chết thì lại trở nên vô cùng khẩn thiết và chân thành. Tối hôm đó Ma Đế nghe được lời nói mớ của cô. Đại Ma Vương, lần này anh chắc chắn là yêu ta rồi nhỉ? Chật chật, cũng đúng thôi. Ta đã nỗ lực đến nhường ấy, đến chó cũng phải động lòng thôi. Sắc mặt Ma Đế xa sầm xuống. Cô ta dám mắng mình là chó. Đêm thứ 8, Diệp Phiêu Linh nói bỗng nhiên cô muốn ăn gì đó, ví dụ như mứt hoa quả. Ngày thứ 9, cô thấy trên bàn đá trong vườn có một đĩa mứt hoa quả. Đêm thứ 10, Diệp Phiêu Linh nói cô bỗng nhiên muốn xem pháo hoa. Đêm thứ 11, trên bầu trời ma giới pháo hoa rực rỡ. Người ma tộc nhìn pháo hoa bàn tán xôn xao. Họ đều nói Ma Đế đang yêu rồi. Ngày thứ 12, Diệp Phiêu Linh đang ở trong vườn. Ma Đế đột nhiên xuất hiện. Diệp Phiêu Linh có chút bất ngờ. Ồ, hôm nay sao lại có rảnh bầu bạn với ta thế? Người đàn ông không nói lời nào, chỉ với vẻ mặt căng thẳng bước tới, chụp lấy cổ tay cô. Ai làm anh không vui hả? Ta đi đánh hắn cho. Xem ra cô thật sự đã động chân tình rồi. Diệp Phiêu Linh khó hiểu nhìn chằm chằm anh ta. Một lát sau sắc mặt bỗng thay đổi. Không đúng, anh không phải Đại Ma Vương. Cô muốn đẩy ra, nhưng cổ tay lại bị người đàn ông nắm chặt trong tay. Ta công của Ma Đế cần lấy cô làm lò đỉnh. Mất đi cô, hắn sẽ không luyện thành những công phu đó nữa. Nếu cô đã không nỡ làm tổn thương hắn, vậy thì mời cô hãy vì tam giới mà hẹo đi. Nói rồi một chưởng đánh thẳng vào tim cô. Rắc. Diệp Phiêu Linh mơ hồ nghe thấy tiếng trái tim mình tan vỡ. Đau quá, cơn đau đó không gì sánh bằng. Sau đó Thiên Quân tung ra một đòn chí mạng, rồi hóa thành một luồng sáng biến mất không dấu vết. Thế này thì toang rồi. Đại Ma Vương, phải làm sao bây giờ? Diệp Phiêu Linh không kìm được mà nức nở khóc. Cho đến cuối cùng, ta vẫn không thể nghĩ ra cách phá giải mộng cảnh. Nỗ lực trước đó đều đổ sông đầu biển rồi. Khi Ma Đế chạy đến, Diệp Phiêu Linh đang nằm đó, phun xi dâu 3 lần. Lửa giận trong mắt người đàn ông bùng lên, cúi người bế cô lên. Đại Ma Vương, cuối cùng anh cũng về rồi. Diệp Phiêu Linh thở dốc, nước mắt rơi lại chã. Là tên Thiên Quân đó. Hắn giả danh anh là mù con mắt chó của ta rồi. Ta nhất thời không đề phòng. Đại Ma Vương, anh hưởng công thích ta rồi. Ta sắp hẹo rồi. Cầm miệng, vẻ mặt Ma Đế u ám đáng sợ. Bế cô chạy thẳng vào phòng. Bản tọa sẽ không để nàng có chuyện gì đâu. Ta sắp hồn bay phách tán rồi. Nàng dám, hắn đặt cô lên giường.
đem tà duyên luyện được khi song tu với cô những ngày qua truyền vào cơ thể cô, tu bổ kinh mạch, hàn gắn trái tim tan vỡ của cô. Anh, Diệp Phiêu Linh kinh ngạc mở to mắt. Hắn dùng ta làm nư đỉnh, cuối cùng lại đem toàn bộ tà duyên tu luyện được đưa hết cho ta. Cảm thấy khá hơn chút nào chưa? Diệp Phiêu Linh nằm bò ra đó với vẻ mặt không còn gì luyến tiếc. Cuối cùng thốt ra một câu, ta muốn uống cà phê pha máy. Được, chỉ cần nàng khỏe lại, muốn uống gì cũng được. Diệp Phiêu Linh cảm động sụt xịt mũi. Chưa bao giờ thấy đại ma vương dịu dàng như vậy. Mà để thấy cô vẫn còn dáng vẻ khí huyết hao tổn, bèn đỡ cô dậy, tiếp tục thi pháp, không chút do dự truyền cả linh lực của bản thân cho cô. Diệp Phiêu Linh hoàn toàn chấn động. Anh ta đang làm cái gì vậy? Điên rồi sao? Ma đế lại truyền linh lực thêm gần một khắc nữa. Cuối cùng cô cũng hoàn toàn bình phục. Anh điên rồi. Anh cùng ta tu luyện đến cuối cùng chẳng những không lời lãi gì, còn lỗ vốn nữa. Có nàng ở đây, tiếc gì chút duyên này, bản tọa sẽ tu luyện lại từ đầu. Diệp Phiêu Linh nghe thấy lời này, ánh mắt lập tức hết mơ màng. Tất cả chuyện này đều là mơ. Là mơ đó. Giấc mộng dài này rốt cuộc bao giờ mới kết thúc đây? Đại ma vương, ta có một câu hỏi ngớ ngẩn, cứ nghĩ mãi không ra đáp án. Câu hỏi gì? Làm sao mới có thể khiến mộng cảnh và hiện thực trùng khớp với nhau? Ma đế nghe xong, nghiêm túc suy nghĩ rất lâu. Sau đó nói, nếu ở trong cùng một khung cảnh, có cùng một người đang làm cùng một việc, thì đó chính là sự trùng khớp về hình ảnh. Diệp Phiêu Linh bừng tỉnh đại ngộ. Hiện thực là ở trong cung Sùng Hoa, Nhiếp Chính Vương đang ngồi trong hồ nước thanh tịnh, còn ta thì đang hôn anh ta. Trong mộng đã qua 12 ngày, hiện thực cũng không biết đã qua bao lâu. Mà trong khoảng thời gian này, ta chắc chắn là vẫn luôn giữ động tác hôn anh ta. Ước chừng miệng cũng tê luôn rồi. Cho nên nếu muốn mộng cảnh trùng khớp với hiện thực, chỉ cần Diệp Phiêu Linh tức khắc lĩnh ngộ. Cô mỉm cười hiểu ý, trên người ta toàn là xi dâu. Ta nhớ sau viện có suối nước nóng, anh đi tắm cùng ta nhé. Được, đúng rồi, anh còn phải thay dục bào nữa. Trong hiện thực Đế Tu Lan cũng đang mặc dục bào, bộ dục bào mà ta ngày đêm mong nhớ. Đại ma vương lười biếng nhắm mắt để mặc cô xoay sở. Người đàn ông chỉ nghĩ là cô ham chơi. Diệp Phiêu Linh nhìn chằm chằm vào bộ dục bào trên người hắn. Nếu Đế Tu Lan mà cũng ngoan ngoãn như đại ma vương thì tốt biết mấy. Như vậy sau khi trở về, bất kể ta muốn dục bào hay muốn cái gì, anh ta cũng sẽ đưa cho. Sau khi hóa trang đại ma vương giống hệt Đế Tu Lan, Diệp Phiêu Linh liền nhảy xuống nước. Chỉ cần hôn lên, mộng cảnh sẽ trùng khớp với hiện thực. Trong lòng đột nhiên thấy có chút không nỡ là sao đây nhỉ? Khó khăn lắm mới công lược được người đàn ông này. Tình mộng một cái là kết thúc tất cả. Diệp Phiêu Linh mạnh bạo lắc đầu. Không, ta không thể chìm đắm trong mộng cảnh giả dối được. Nghĩ đến cái mạng nhỏ đang ngàn cân treo sợi tóc của mình và số tiền chưa tiêu hết, Diệp Phiêu Linh hạ quyết tâm, nhắm mắt lại, hôn lên đôi môi người đàn ông. Trong chốc lát, hiện thực và mộng cảnh trùng khớp. Trước mắt lại là một màu đen kịt, vòng xoáy linh hồn nổi lên, ly hồn xuân mộng lặng lẽ vỡ tan. Diệp Phiêu Linh mở mắt ra, vội vàng buông miệng ra, lén lút quan sát thế giới quen thuộc này. Hôn quá lâu, môi đều đã có chút đờ cứng. Tê rồi. Bên cạnh, người đàn ông cũng từ từ mở đôi mắt sâu thẳm mê người. Hắn đưa tay lên môi lao nhẹ một cái đầy dư vị. Vương gia, anh cũng tỉnh rồi à? Cái đó, lúc anh hôn mê có mơ một giấc mơ đấy. Anh còn nhớ mình mơ thấy gì không? Đương nhiên, Đế Tu Lan nở nụ cười dịu dàng, khen ngợi, nàng làm tốt lắm trong giấc mơ. Cái đậu xanh này thật là ngại quá đi. Hi hi, lúc đó quấn quýt lấy anh đều là để có thể trở về. Thực ra ta là người cực kỳ có nguyên tắc. Chỉ trách giấc mơ ly hồn đó quá đặc biệt. Một khi không xong là ta sẽ hồn bay phách tán ngay. Cái này mới miễn cưỡng bẻ cong tam quan của mình. Nàng không có lỗi. Nếu là người khác, có lẽ đã sớm mất mạng trong mơ rồi. Diệp Phiêu Linh nghe vậy ngẩn người một lát, đột nhiên hiểu ra điều gì đó. Anh sớm đã biết lần giải chú này của ta sẽ bị kéo vào trong mộng, đúng không? Hành chi lúc trước anh còn nói cái gì mà phải để ta trả giá bằng tính mạng. Hóa ra là ý này. Đế Tu Lan vẫn giữ vẻ mặt biến thái dịu dàng đó, nhưng giọng nói lại ẩn chứa một sự lạnh lùng tàn nhẫn tuyệt đối. Chỉ có phá vỡ mộng cảnh, ly hồn chú mới có thể hoàn toàn được hóa giải. Sau này cũng sẽ không tái phát nữa. Diệp Phiêu Linh phẫn nộ lườm hắn. Đến trước mặt này, cảm giác còn vô tình hơn cả đại ma vương trong mộng. Đại ma vương đến cuối cùng còn biết đối tốt với cô, nhưng Đế Tu Lan thực sự quá lạnh lùng bạc bẽo. Từ đầu đến cuối chỉ coi ta như một công cụ. Người đàn ông này đúng là
Miệng Nam mổ bụng một bồ dao găm. Sao thế? Được sống sót trở về. Nàng không vui à? Diệp Phiêu Linh tức không chỗ nào chút. Đi dạo một vòng ở cửa tử. Ai mà vui cho nổi. Không sao, anh lợi dụng ta. Ta còn muốn lợi dụng anh đây này. Chúng ta cứ chờ mà xem. Diệp Phiêu Linh hừ một tiếng. Lần này ta đã giúp anh một việc lớn. Anh cũng phải cho ta chút thù lao chứ. Muốn cái gì? Bộ dục bào trên người anh. Ta vì anh mà vào sinh ra tử. Anh sẽ không tiếc ngay cả một bộ dục bào đấy chứ. Nàng trộm mặt nạ của bản vương, lấy đi thắt lưng của bản vương, bây giờ lại muốn dục bào. Sau đó thì sao? Nàng còn muốn cái gì nữa? Cái đó phải xem hệ thống muốn cái gì đã. Vương gia, ta đã vì anh mà dâng hiến cả tâm hồn lẫn thể xác và tính mạng rồi. Bây giờ không mong cầu gì khác, chỉ muốn một bộ dục bào của anh thôi. Không quá đáng chứ? Đế Tu Lan nghe vậy cười khẽ một tiếng, không hỏi thêm nữa. Anh đi đâu đấy? Thay quần áo. Chẳng bao lâu sau người đàn ông đã thay xong quần áo đi ra, nhìn thoáng qua giống hệt mẫu của Đại Ma Vương. Thứ nào muốn đây? Vương gia, hợp tác vui vẻ. Diệp Phiêu Linh quay người định rời đi, mê mơ, lại đột nhiên nhớ ra chuyện gì đó, quay đầu lại nghiêm túc nói: Vương gia có biết ta ở cùng Đại Ma Vương lâu rồi. Bây giờ nhìn thấy anh luôn cảm thấy thế nào? Cảm thấy anh trông thật lẳng lơ quá đi. Ha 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 ha. Diệp Phiêu Linh nói xong liền thi triển khinh công, lướt qua bầu trời đêm hú dài một tiếng rồi đi mất. Đế Tu Lan chắp tay đứng dưới ánh trăng, từ từ nhắm mắt lại. Đại Ma Vương vậy mà lại động lòng. Đã yêu thiếu nữ mà hắn giam cầm sao? Ly hồn xuân mộng 12 đêm, thực tế mới chỉ trôi qua 2 canh giờ. Diệp Phiêu Linh hưng phấn chạy về phủ thừa tướng, một hơi chạy về phòng mình. Trên người những người phụ nữ này, rõ ràng vương vấn hơi thở của người đó. Hệ thống Sadio, ma câu dâu của người đã sửa xong chưa? Tin, ma câu dâu Sadio của bạn đã được sửa xong. Ký chủ nghe rõ không? Hello. Hello, hello, hello. Đừng hello nữa. Ta nghe thấy rồi. Dục bào ở đây. Mau phát phần thưởng đi. Ký chủ giỏi quá. Làm sao mà bạn lấy được vậy? Diệp Phiêu Linh căn bản không muốn nhắc lại đoạn lịch sử đen tối đó. Bực bội nói, ngươi luôn ở bên cạnh ta. Ta lấy thế nào ngươi không biết à? Bản hệ thống về giới hệ thống sửa ma câu dâu rồi. Giờ mới vừa quay lại, chẳng thấy gì cả. Không thấy thì càng tốt. Có một số tình tiết ngươi xứng đáng được bỏ lỡ. Hệ thống hóng hớt hỏi, dục bào là bạn tự tay lột hay anh ta tự cởi? Anh ta tự cởi. Cái gì? Anh ta cư nhiên chủ động cởi quần áo vì bạn à? Ký chủ, bạn của Nhiên không làm tôi thất vọng. Bớt làm nhảm đi, phần thưởng bí mật của ta đâu? Mau đem phần thưởng bí mật ra đây. Phần thưởng bí mật lần này, ký chủ bạn sẽ nhận được 3 món thần khí công nghệ cao hiện đại. Thần khí công nghệ cao hiện đại. Lại còn tận 3 món. Món thứ nhất, một đồ dùng hàng ngày công nghệ cao hiện đại. Mời ký chủ tự mình rút thăm. Theo tiếng nói của hệ thống, trước mắt Diệp Phiêu Linh hiện lên 9 lá bài. Trên đó đều vẽ dấu chấm hỏi. Trong này có những gì? Có lò xào sóng tự động sản xuất đồ ăn, máy giặt tự động sản xuất quần áo, tủ lạnh tự động sản xuất kem, tivi tự động sản xuất phim truyền hình, máy ép mem tự động sản xuất ngân phiếu, ổ cứng di động tự động sản xuất phim ảnh, máy ép mem. Ta muốn máy ép mem. Không thể chọn trực tiếp sao? Ký chủ cần dựa vào vận may tự mình lật bài để rút. Chỉ được rút một lần thôi à? Đúng vậy đó, được rồi. Được thôi. Nhưng nếu ngươi dám để ta rút trúng cái ổ cứng di động, ta sẽ đập nát cái đầu chó Sadio của ngươi. Ổ cứng di động có gì không tốt? Dung lượng tận 500 TB đấy. Thông thường giải thưởng lớn đều giấu ở trong góc kẹt. Lật bài lên, kèm theo hiệu ứng pháo hoa nhỏ nở rộ. Tiếp đó bên trên xuất hiện 3 chữ vàng kim chói lọi. Chúc mừng ký chủ thành công nhận được đèn pin. Giây tiếp theo, trong tay Diệp Phiêu Linh xuất hiện một cái đèn pin nhỏ gọn. Đèn pin, bất ngờ không? Ngạc nhiên chưa? Diệp Phiêu Linh đúng là khá bất ngờ. Cô nín lặng hồi lâu, phẫn nộ nói, vừa nãy ngươi cũng đâu có nói là có đèn pin. Vừa nãy tôi chưa nói hết mà. Mới chỉ nói đến ổ cứng thôi. Đèn pin ở phía sau cơ. Cho nên ta ngàn xin vạn khổ hoàn thành nhiệm vụ. Kết quả lại rút chúng một cái đèn pin. Thật đau lòng, ký chủ đừng buồn. Cái đèn pin này không phải đèn pin bình thường đâu. Chức năng vô cùng mạnh mẽ, tích hợp sẵn hiệu ứng âm thanh ánh sáng đỉnh cao. Có chế độ thiếu nhi, chế độ người lớn và chế độ cốt hôi, 3 chế độ này nha. Miễn cưỡng khởi dậy chút hứng thú, thử ấn vào công tắc đèn pin. Cạch một tiếng, đèn pin sáng lên.
Giây tiếp theo trong phòng vang lên tiếng hát vui nhộn. Chế độ thiếu nhi không có gì khác, chỉ có mỗi bài hát này, lặp đi lặp lại. Diệp Phiêu Linh vội vàng ấn công tắc thêm lần nữa, chuyển sang chế độ người lớn. Ngay sau đó vang lên bài hát quen thuộc trong bể cá. Cơ thể Diệp Phiêu Linh bỗng khựng lại. Cái gì vậy chứ? Sao còn có cả nhạc thế này nữa? Mau tắt đi cho ta. Diệp Phiêu Linh lại ấn công tắc. Lần này là chế độ cốt hôi rồi. Chế độ chuyển đổi, thế giới đột nhiên im phăng phắc. Chế độ cốt hôi này sao không có tiếng gì thế? Cô cúi đầu nhìn cái đèn pin. Vừa định nhẹ nhàng nghĩ thì đột nhiên nổ tung, kèm theo ánh sáng trắng chói loa. Diệp Phiêu Linh bị giật mình, lập tức vứt cái đèn pin ra ngoài. Đủ loại tiếng trống chiêng, tiếng nổ, cùng phong suốt 5 tiếng đồng hồ làm bùng lên một trong bể. Cá Cẩm Lý nghe thấy loại âm thanh ma mị này, suýt nữa thì phát điên. Cái này là làm gì thế? Muốn chết hả? Điện Song Linh, cuốn lấy cái đèn pin, chuyển về chế độ tương tác. Thế giới cuối cùng cũng khôi phục hòa bình. Thế nào, cái đèn pin này không tồi chứ? Cái đậu xanh nó, tuyệt vời ông mặt trời luôn. Đèn pin này còn lắp sẵn pin cao cấp. Một viên mạnh hơn 6 viên thường. Dùng được 50 năm. Hoàn toàn không cần ló hết điện. Không sao, dùng chẳng đến 50 năm đâu. Cái chế độ cốt hôi kia mà bật lên, ta cảm thấy mình có thể lập tức biến thành tro cốt luôn. Cô cẩn thận cất đèn pin đi. Ký chủ, tiếp theo mời rút món quà tiếp theo. Vũ khí công nghệ cao hiện đại. Lời vừa dứt, trước mắt Diệp Phiêu Linh lại hiện ra 9 lá bài dấu chấm hỏi. Cô đưa tay ra, chọn trúng lá ở chính giữa. Lá bài lật lại, pháo hoa nhỏ lại nở rộ. Tiếp đó, bên trên lại xuất hiện 3 chữ vàng kim lớn. Chúc mừng ký chủ thành công nhận được lựu đạn. Giây tiếp theo, trong tay Diệp Phiêu Linh xuất hiện một quả lựu đạn. Diệp Phiêu Linh bình tĩnh lại một chút, hỏi, ta có thể xem các vũ khí khác là gì không? Hệ thống Sadio, thế là đem các lá bài còn lại lật hết lên. Diệp Phiêu Linh nhìn qua, còn không bằng cái chảo rán. Ít ra còn có thể chiên trứng. Mời ký chủ rút món quà thứ 3. Phương tiện giao thông công nghệ cao hiện đại. Ánh sáng lóe lên, trên không trung lại xuất hiện 9 lá bài dấu chấm hỏi. Nếu lại để ta rút chúng mấy cái phần thưởng mang tính cóc như đèn pin với lựu đạn thế này, ta sẽ không làm nhiệm vụ gì nữa đâu. Nhân gian không đáng. Sẽ không đâu, đợt phương tiện giao thông này toàn là đồ lớn. Ví dụ như xe tăng bọc thép, trực thăng, tàu ngầm, tên lửa đẩy, phi thuyền vũ trụ, máy cày, vân vân. Cái này ta còn cần rút nữa sao? Theo lệ thường, ngươi cứ đưa trực tiếp cái máy cày cho ta đi. Bây giờ ta nghi ngờ hệ thống căn bản không có mấy cái phần thưởng cao cấp kia. Viết lên lá bài, hoàn toàn là để làm cảnh thôi. Căn bản là không rút chúng được. Không được, hình thức vẫn phải thực hiện một chút chứ. Diệp Phiêu Linh cười lạnh, nhắm mắt lại tùy tiện rút một lá. Chúc mừng ký chủ thành công nhận được xe điện. Cái gì? Diệp Phiêu Linh kinh ngạc mở mắt ra. Hóa ra không phải máy cày. Bù một làn khói, trong phòng ngủ xuất hiện một chiếc xe điện 2 bánh. À, cái này cũng không tệ nha. Ký chủ vậy mà lại thích xe điện à? Không thích phi thuyền vũ trụ hay gì sao? Cũng không hẳn chỉ vì thích. Chủ yếu là mấy cái phi thuyền vũ trụ ta đều không biết lái. Chỉ có xe điện là ta biết lái thôi. Đúng là một ký chủ thực tế. Diệp Phiêu Linh vui vẻ ngồi lên xe điện, bật công tắc chìa khóa. Nè, điện lượng không còn nhiều. Vui lòng sạc điện kịp thời. Màn hình nhỏ cũng sáng lên, trên đó hiển thị chỉ còn một vạch điện. Ắc quy của xe điện này không phải lại dùng được 50 năm sao? Không phải đâu nha. Ký chủ thân mến, mẫu xe điện này là cần phải sạc điện bình thường đó. Diệp Phiêu Linh nỗ lực giữ lịch sự hỏi. Vậy ta còn muốn hỏi, trên thế giới này có nơi nào có thể sạc điện cho xe điện không? Có chứ nha. Đầu giường của Nhiếp Chính Vương ở cung Sùng Hoa là có thể sạc được đó. Cái gì? Đầu giường đế Tu Lan có ổ cắm điện á? Ngươi chắc chắn chứ? Hình dạng phích tắm có khớp không? Không cần nguồn điện. Dưới lòng đất tầm điện của Nhiếp Chính Vương linh khí dồi dào, có thể tự động sạc điện cho xe điện. Ký chủ tối hôm trước dắt xe điện vào trong sân tầm điện của anh ta, để đó một đêm. Sáng hôm sau là đầy điện rồi nha. Diệp Phiêu Linh rơi vào trầm tư. Hồi lâu sau cô mới thốt lên. Cứ luôn sang nhà người khác sạc nhờ điện, thế này không hay lắm đâu nhỉ. Vấn đề là cả lục địa lưu ly, chỉ có nhà anh ta là sạc được thôi. Ký chủ muốn sạc thì chỉ có thể đến nhà anh ta. Ký chủ cũng đừng ngại, cung Sùng Hoa gia đại nghiệp đại, không thiếu chút điện này đâu. Diệp Phiêu Linh cân nhắc một lát, tự lẩm bẩm một mình. Ngươi nói đúng. Trong 3 món quà, ưng ý nhất chính là cái xe điện này. Hơn nữa để Tu Lan nợ ta quá nhiều. Ta chỉ lấy từ chỗ anh ta một cái mặt nạ, một cái thắt lưng, một bộ dục bào, đều là những thứ không đáng kể. Nhưng anh ta lại suýt nữa lừa mất cái mạng của ta. Dùng nhờ chút điện nhà anh ta thì đã làm sao? Tối mai tan học sẽ đến cung Sùng Hoa sạc điện. Hiện tại ký chủ đã hoàn thành bộ 3 món của Nhiếp Chính Vương. Chỉ còn thiếu một món cuối cùng, là thu thập đủ bộ 4 món rồi. Món cuối cùng là gì? Món cuối cùng, giường của Nhiếp Chính Vương.
Chỉ cần có được giường của Nhiếp Chính Vương, ký chủ có thể lên đời rồi. Cạc cạc cạc, cái này không dễ lấy như 3 món trước đâu nha. Hơi bị nặng đó. Ký chủ cố lên, bạn nhất định sẽ làm được. Cố lên, Diệp Phiêu Linh bình tĩnh nghĩ ngợi. Việc kinh doanh dược phẩm và binh khí cứ tiếp tục làm, ta vẫn có thể đạt được tự do tài chính như thường. Không nhất thiết phải dựa vào việc làm nhiệm vụ hệ thống. Cho nên cái giường lớn đó có lấy được thì lấy. Thực sự không lấy được thì thôi vậy. Sau khi quyết định xong, tâm thái của Diệp Phiêu Linh trở nên nhẹ nhõm, hát nghêu ngao dắt xe điện vào trong sân. Khi đi ngang qua sảnh chính, Ca Cẩm Lý nhìn thấy con quái vật đèn vàng không khỏi ngẩn ra. Cái quái gì đây? Chẳng lẽ cũng giống mình? Cũng là đại yêu thượng cổ. Tối hôm đó, Cẩm Lý lại tiêu hao linh lực báo mộng cho Diệp Phiêu Linh. Hắc hắc, cô lại đến tìm ta chơi à? Tối nay con quái thú màu vàng đó là gì vậy? Diệp Phiêu Linh hiểu là nó đang ám chỉ chiếc xe điện. Đó là một đại yêu thượng cổ. Cẩm Lý đắc ý hư một tiếng. Ta đoán ngay mà. Quả nhiên không có gì qua được mắt ta. Cô tìm ta còn có việc gì nữa không? Có, ta muốn nghe bài hát đó, bài đó ấy. Đừng nhìn tôi chỉ là một chú cừu. Cỏ xanh vì tôi mà trở nên xanh hơn. Anh là cá cơ mà. Anh không phải là cừu. Không. Bây giờ ta chỉ muốn làm cừu thôi. Không. Anh là cá. Không. Ta không phải cá. Không phải cái gì khác. Thôi đi, con Cẩm Lý này 8 phần là bị ngốc rồi. Vốn dĩ đã chẳng được tích sự gì, bây giờ còn bị ngốc nữa. Diệp Phiêu Linh thở dài một tiếng, nói một cách đầy tâm huyết. Này này, nghe ta nói này, anh đã ngốc rồi. Anh không được nghe loại nhạc này nữa đâu. Không chịu đâu, không chịu đâu. Ta cứ muốn nghe, ta cứ muốn cơ. Nếu cô không cho ta nghe, tối nào ta cũng sẽ hiện hồn về dì tai cô, hát cho cô nghe. Cái gì? Tối nào cũng vào giấc mơ của ta hát á? Diệp Phiêu Linh nghe vậy trực tiếp sợ hãi tỉnh luôn. Cô từ trong mộng giật mình ngồi dậy, khoác áo đi vào sảnh chính nhìn một cái. Cẩm Lý vẫn đang quấy đạp tưng bừng trong bể cá. Ta đầu hàng rồi. Ta mới không muốn tối nào cũng phải nghe nó hát trong mơ đâu. Thế là lấy đèn tin ra, bọc thêm mấy lớp bao da chống nước, bật chế độ thiếu nhi rồi thả vào trong bể cá. Chúc ký chủ từ nay tâm hồn bay bổng, mỗi ngày đều đuổi theo ánh mặt trời. Ta phải về đi ngủ đây. Đừng có làm phiền ta nữa. Cảm ơn ký chủ đã cực khổ làm nhiệm vụ. Kết quả lại làm lợi cho con cá mặn này. Ngày hôm sau, thấy Phúc Âm đang đứng trong sân, tay cầm trường kiếm chỉ vào xe điện, vẻ mặt căng thẳng chất vấn, yêu quái phương nào? To gan dám tự tiện xông vào Lạc Anh Huyền của ta, còn không mau khai ra, đừng trách ta không khách khí. Phúc Âm nổi giận, một kiếm đâm về phía đầu xe. Dừng tay, đây là xe mới đấy nhé. Nếu làm chảy xước là ta không để yên cho ngươi đâu. Đại tiểu thư, ở đây có một con quái vật. Đây là thượng cổ đại yêu, nay đã bị ta lập khế ước làm thú cưỡi. Thượng cổ đại yêu sao? Nó tên là gì vậy à? Lừa điện, đây là lừa á. Diệp Phiêu Linh gật đầu. Con lừa này sao không đầu không đuôi thế tiểu thư? Lừa thời thượng cổ mà, diện mạo đương nhiên không giống bây giờ rồi. Hóa ra là vậy, chỉ cần đại tiểu thư dám nói thì em dám tin. Vậy con lừa này ăn gì à? Có cần mỗi ngày em đi lấy cỏ khô về cho nó ăn không? Không cần, con lừa này không cần cho ăn đâu. Nó không ăn đồ ăn. Đại tiểu thư thật lợi hại quá đi. Trong phòng nuôi một con cá không cần ăn, ngoài sân nuôi một con lừa cũng không cần ăn. Con vật nào vào tay người cũng không cần ăn hết. Hành gì người giàu thế, đó là hai chuyện khác nhau. Mau mang bữa sáng lên đây. Ăn xong ta còn phải đến Thiên Vấn Tông nữa. Bữa sáng đã chuẩn bị xong rồi ạ. Còn quan tài của người cũng làm xong rồi. Mới một đêm mà đã làm xong rồi sao? Hiệu suất cao thật đấy. Hiệu suất làm việc của thuộc hạ luôn rất cao. Chỉ là hình dáng quan tài này hơi đặc biệt. Đại tiểu thư có muốn vào nằm thử một chút không? Xem có chỗ nào không thoải mái không? Để thuộc hạ mang đi sửa lại. Không kịp nữa rồi, tối về rồi thử. Sau khi kết thúc buổi học một ngày ở Thiên Vấn Tông, Diệp Phiêu Linh trở về tướng phủ, không kịp ăn cơm tối, trực tiếp cưỡi xe điện đi về phía cung Sùng Hoa. Diệp Phiêu Linh không dám đi nhanh, chậm xuyên qua đám đông. Người dân Đại Lê Quốc đều sững sờ. Đây là thứ gì vậy? Hình như là xe. Hai cái vòng tròn bên dưới giống như bánh xe vậy. Bậy bạ, xe thì phải có ngựa kéo người đấy chứ. Thứ này lại có thể tự chạy được. Đúng vậy, chỉ có súc vật mới tự chạy được thôi. Nên chắc nó là một loại súc vật rồi. Một kẻ buôn gia súc không nhịn được nữa, chặn Diệp Phiêu Linh giữa đường. Vị cô nương này, cho hỏi cô đang cưỡi loại súc vật gì vậy? Đây là lừa. Lừa ư? Đúng vậy, thượng cổ thần lừa. Xe ngựa của Phủ Quốc Công đi tới đối diện. Trong xe ngựa, tiểu muội nhìn ra ngoài cửa sổ. Lại là cô ta đang cưỡi cái thứ quái quỷ gì vậy? Tiêu Thành cũng nhìn theo. Vị Diệp tiểu thư này, sao lúc nào cũng bày ra được mấy thứ mới lạ vậy nhỉ? Anh à, chúng ta là hoàng thân quốc thích cao quý, còn thứ gì mà không có được chứ? Mặc kệ nó là cái gì, lát nữa hỏi xem Diệp Phiêu Linh mua ở đâu. Chúng ta cũng đi mua một cái là được.
Diệp Phiêu Linh đến cung Sùng Hoa, vương gia có việc đi ra ngoài rồi. Hậu vệ canh cửa vừa nói vừa nhìn chằm chằm vào chiếc xe điện. Diệp tiểu thư, đây là yêu thú ta mang đến cho vương gia thưởng lãm. Nếu ngài ấy không có ở đây, vậy ta vào tẩm cung đợi ngài ấy. Nói xong, cô trực tiếp cưỡi xe điện đi thẳng vào tẩm cung. Hộ vệ vừa định ngăn cản, bị một đồng nghiệp lớn tuổi hơn và giàu kinh nghiệm hơn ngăn lại. Cản cái gì mà cản? Đó là người từng ngủ lại cung Sùng Hoa đấy. Ngươi thử nghĩ xem trên đời này ngoài cô ấy ra, con người phụ nữ nào từng ở lại đây qua đêm không? Nhưng cô ấy bảo muốn đến tẩm viện của vương gia. Cô ấy cũng đâu phải chưa từng đến. Ngươi không hiểu đâu, khi người bước vào đại môn tẩm viện, màn hình nhỏ liền sáng lên. Tinh, đang sạc điện. Quả nhiên là cứ đến đây là sạc được. Phía trước là phòng ngủ. Chiếc giường lớn của đế Tu Lan ở ngay bên trong. Bây giờ hắn lại không có nhà. Bước vào nội thất, quan sát kỹ mới phát hiện đây quả nhiên là chiếc giường cùng mẫu với của ma đế. Kỷ niệm ùa về làm ta muốn khóc quá. Cô lấy ra một con dao nhỏ, chọn một chỗ không dễ thấy ở đầu giường, bắt đầu khắc chữ. Cộc cộc cộc. Sau khi khắc xong, Diệp Phiêu Linh gọi hệ thống Sa Điêu. Lão Sa, mau ra đây. Nhiệm vụ của ta đã hoàn thành rồi. Hoàn thành? Ngươi hoàn thành kiểu gì cơ? Ngươi xem, ta đã có được giường của Nhiếp Chính Vương rồi. Đó là một dòng chữ nhỏ vừa mới khắc xong. Ta đã khắc tên mình lên chiếc giường này. Vậy nên nó thuộc về ta rồi. Theo logic này của ngươi đi khắc tên lên cột ngoài hoàng cung, thì hoàng cung chắc cũng thành của ngươi luôn hả? Về lý thuyết thì là vậy. Được, nếu ngươi đã nói thế, vậy thì mời nhận phần thưởng. Tinh. Đang phát phần thưởng. Tinh. Phát phần thưởng thất bại. Quắc quắc quắc. Hệ thống phát hiện ký chủ dùng thủ đoạn lừa đảo, chưa hoàn thành nhiệm vụ. Mong ký chủ hãy hối cải, làm người cho tử tế, làm như người thật sự đã định phát thưởng không bằng. Đế Tu Lan bước vào phòng, liền thấy thiếu nữ đang ngồi xổm trên giường của mình, hướng về phía đầu giường hí hái gì đó. Đang bận gì thế? Người đàn ông trầm giọng lên tiếng. Không có gì, chút chuyện nhỏ thôi mà. Vừa nói xong, Diệp Phiêu Linh liền quay đầu lại như phim kinh dị. Vương gia, ngài về khi nào thế? Vừa về, có còn vấn đề gì khác không? Không có gì ạ. Vậy bản vương có một câu hỏi. Đế Tu Lan nhìn cô, lại lộ ra nụ cười biến thái đó. Cô đang làm gì trên giường của bản vương vậy? Diệp Phiêu Linh hòa đá, một lúc sau mới nặn ra nụ cười. Không có gì ạ. Chỉ là thấy cái giường này trông quen mắt quá, nên nhịn không được lên xem thử. Vương gia, mà này, cái giường này của ngài lớn thế, một mình ngài ngủ không thấy sợ sao? Mê mơ, ý của ta là chiếc giường này thực ra không hợp với ngài đâu. Hay là bán nó cho ta đi, thấy sao? Đế Tu Lan nghe vậy liền nhìn chằm chằm cô, đuôi lông mày hơi nhướng lên. Cô ta mấy lần muốn lấy đồ tùy thân của ta, tiếp cận ta nhiều lần cũng là vì mục đích này. Mà lần này, thứ cô ta muốn lại là chiếc giường của ta. Lát sau, người đàn ông lên tiếng với giọng ôn hòa. Chiếc giường này bản vương nằm quen rồi, không bán được. Bao nhiêu tiền cũng không được sao? Mê mơn, nhưng nếu cô thực sự muốn. Hắn bỗng hơi cúi người, cười khẽ nói. Có thể trả tiền để đến đây ngủ. Cái gì? Diệp Phiêu Linh suýt nữa tưởng mình nghe nhầm. Trả tiền để lên giường ngài ngủ sao? Ta điên chắc, ta chỉ muốn cái giường này thôi, chứ không muốn ngủ trên đó, hiểu chưa? Đế Tu Lan nghe xong, có vẻ hơi không vui. Không muốn sao? Ngón tay dài bỗng bóp lấy cằm cô. Đáy mắt sâu thẳm của người đàn ông hiện lên một tia u tối, giọng nói khàn khàn đầy mê hoặc. Nhưng bản vương bắt đầu muốn rồi đấy. Có lẽ Linh Mộng nói đúng, dùng cô để tu luyện thật sự có thể tăng tiến pháp lực. Diệp Phiêu Linh sợ ngây người. Trong một khoảnh khắc, cô suýt không phân biệt được người đàn ông trước mắt này rốt cuộc là Đế Tu Lan hay là Đại Ma Vương nữa. Tác phong và ngữ điệu này chẳng khác gì Đại Ma Vương cả. Vương gia, sao ngài có thể có ý nghĩ nguy hiểm và độc ác như thế chứ? Ta không phải là tinh linh hoa đào đâu. Ta chỉ là một kẻ phế xài mất đi tiên mạch thôi. Trên giường hay dưới giường đều không có chức năng đặc biệt nào cả. Đế Tu Lan khẽ hừ một tiếng, buông cô ra với vẻ mặt hờ hững. Diệp Phiêu Linh bỗng nhiên hiểu ra, hóa ra là cố ý muốn hù dọa mình. Tên biến thái này thấy trêu chọc mình vui lắm sao? Nghĩ đến việc sau này còn phải đến đây sạc điện, Diệp Phiêu Linh đành nhẫn nhịn, lại lộ ra vẻ mặt hiền hòa. Vương gia, thực ra hôm nay ta đến là vì có một món đồ tốt muốn chia sẻ với ngài. Là thứ cô để ở ngoài sân đó sao? Đúng, chính là nó. Cô nhảy xuống giường, đi vào sân. Thế nào? Đẹp chứ? Đây là cái gì? Đây là phát minh mới của ta, gọi là xe điện. Đế Tu Lan khác với người khác, bảo là lừa hắn sẽ không tin đâu. Đây là xe? Đúng vậy, cái xe này diệu kỳ lắm. Ngài ngồi lên là nó sẽ tự động chạy. Diệp Phiêu Linh vừa nói vừa ngồi lên xe. Vương gia, lên xe đi, ta đưa ngài đi dạo một vòng. Không cần, vậy ngài đứng cho vững nhé, xem ta biểu diễn kỹ năng lái xe đây. Diệp Phiêu Linh nói xong liền vặn ga. Chiếc xe màu vàng nhỏ bắt đầu chạy, đi theo đường chữ EC lượn quanh người đàn ông 3 vòng bên trái, 3 vòng bên phải.
Sau đó một cú bay người vọt qua ngưỡng cửa phòng ngủ, lao thẳng vào trong. Đế Tu Lan khóe miệng giật giật. Cái tư thế này, cô ta định lái xe trực tiếp lên giường của mình luôn sao? Ngay sau đó, trong phòng ngủ vang lên tiếng rẽ gấp. Chớp mắt, Diệp Phiêu Linh lại cưỡi xe từ trong nhà lao ra, dừng lại vững vàng trước mặt hắn. Thế nào, lợi hại chứ? Cũng tạm, ta biết ngay là ngài sẽ thích mà. Vậy cho ngài mượn chơi 2 ngày đấy. Khoảng mai hoặc mốt ta sẽ đến lấy. Khỏi cần cảm ơn, cáo từ. Nói xong, không đợi hắn từ chối, cô để xe lại rồi chạy biến mất tăm. Đế Tu Lan nhìn theo bóng lưng cô, đôi mắt sâu thẳm nheo lại. Vốn tưởng với hồn thạch độc đáo có thể thu hút yêu thú của cô, chắc hẳn cô đến từ đại lục huyền bí đã bị hủy diệt kia. Nhưng ở đại lục đó lại không có thứ gọi là xe điện này. Xem ra bí mật trên người cô còn nhiều hơn so với dự tính của mình. Đế Tu Lan đi tới trước giường, ánh mắt lướt qua chỗ cô vừa ở lúc nãy. Hóa ra lúc nãy cô ta ở trên giường mình khắc chữ. Chủ thượng, thuộc hạ có việc bẩm báo. Lương Vân rảo bước đi vào phòng, thấy vương gia đang nhìn chằm chằm vào giường, vẻ mặt nghiêm trọng. Lương Vân nhìn theo, chà, cặp mắt chó của hắn liền nhìn thấy dòng chữ trên đầu giường của Diệp Phiêu Linh. Chủ thượng. Cái này là ai khóc vậy? Là ngài hay là cô ấy? Giọng nói Đế Tu Lan u ám. Đương nhiên là cô ta rồi. Cô ta có ý gì đây? Ngươi nghĩ sao? Lương Vân suy nghĩ một lát rồi khẳng định chắc nịch. Chủ thượng, cô ấy là muốn ngủ trên giường của ngài. Dường như cảm thấy mình diễn đạt chưa đủ rõ ràng, Lương Vân lại đổi cách nói khác. Ý là cô ấy muốn cùng ngài ngủ đó chủ thượng. Cô ấy muốn ngủ với ngài. Rồi kích động hỏi. Chủ thượng ngài định thế nào? Có định chiều theo ý Diệp tiểu thư? Đế Tu Lan không trả lời nữa. Nói chuyện chính đi. Ngươi vừa định báo cáo chuyện gì? Cũng là về Diệp tiểu thư. Trước đó cô ấy tuyên bố tiên mạch sẽ hồi phục trong 1 tháng. Tính theo thời gian thì chính là tối mai. Hoàng thượng định phái một thái giám đến lúc đó tới tướng phủ để kiểm tra tình hình. Nghe nói có mấy vị võ tướng cũng sẽ cùng đi xem. Đế Tu Lan trầm ngâm. Chuyện tiên mạch tuyệt đối không có khả năng hồi phục. Cái đồ nhỏ mọn đó thật to gan lớn mật. Ngay cả lời nói dối như vậy cũng dám nói. Chủ thượng có đi không à? Bản vương bây giờ thấy cô ta là thấy phiền. Ngươi đưa bản vương đi một chuyến. Vậy nếu tiên mạch của Diệp tiểu thư không hồi phục, em là sẽ bị trị tội ngay tại chỗ. Đến lúc đó thuộc hạ nên cứu cô ấy, hay là thừa cơ hãm hại, đưa cô ta về cung Sùng Hoa? Bản vương sẽ đích thân xử lý.